Sắc mặt Vương Tuyết Như từ giật mình biến thành chấn kinh, nàng là một phụ nữ thông minh, đã phát giác được người đàn ông trước mặt có liên quan gì đó với Thẩm Minh Sơn. Tôi là Dương Hạo, Lý Mạn Thù là vợ cũ của tôi. Dương Hạo thản nhiên giới thiệu thân phận của mình. Chuyện này. Mắt Vương Tuyết Như trợn tròn, cảm giác não mình không đủ dùng. Một lát sau, nàng mới lấy lại tinh thần, nói như vậy, hôm trước anh đến nhà tôi, không phải trùng hợp. Là trùng hợp, Dương Hạo cười cười, tôi cũng không ngờ lại trùng hợp như vậy. Cho nên anh mới cố tình nói một nữa, là nhắc nhớ tôi. Vương Tuyết Như đã phản ứng lại. Cũng gần như vậy, Dương Hạo gật đầu, sau đó nói, thật ra tôi không có ý phá hoại hôn nhân của hai người, chỉ là muốn nhắc nhở cô một chút, dù sao Thẩm Minh Sơn cũng không phải người tốt lành gì. Về phần tôi và Lý Mạn Thù, cũng coi như là chia tay trong hòa bình, tôi cũng không muốn dính líu gì với cô ta. Dương Hạo tỏ rõ thái độ của mình. Vương Tuyết Như yên lặng chốc lát, tiếp đó chân thành nói, cảm ơn anh, Dương đại ca. Thẩm Minh Sơn thật ra đã từng ngoại tình, tôi vì con cái nên mới nhịn, lần này anh đã giúp tôi hạ quyết tâm. Dương Hạo cười lắc đầu, chuyện ly hôn này, không ai có thể giúp cô hạ quyết tâm, có một ít người, vô luận người khác nói gì thì cũng sẽ lựa chọn giả câm giả điếc. Giống như một câu nói chúng ta thường nghe thấy, bạn vĩnh viễn không gọi được người vừa ngủ. Có người thà đau khổ dãy dụa trong vũng bùn hôn nhân, cũng không muốn rời đi, cũng có người nắm lấy thời cơ, giải quyết dứt khoát. Đây đều là lựa chọn của mình. Vương Tuyết Như gật đầu tán thành, thật ra hạt giống ly hôn đã gieo trong lòng từ lâu, chuyện lần này chỉ có thể coi là chất xúc tác. Nàng quan sát Dương Hạo một lát, đột nhiên hỏi, lát nữa anh có thời gian không? Có việc gì? Dương Hạo hỏi lại. Máy hút mùi trong nhà vẫn không ổn lắm, muốn nhờ anh xem một chút. Vương Tuyết Như hơi chột dạ nói. Cũng được, nhưng tôi còn nửa giờ dạy kèm. Học xong thì sẽ rảnh. Dương Hạo không chú ý đến thần sắc của Vương Tuyết Như, hắn đáp ứng luôn. Lúc này, Tôn Tâm Di cũng đang đi tới. Anh Dương, chúng ta tiếp tục thôi. Ok, Dương Hạo đứng lên tiếng chào Vương Tuyết Như, rồi đi xuống dưới với Tôn Tâm Di. Anh Dương, Doanh Doanh bị gia đình giục cưới, cho nên hôm qua không vui, có thể đã mạo phạm đến anh, hy vọng anh không tức giận. Lý do này là do Triệu Doanh Doanh nhờ Tôn Tâm Di nói, còn vì thế mà hứa sẽ đưa Tôn Tâm Di đi ăn tiệc. Nàng tự nhiên không muốn từ bỏ vị đại gia vừa khôi phục tự do này, muốn chế tạo kế hoạch thay đổi hình tượng. Đầu tiên là để bạn thân Tôn Tâm Di hỗ trợ tiết lộ, lát nữa nàng sẽ chân thành xin lỗi, cho dù không thể vãn hồi toàn bộ hình tượng, ít nhất cũng để Dương Hạo thay đổi cái nhìn về mình. Cô ấy nghĩ nhiều rồi, tôi căn bản là không để trong lòng. Dương Hạo cười lắc đầu, thật sự không để trong lòng, cái gọi là xem mắt, thật ra là nể mặt dì Trương nhiệt tình kia thôi. Lúc trước hắn bận đi ship, có một số chuyện trong nhà trẻ là do dì Trương nói cho hắn biết. Cô cũng biết, tôi vừa ly hôn, không có ý định kết hôn trong thời gian này, hoặc có thể nói là không muốn kết hôn nữa. Dương Hạo nói thật, sau khi trải qua cuộc hôn nhân với Lý Mạn Thù, hắn đã có tâm lý sợ hãi với hôn nhân. Nhất là hiện giờ hắn đã có cô con gái bảo bối, gen của mình cũng đã được chuyển xuống. Về phần sinh con nối dõi tông đường, vậy thì tùy duyên đi, thật ra 3 năm trước, khi tiệm lẩu vẫn còn không có vấn đề quá lớn, hắn cũng có tâm tư sinh đứa nữa, nhất là cha mẹ vẫn luôn muốn ôm cháu trai. Tư tưởng và quan niệm của đại bộ phận người thế hệ trước đều tương đối truyền thống, cho rằng không có nam đinh thì sẽ hoàn chỉnh. Nhưng sau khi tai nạn kia không ngừng thăng cấp, tiệm lẩu cũng rơi vào vực sâu, Dương Hạo đã gác lại chuyện sinh đứa thứ hai. Lý Mạn Thù cũng có thể hiểu tâm trạng của Dương Hạo, muốn thoát khỏi một đoạn tình cảm thất bại là cần thời gian, thậm chí có rất nhiều người dùng cả đời đều không thoát được. Hai người đi đến tầng 2, Mạnh Ngọc Ngọc vốn đang nói chuyện với một nam huấn luyện viên, lập tức tươi cười tiến lên đón. Anh Dương, hôm nay vẫn đến sớm như vậy. Dương Hạo cũng có ấn tượng rất sâu với nữ huấn luyện viên rất có phong tình này, hôm qua lúc tập ở đây, hắn thấy đối phương làm mấy động tác rất đã mắt. Nhưng Dương Hạo không quen đối phương, cho nên chỉ thuận miệng đáp lại một câu. Anh Dương, chúng ta qua bên kia đi. Tôn Tâm Di chỉ một góc, nàng muốn cách xa Mạnh Ngọc Ngọc, trực giác nói cho nàng biết, người này đang muốn đào góc tường của mình. Mà trực giác của Tôn Tâm Di tự nhiên là chuẩn, cho dù nàng dẫn Dương Hạo đến một góc xó xỉnh, thì Mạnh Ngọc Ngọc vẫn đi theo, đồng thời còn tập ở bên cạnh, chỉ là động tác còn khoa trương hơn bình thường rất nhiều, lúc thì nhếch mông, lúc thì khom người khoe ngực. Hơn nữa góc độ đều nằm trong tầm mắt của Dương Hạo, chỉ cần hắn liếc qua là sẽ nhìn thấy phong cảnh xinh đẹp đó. Dương Hạo là loại người có quan niệm gia đình tương đối mạnh, sau khi cưới chưa từng làm loạn ở bên ngoài, nhưng xem như là chủ của 5 tiệm lẩu, hắn cũng coi như là người thành công, rất nhiều phụ nữ chủ động leo lên người hắn đã kiến thức đủ loại động tác và hành vi, tự nhiên có thể hiểu được tâm tư của Mạnh Ngọc Ngọc. Quả nhiên, đàn ông có năng lực tiền giấy thì đi đến đâu cũng được hoan nghênh. Dương Hạo còn chưa tự luyến đến mức cho rằng đối phương bị hấp dẫn bởi vẻ ngoài của mình, nếu như là 10 năm trước, có lẽ hắn còn nghĩ như vậy, nhưng bây giờ thì thôi đi. Như vậy đối phương chủ động cấu kết với mình, đơn giản chính là hiệu quả của việc tiêu tiền ngày hôm qua thôi. Nhưng Dương Hạo cũng không bài xích chuyện vừa tập vừa được đã con mắt này, chỉ là nhìn nhiều thì khó tránh khỏi của chút ngứa ngáy. Dù sao hắn cũng là một người đàn ông bình thường, nhớ lại thì lần cuối cùng của mình, chắn là 3 tháng trước rồi. Khi đó quan hệ của hắn và Lý Mạn Thù đã xuất hiện vấn đề, nhưng loại việc này là nhu cầu của song phương, ở cũng xử lý xong. Anh Dương, hôm nay đến đây thôi, tôi có mang đồ ăn giảm cân cho anh, lát nữa tắm xong thì xuống tầng 1 tìm tôi, Tôn Tâm Di mở miệng nói. Hôm qua nàng đã nói sẽ chuẩn bị bữa trưa giảm cân cho Dương Hạo trong vòng 1 tháng, hôm nay liền bắt đầu. Nhưng lúc này Dương Hạo lại hơi khó xử, bởi vì hắn đã đáp ứng đi giúp Vương Tuyết Như. Anh Dương, lát nữa anh có việc bận à? Tôn Tâm Di thấy vẻ do dự trên mặt Dương Hạo, liền chủ động mở miệng. Vừa rồi gặp một người bạn, phải ra ngoài một chuyến, như vậy đi, tôi sẽ mang bữa trưa giảm cân đi. Cũng được, vậy tôi vẫn chờ anh ở tầng 1. Tôn Tâm Di hơi thất vọng, bởi vì nàng biết bạn trong miệng Dương Hạo là người phụ nữ trên tầng 4 lúc nãy. Thật ra nàng cũng có chút ấn tượng với Vương Tuyết Như, đối phương là khách quen của phòng tập, nhưng bình thường chỉ theo khóa công cộng. Anh Dương, đã xong rồi. Dương Hạo đang muốn đi tắm rửa thay quần áo, Triệu Doanh Doanh bỗng nhiên cản đường hắn. Dương Hạo gật đầu.
Anh Dương, chuyện tối hôm qua thật là ngại, cá nhân tôi tương đối mâu thuẫn với việc gia đình ép cười, cho nên chỉ có thể làm bộ. Lát nữa anh có rảnh không, tôi mời anh ăn cơm. Triệu Doanh Doanh đầu tiên là chân thành xin lỗi, tiếp đó lại chủ động mời khách để xin lỗi. Không có chuyện gì, tôi cũng không tiện từ chối vì dì Trương quá nhiệt tình. Ăn cơm thì để lần sau đi, tôi có hẹn rồi. Dương Hạo uyển chuyển từ chối, thứ nhất, chuyện tối qua hắn cũng không coi ra gì, thứ hai, hắn hoàn toàn không có hứng thú với Triệu Doanh Doanh. Từ cuộc trò chuyện tối ngày hôm qua, cô gái này rất có thể là một Lý Mạn Thù khác. Hắn không muốn nhảy từ hố lửa này sang hố lửa khác. Vậy được rồi, có thời gian lại hẹn. Triệu Doanh Doanh vẫn cười tươi như cũ, nhưng trong lòng rất thất vọng, dưới cái nhìn của nàng thì đối phương không chấp nhận lời xin lỗi của mình, câu nói để lần sau này đơn giản chỉ là khách sáo mà thôi. Mạnh Ngọc Ngọc nhìn thấy tất cả thì lại nhếch miệng cười, nàng cũng biết Triệu Doanh Doanh, biết đối phương là bạn thân của Tôn Tâm Di, là cùng một loại người nên nàng tự nhiên nhìn ra ý đồ của Triệu Doanh Doanh. Nhưng hiển nhiên là anh Dương không thích kiểu này. Nhưng Triệu Doanh Doanh xuất hiện lại cho Mạnh Ngọc Ngọc một lời nhắc nhở, tình hình bây giờ là sói nhiều thịt ít, mấy con yêu tinh đã để mắt tới Đường Tăng Dương Hạo này rồi. Dưới tình huống này thì nàng không thể áp dụng những thủ đoạn để đối phó những người đàn ông khác được, nhất định phải chủ động xuất kích, hơn nữa còn phải dùng tuyệt chiêu. Tầng 1, Tôn Tâm Di cầm hộp cơm giữ nhiệt và đưa cho Dương Hạo. Anh Dương, ngày mai anh mang hộp cơm đến là được. Cảm ơn. Dương Hạo nói tiếng cảm ơn, lúc này Vương Tuyết Như cũng đi xuống, hôm nay nàng ăn mặc khá nhẹ nhàng, phía trên là áo khoác lông dê, phía dưới là quần jean bó sát và bốt da cao, màu tóc hơi ngắn màu nâu làm người ta có loại cảm giác dịu dàng đoan trang. Dương đại ca, chúng ta đi thôi. Vương Tuyết Như nói một câu, tiếp đó vô thức quét mắt qua Tôn Tâm Di, Triệu Doanh Doanh và Vu Lệ Lệ, Chu Linh ở sau quầy lễ tân. Khi nàng đi ra khỏi thang máy, đã cảm giác được ánh mắt của mấy cô gái này mang theo chút địch ý, hoặc là nói là quan sát kỹ càng. Nhưng nàng là khách quen của nơi này, trước kia chưa từng gặp loại tình huống này. Nói cách khác, vấn đề xuất hiện trên người Dương Hạo. Chẳng lẽ mấy cô gái này đều có hảo cảm với đại ca shipper này? Điều này không khỏi quá bất hợp lý rồi. Ý nghĩ này vừa xuất hiện đã bị Vương Tuyết Như phủ nhận. Rời khỏi phòng tập, Vương Tuyết Như móc chìa khóa ra và ấn một cái, một chiếc BID đèn cá heo chợt lóe lên. Bây giờ xe điện phổ cập ngày càng cao, dòng xe nhỏ như cá heo này rất thường thấy trên thành phố, dùng để thay đi bộ là cực tốt, tất nhiên điều kiện tiên quyết là trong nhà phải có trụ sạc. Chiếc xe này của Vương Tuyết Như là BID Dolphin 420km, bình thường đưa đón con, mua đồ ăn thì quá đủ. Dương đại ca, lên xe thôi, lát nữa tôi sẽ đưa anh về. Vương Tuyết Như mở cửa ra hiệu Dương Hạo lên xe, dưới cái nhìn của nàng, đại ca shipper này chắc là đi xe điện tới, mà đi nhà nàng tự nhiên không cần dùng phương tiện giao thông khác. Được. Dương Hạo cũng khá quen với tiểu khu quốc tế Giả Nhật, bãi đỗ xe ngoài cổng tiểu khu rất chật chội, mình lái xe qua thì khả năng cao là không có chỗ đậu, còn không bằng ngồi xe của Vương Tuyết Như. Dương Hạo mở cửa ngồi vào ghế phụ, đối với một người cao 1m82, nặng 94,5 kg như hắn mà nói, không gian bên trong xe không ổn cho lắm, hắn phải chỉnh lại ghế mới dễ chịu hơn một chút. Vương Tuyết Như thành thạo khởi động xe, lái ra khỏi bãi đỗ xe phòng tập. Khoảng 15 phút sau, chiếc xe đã lái vào tầng hầm quốc tế Giả Nhật. Tiếp đó Dương Hạo đi theo Vương Tuyết Như lên lầu. Dương đại ca, làm phiền anh. Lần này, Vương Tuyết Như vừa vào đã đưa cho Dương Hạo một chai nước suối. Để tôi xem vấn đề nằm ở chỗ nào. Dương Hạo quen việc dễ làm đi vào phòng bếp, dù sao cũng là lần thứ hai đến đây. Mở ra kiểm tra một lát, không có vấn đề gì. Tuyết Như, vẫn có khói dầu à? Dương Hạo quay ra cửa phòng bếp hỏi, kết quả lại không có bất kỳ câu trả lời nào. Lúc hắn nghi hoặc Vương Tuyết Như đi đâu rồi, thì nàng bỗng nhiên xuất hiện trong tầm mắt của hắn. Tuy nhiên, Dương Hạo lại trực tiếp choáng váng. Bởi vì Vương Tuyết Như đã thay quần áo, chỉ thấy lúc này nàng mặc một chiếc váy ngắn đến mông màu trắng sữa, chiếc váy này có chất liệu như lông dê, mặc mùa này thì không hài hòa lắm, nhưng vấn đề này chiếc váy này rất gợi cảm, nơi ngực lại được chạm rỗng, một mảnh trắng như tuyết lọt vào mắt, làm cho người ta mơ màng không ngừng. Tuyết Như, đây là... Bầu không khí này rõ ràng là không thích hợp, Dương Hạo cố gắng bình tĩnh hỏi một câu. Vương Tuyết Như lại là mặt mày đỏ ửng, nàng nhẹ nhàng vẩy vẩy tóc rối sau đầu, nũng nịu nói, Dương đại ca, anh không muốn báo thù sao? Thật suy nghĩ của Vương Tuyết Như bây giờ khá giống với Đao Bạch Phượng trong Thiên Long Bát Bộ, Đoàn Chính Thuần ông ngày ngày đi hái hoa ngắt cỏ đúng không? Vậy tôi cũng chơi với lão ăn mày bẩn thỉu. Mà Dương Hạo bây giờ dù không chật vật như Đoàn Duyên Khánh, nhưng trong lòng Vương Tuyết Như thì hắn chỉ là một đại ca shipper, trong tiềm thức của nàng thì hắn không phải người cùng một tầng lớp với nàng. 2 năm qua, Vương Tuyết Như tuy là bà nội trợ, nhưng nàng là sinh viên tốt nghiệp Đại học Giang Thành, tính ra còn là sư tỷ của Lý Mạn Nhi. Hơn nữa hoàn cảnh gia đình của Vương Tuyết Như rất tốt, cha là kỹ sư cao cấp, mẹ là chủ nhiệm bệnh viện số 2 Giang Thành. Cũng chính là vì có cha mẹ ủng hộ, nàng mới dám lựa chọn làm bà nội trợ, bởi vì dù thu nhập của Thẩm Minh Sơn không ổn định thì nàng cũng không thiếu tiền. Mà trước kia, sở dĩ Thẩm Minh Sơn ngoại tình xong thì quỳ xuống cầu xin tha thứ, chính là vì Vương Tuyết Như có hoàn cảnh gia đình tốt như vậy. Thẩm Minh Sơn không phải người địa phương, có thể mua nhà ở Giang Thành, ngoại trừ cố gắng của bản thân thì không thiếu được sự giúp đỡ của bố mẹ vợ. Xã hội này không chỉ có phụ nữ mới thực tế, đàn ông cũng thực tế như vậy. Theo Thẩm Minh Sơn, Vương Tuyết Như đúng là một cô vợ tốt, nhưng theo địa vị xã hội hơi tăng lên, hắn vẫn không kiềm chế được nội tâm làm loạn của mình. Chức vụ của hắn lại phải xã giao nhiều, cũng có thể viện cớ để trở về muộn, thậm chí là không về nhà, khiến cho hắn có điều kiện và thời gian để tìm Hoa Vấn Liễu. Vương Tuyết Như bây giờ đã quyết định ly hôn, nhưng nàng cảm thấy chỉ ly hôn thôi là không công bằng, nàng cũng muốn cho đối phương cao thêm mấy chục cm, như vậy trong lòng mới cân bằng. Vương Tuyết Như nàng không phải là người không tìm thấy đàn ông, cũng không phải là người không ai thèm. Chẳng qua là cưới xong thì nàng vẫn tuân thủ nghiêm ngặt mà thôi. Dương đại ca, chúng ta đều là người tốt, nhưng người tốt luôn là kẻ bị bắt nạt và tổn thương. Vương Tuyết Như vừa nói chuyện vừa cất bước đi vào phòng bếp, từng bước đến gần Dương Hạo.
Lúc trước đã nói, Dương Hạo đã hơn 3 tháng không ăn mặn, hắn là một người đàn ông bình thường, lại thêm Mạnh Ngọc Ngọc làm nền ở phòng tập, hắn nào có thể chịu nổi lại dụ hoặc này. Hơn nữa khi biết Vương Tuyết Như là vợ của Thẩm Minh Sơn, thật ra ý nghĩ này cũng từng lóe lên trong đầu hắn. Thế là, tất cả đều như nước chảy thành sông. Vương Tuyết Như chống hai tay lên bệ nấu ăn, Dương Hạo thì hai tay nắm eo thon của nàng. Nơi này lược bỏ 1 vạn chữ. Một trận ác chiến bắt đầu ở phòng bếp, kết thúc ở phòng khách. Dương đại ca, chúng ta đi tắm đi. Nằm trên sofa một lúc, Vương Tuyết Như ngồi dậy, Dương Hạo gật đầu, dứt khoát bế nàng vào trong phòng tắm. Vốn chỉ là tắm rửa đơn thuần, nhưng Dương Hạo cảm thấy thù báo vẫn chưa đủ vui vẻ, lại thêm Vương Tuyết Như nắng hạn lâu ngày gặp trận mưa cũng không chịu thành thật, hai người lại mở khóa bản đồ phòng tắm. Mà có lần trước làm nền, lần này thời gian vượt qua nửa giờ, nếu không phải Dương Hạo đi ship mấy tháng nên có chút sức khỏe, vậy tuyệt đối không chịu nổi. Nhưng dù vậy, hắn cũng phải nằm trên giường một lúc lâu mới khôi phục được chút thể lực. Tuy nhiên, khi bước vào phòng vệ sinh thì vẫn cảm thấy hai chân như tung bay, thứ nhất là hai trận ác chiến quá vất vả, thứ hai là sáng hắn chỉ ăn 2 quả trứng luộc và nửa bát cháo, năng lượng cơ thể đang nằm trong trạng thái thiếu hụt, còn phải làm việc nặng như vậy, nếu như là người khác, có lẽ là không đứng dậy nổi rồi. Mà lúc này, da thịt trắng như tuyết của Vương Tuyết Như lại hiện lên một tầng đỏ ửng nhàn nhạt, cho người một loại cảm giác tươi cười rạng rỡ. Quả nhiên, bông hoa xinh đẹp nhất cũng cần thoải mái nha. Nhưng thể năng tiêu hao quá nhiều, lại thiếu nước nghiêm trọng, khiến Vương Tuyết Như còn không muốn cử động, thân thể mềm mại của nàng cuộn tròn trong chăn, híp mắt hồi tưởng lại thời khắc đỉnh phong vừa rồi. Lúc này, điện thoại trên tủ đầu giường của nàng chợt chấn động, lại là Thẩm Minh Sơn gọi đến. Nàng có tật giật mình, vội vàng ngồi dậy, tuy đã quyết định ly hôn, nhưng dù sao vẫn chưa chính thức, hai người vẫn là vợ chồng trên danh nghĩa. Nếu như bị bắt được, nàng sẽ không có ưu thế trong việc phân chia tài sản. Dương đại ca, tôi nhận điện thoại, là Thẩm Minh Sơn. Vương Tuyết Như nói một tiếng với Dương Hạo đang dội nước trong phòng tắm, tiếp đó lại hít sâu một hơi, rồi mới nghe máy. Đang giữa trưa, sao lâu như vậy mới nghe? Giọng nói của Thẩm Minh Sơn truyền ra từ loa. Buồn ngủ, đang ngủ, Vương Tuyết Như thuận miệng trả lời. 10 phút nữa anh sẽ đến nhà, em lấy bộ âu phục Jagna cho anh, tối nay phải tiếp đãi một vị khách quan trọng. Giọng nói của Thẩm Minh Sơn truyền ra, còn có thể nghe thấy tiếng còi xe, hiển nhiên là đang lái xe về nhà. Được, Vương Tuyết Như lên tiếng, tranh thủ thời gian cúp máy. Cũng may là Thẩm Minh Sơn gọi điện trước, nếu hắn trực tiếp về nhà lấy quần áo, vậy thì đặc sắc rồi. Dương Hạo rửa sạch vũ khí báo thù, liền trở về phòng ngủ, vừa mặc quần áo vừa nói, có chuyện gì sao? 10 phút sau Thẩm Minh Sơn sẽ về đến tầng hầm, bảo tôi lấy âu phục cho anh ta. Vương Tuyết Như vừa nói vừa mặc quần áo. Như vậy thì tôi đi trước nhé, chẳng may anh ta đột nhiên muốn lên nhà, gặp được thì không hay lắm. Dương Hạo nhún vai. Vậy tôi không tiễn, lát nữa còn phải đi gặp luật sự. Vương Tuyết Như đứng ở trước gương, bắt đầu sửa sang lại. Có gì liên hệ WeChat, có gì cần hỗ trợ, cứ gọi cho tôi. Trước khi đi, Dương Hạo lại cho Mỹ thiếu phụ một cái ôm ấp, người sau còn mổ nhẹ lên má của hắn. Đi thang máy xuống dưới, Dương Hạo đi bộ ra khỏi tiểu khu, tại cửa chính, hắn nhìn thấy chiếc BMW kép quen thuộc kia. Lúc này chiếc xe đang dừng ở lối vào giữa tầng hầm, hình như công năng phân biệt biển số xe gặp vấn đề, khiến hắn không thể đi vào tầng hầm. Thẩm Minh Sơn quay cửa sổ xe xuống, vốn định gọi bảo vệ hỗ trợ, kết quả lại nhìn thấy Dương Hạo đang đứng trước cổng tiểu khu. Hắn nhướng mày, trong lòng không nhịn được mà lẩm bẩm, tên này đến đây làm gì? Khi Thẩm Minh Sơn đang suy nghĩ, tiếng còi xe đã vang lên, thì ra bảo vệ đã nâng thanh chắn. Thẩm Minh Sơn đành phải đạp ga, lái xe xuống tầng hầm, đứng chờ ở chỗ đỗ của mình một lát. Vương Tuyết Như mới cầm túi âu phục xuất hiện ở thang máy. Hôm nay vợ mình mặc một chiếc áo ngủ bằng bông rộng rãi, dáng người xinh đẹp bị che hết, điểm nhấn chính là dễ chịu. Nhưng Thẩm Minh Sơn nhìn từ xa, luôn cảm thấy tinh thần của Vương Tuyết Như rất tốt, cũng không biết là có gì vui vẻ. Vương Tuyết Như kéo cửa sau xe, trực tiếp thả âu phục trên ghế. Thẩm Minh Sơn mở miệng hỏi, Tuyết Như, hôm nay em rất vui. Giáo viên khen nặc nặc. Vương Tuyết Như tìm bừa một lý do, nàng cũng không thể nói, bà đây vừa mới lên đỉnh phong tận 2 lần. Mà rất lâu rồi nàng chưa được trải nghiệm cảm giác này, đồng thời lần gần nhất còn do chính nàng hành động. Thẩm Minh Sơn nhiều nhất là 5 phút căn bản không trông cậy được, mà Dương Hạo thì khác, vị đại gia này có tố chất thân thể mạnh hơn Thẩm Minh Sơn rất nhiều, tùy tiện cũng phải 20 phút trở lên. Có lẽ chuyện này có quan hệ với việc Dương Hạo vừa đi ship vừa tập luyện, là một người đàn ông biết tự hạn chế. Đúng rồi, hình như Dương Hạo nói tạm thời không đi ship nữa, chắc là đã tìm được việc khác. Tuyết Như, gần đây em có phát hiện người nào khả nghi không? Khi Vương Tuyết Như đang suy nghĩ lung tung, thì Thẩm Minh Sơn đột nhiên hỏi. Người khả nghi? Vương Tuyết Như nghi ngờ nhìn chuẩn chồng trước. Ví dụ như shipper, nhân viên giao hàng gì đó. Sáng nay có tin tức, có một shipper thấy một cô gái ở một mình thì nổi lòng háo sắc, sau đó cưỡng gian con gái nhà người ta. Thẩm Minh Sơn không tiện nói thẳng, chỉ có thể uyển chuyển nhắc nhở. Không có, em nhận hàng thì toàn bảo họ để ở ngoài cửa, huống hồ loại chuyện này chỉ là xác suất nhỏ thôi. Vương Tuyết Như ngoài miệng nói vậy, nhưng trong lòng vẫn đang suy nghĩ shipper không nổi lòng háo sắc với tôi, mà trái lại tôi còn quyến rũ người ta. Vậy thì tốt, tóm lại em ở nhà một mình thì phải tăng cao ý thức an toàn. Buổi xã giao hôm nay rất quan trọng, có lẽ sẽ về rất muộn. Thẩm Minh Sơn còn chưa nói hết, Vương Tuyết Như khéo léo hiểu lòng người nói, vậy anh ngủ ở công ty đi. Nếu về sớm thì anh sẽ về nhà. Trong lòng Thẩm Minh Sơn đã mừng rỡ, nhưng ngoài miệng vẫn nói vậy. Lái xe chậm một chút. Vương Tuyết Như biểu hiện như ngày thường, căn dặn một câu liền đi về phía thang máy. Nhìn bóng lưng vợ, Thẩm Minh Sơn luôn cảm thấy là lạ, nhưng lại không nói được là lạ ở đâu. Cửa tiểu khu, Dương Hạo gọi một chiếc taxi và leo lên. Trung tâm thể hình Bắc Lực. Dương Hạo báo địa chỉ, chuẩn bị về lấy xe. Mà lúc này, âm thanh nhắc nhở chợt vang lên bên tai hắn, đinh, kiểm tra thấy ký chủ phát sinh thân mật với Vương Tuyết Như. Xử lý theo trình tự mối quan hệ thân mật. Tính danh, Vương Tuyết Như, tuổi 31, tố chất tổng hợp 88 điểm.
Chú thích: khi có quan hệ thân mật với một người có tố chất tổng hợp 80 trở lên sẽ chuyển hóa thành NPC, mỗi tuần có thể nhận một nhiệm vụ, có tỷ lệ nhất định tạo ra nhiệm vụ ngẫu nhiên. Người quan hệ thân mật Vương Tuyết Như phù hợp điều kiện chuyển hóa NPC. Có chuyển hóa không? Dương Hạo đầu tiên là ngẩn người, tiếp đó quyết đoán chọn có. Có nhiệm vụ thì có nghĩa là có ban thưởng, đây là cơ hội để hắn nhổ lông dê nha. Đinh, chuyển hóa thành công. NPC số 1 Vương Tuyết Như chính thức online. Ban thưởng NPC số 1, tiền tiêu phí riêng 100 triệu nhân dân tệ. Chú thích: là một phú ông, không thể để người phụ nữ có quan hệ thân mật với mình bị ủy khuất, cho nên mỗi một NPC sẽ được ban thưởng tiền tiêu phí riêng. 1, 10, trăm, ngàn, chục ngàn. Dương Hạo yên lặng đếm số không, tiếp đó nhịn không được mà kêu lên, CMN, 100 triệu, chú em, 100 triệu gì? Tài xế giật mình, quay đầu hỏi. À, không có gì. Tiếp đó, Dương Hạo lại yên lặng đếm số không, đích thực là 100 triệu. Chỉ là, hình như số tiền này chỉ có thể tiêu cho Vương Tuyết Như. Mà dựa theo hệ thống giải thích, chỉ cần được chuyển hóa thành NPC thì sẽ ban thưởng tiền tiêu phí riêng. Nói cách khác, chỉ cần phụ nữ phát sinh quan hệ thân mật với hắn thì sẽ có tiền xài. Tất nhiên, tiêu hay không là do hắn, nếu hắn không muốn thì khoản tiền này sẽ vẫn nằm ở đó. Đinh, nhiệm vụ NPC số 1 đổi mới. Nội dung: đêm ngọt ngào. NPC số 1 đang dư vị thời khắc ngọt ngào vừa rồi, như vậy không bằng lại cho nàng một đêm ngọt ngào. Ban thưởng: thẻ học tập X1, điểm thuộc tính X2. Nhìn phần thưởng, Dương Hạo vô thức trợn tròn mắt. Những phần thưởng trước đều có liên quan đến tiền, mà lần này thì khác. Dương Hạo lại nhìn thông tin cá nhân của mình. Ký chủ: Dương Hạo, tuổi 35, cao 1m82, nặng 94,5 kg, tài phú 204.000 nhân dân tệ, khỏe mạnh 68, trí lực 78, võ lực 65, kỹ năng không, tiến độ nhiệm vụ chính tuyến 0%. Không hề nghi ngờ gì, điểm thuộc tính có thể tăng vào khỏe mạnh, trí lực và võ lực, đây chính là thứ tốt. Về phần thẻ học tập thì không có giới thiệu, đoán là phải nhận phần thưởng thì mới có thể biết. Phần thưởng này rất hấp dẫn, chỉ là nội dung nhiệm vụ có vẻ không nghiêm chỉnh lắm. Chủ yếu là ban đêm thì không thể ngọt ngào nha, Vương Tuyết Như và Thẩm Minh Sơn còn chưa ly hôn, hắn cũng không thể chạy đến nhà họ ngủ. Phần thưởng rất không tệ, nhưng lại rất khó. Dương Hạo yên lặng thở dài. Chú em, đến rồi. Lúc này, tài xế mở miệng nhắc nhở. Dương Hạo nhìn ra ngoài, quả nhiên đã đến, hắn thanh toán và xuống xe. Bởi vì trở về lấy xe, nên Dương Hạo không định đi vào, dù sao cũng tập xong rồi. Nhưng lúc này, Tôn Tâm Di và Triệu Doanh Doanh lại đi ra khỏi cổng. Hai người đã thay quần áo, Tôn Tâm Di vẫn mặc phong cách cao bồi như hôm qua, nhưng hôm nay nàng mặc áo phông màu vàng nhạt, che khuất vòng eo thon gọn. Mà Dương Hạo không biết là Tôn Tâm Di thay đổi là vì hôm qua ngồi xe điện của hắn bị lạnh, cho nên tuy không xác định hôm nay có cơ hội ngồi xe điện của Dương Hạo hay không, nhưng nàng vẫn chuẩn bị kỹ càng. Triệu Doanh Doanh thì mặc một chiếc váy, ăn mặc như vậy sẽ có vẻ non hơn một chút. Anh Dương. Triệu Doanh Doanh phát hiện Dương Hạo, lập tức hưng phấn vẫy tay. Anh Dương, anh quay lại tập thêm à? Thấy Dương Hạo trở về, Tôn Tâm Di tò mò hỏi. Không, về lấy xe. Dương Hạo lắc đầu. Hôm nay cô tan tầm sớm thế à? Nghỉ nửa ngày, đi dạo phố với Doanh Doanh. Tôn Tâm Di kéo tay Triệu Doanh Doanh nói, công việc này tương đối tự do, không có khóa công cộng và giờ dạy kèm, thì có thể tự do chi phối thời gian. Anh Dương, anh xong việc rồi, nếu rảnh thì đi chung đi, đã nói muốn mời anh ăn cơm. Dương Hạo chuẩn bị đi, thì Triệu Doanh Doanh lại mời. Hay là thôi đi, hai người con gái đi dạo, tôi đi theo cũng không tiện. Dương Hạo từ chối, hắn đi theo thì hơi lúng túng. Không có gì, nhiều người mới vui, Tâm Di, cậu thấy đúng không? Triệu Doanh Doanh tranh thủ thời gian nháy mắt ra hiệu với bạn thân. Tôn Tâm Di hơi do dự một chút, mới lên tiếng nói, anh Dương, nếu anh không bận thì cho Doanh Doanh cơ hội mời khách đi. Dương Hạo vốn còn muốn từ chối, hắn thật sự không thích đi dạo phố, nhất là đi dạo với phụ nữ. Tuy nhiên, hắn bỗng nhiên nghĩ đến việc chuyển hóa NPC, hiện giờ hắn chỉ có một NPC là Vương Tuyết Như, nhiệm vụ có hạn, nếu như có thể phát triển thêm vài NPC, đây chẳng phải là có rất nhiều nhiệm vụ sao? Mà có hai điều kiện chuyển hóa NPC, một là phát sinh quan hệ thân mật với mình, một là tố chất tổng hợp hơn 80 điểm. Nếu Vương Tuyết Như là 88 điểm, vậy khả năng Tôn Tâm Di vượt qua 80 điểm là rất cao, mà Triệu Doanh Doanh chắc là cũng có cơ hội. Cho nên, đây chính là hai NPC ẩn nha. Như vậy đi dạo phố với họ, giữ gìn mối quan hệ, hình như cũng không phải không được. Chủ yếu là tôi sợ làm phiền hai người, nếu không chê, vậy thì đi thôi. Nhưng 4 giờ 30 phút tôi phải đi đón con gái. Gần đây, công việc chủ yếu của Dương Hạo là giảm cân, tiếp đó là chiếu cố con gái bảo bối. Đi dạo phố với phụ nữ cũng được, nhưng tuyệt đối không thể ảnh hưởng đến chuyện đón con gái. Anh Dương đúng là một người cha tốt, Triệu Doanh Doanh cười tủm tỉm, tán dương một câu. Hai người chuẩn bị đi đâu? Dương Hạo hỏi. Tinh Quang, tương đối gần, Triệu Doanh Doanh đáp. Dương Hạo gật đầu, vậy đi thôi, tôi chở các cô qua. Nói xong, hắn liền đi về phía chiếc U8 của mình. Mà Tôn Tâm Di thì vô thức sờ sờ eo thon, cũng may hôm nay nàng không mặc áo hở eo, cảm giác gió lạnh hôm qua, đến giờ nàng vẫn thấy sợ hãi. Chỉ là, xe điện đèo một người còn tốt, đèo hai người có quá chật không? Mà Triệu Doanh Doanh thì lại nghĩ, để xem có phải BID hay không, nếu như không phải, chứng tỏ hôm qua anh cũng nói dối, vậy thì không thể trách mình. Hai cô gái mang theo tâm tư riêng, đi theo sau lưng Dương Hạo, Tôn Tâm Di còn nhìn quanh, tìm kiếm chiếc xe điện của Dương Hạo, kết quả lại không tìm được. Nàng đang nghi hoặc, đèn chiếc SUV phía trước chợt sáng lên, tiếp đó Dương Hạo trực tiếp mở cửa leo lên xe. Tôn Tâm Di thấy vậy mới phản ứng lại, hôm nay Dương Hạo không đi xe điện, nàng tò mò quan sát chiếc xe đầy khí thế này, cũng không biết là nhãn hiệu gì. Triệu Doanh Doanh cũng không biết Yangwang U8, nhưng xe của Dương Hạo quả thực là như hạc giữa bầy gà ở trong bãi xe, khí thế cực mạnh. Loại xe này vừa nhìn đã biết không rẻ. Đây chính là BID mà anh nói.
Triệu Doanh Doanh thầm bĩu môi, tiếp đó lại chụp một tấm ảnh rồi gửi vào trong nhóm các nhân viên bán hàng. Các chị em, ai biết đây là xe gì không? Các nữ nhân viên bán hàng của các nhãn hiệu cao cấp như Triệu Doanh Doanh thực ra là một đoàn thể hơi vặn vẹo, bởi vì giao tiếp với những người có tiền, quanh năm phục vụ họ, cho nên bọn họ tự cao tự đại, coi thường người làm thuê bình thường, đều muốn trèo lên cành cao. Thế nhưng trong mắt kẻ có tiền, các nàng chỉ là nhân viên phục vụ mà thôi, thỉnh thoảng có mấy ông già coi trọng thân thể các nàng, tiêu ít tiền chơi một thời gian, dẫn các nàng đi kiến thức việc đời, tiếp đó các nàng càng khó tiếp nhận một người bạn trai bình thường. Cho nên mục tiêu cuối cùng của họ chính là câu được một con rể kim quy. Trong nhóm chat rất ít khi trò chuyện công việc, mà toàn nói về các mặt hàng xa xỉ, hoặc là làm thế nào để câu cá, làm thế nào để phân biệt đàn ông, làm thế nào để đàn ông tiêu tiền lên người mình, vân vân và mây mây. Gửi tin xong, Triệu Doanh Doanh liền kéo tay Tôn Tâm Di leo lên xe. Chờ ngồi vào trong xe, nàng càng chắc chắn đây là một chiếc xe sang, bởi vì nội thất rất cao cấp. Hơn nữa một chiếc SUV lại còn có công năng giải trí ở hàng sau, loại phối trí này thường gặp ở limousine, ví dụ như Mercedes S-Class, BMW K7 Series. Khi Triệu Doanh Doanh đang yên lặng quan sát nội thất chiếc xe này, trong nhóm đã có người a còng nàng. Tiểu Mạt Mạt, a còng Alisa, đây là Yang Wang U8 hơn triệu đấy. Tiểu Mạt Mạt, đây là dòng cao cấp của BID, người lái xe này tuyệt đối là một đại gia khiêm tốn. Tiểu Mạt Mạt, Doanh Doanh, nếu biết vị này thì phải nắm chắc cơ hội. Tiểu Mạt Mạt này là một đồng nghiệp cũ của Triệu Doanh Doanh, trước kia cũng bán mỹ phẩm, hiện giờ đi bán channel, tiếp xúc với đám người cao cấp hơn. Triệu Doanh Doanh liếc nhìn tin nhắn, đầu tiên cảm thấy hơn 1 triệu cũng hợp lý, thế nhưng thấy đối phương nói đây đúng là BID thì nàng lại muốn mắng người. CMN, một chiếc BID mà lại hơn triệu. Quan trọng nhất là, thế mà cũng có người mua thật. Nàng quả nhiên vẫn không hiểu thế giới của kẻ có tiền. Anh Dương, xe này là Yang Wang U8 đúng không? Trong lòng đang lặng lẽ đậu xanh rau má, nhưng Triệu Doanh Doanh vẫn mượn đề tài này để trò chuyện với Dương Hạo. Có người trong nhóm chat từng nói, khi nói chuyện với đàn ông, nếu như không biết nói chuyện gì thì cứ nói đến xe, 100 người đàn ông thì có 99 người đều hứng thú với xe. Rất nhiều đàn ông còn không có nổi 1.000 trong tài khoản, nhưng vẫn có thể đi xem xe cả ngày, từ xe sang tiền triệu đến xe cũ mấy chục ngàn, đàn ông đều có thể nhìn xe xưa. Cô lại biết chiếc xe này. Dương Hạo hơi bất ngờ, chiếc xe này mới ra thị trường, nếu là đàn ông thích xe thì cũng thôi, nhưng phụ nữ biết xe này thì hơi hiếm. Dòng xe cao cấp của BID, tôi cực kỳ thích, trước kia từng chú ý đến. Triệu Doanh Doanh cũng cười ha ha nói. Mà Tôn Tâm Di thì có chút không biết nói gì, bởi vì tất cả chuyện Triệu Doanh Doanh làm đều không qua được mắt nàng, rõ ràng vừa hỏi trong nhóm chat, giờ lại biến thành là của mình. Tính năng xe này cũng không tệ. Thật ra Dương Hạo cũng không quá hiểu về chiếc xe này, hắn chỉ nhìn lướt qua một chút thôi. Mấy phút sau, Dương Hạo lái xe xuống bãi xe ngầm của trung tâm thương mại Tinh Quang. Anh Dương, anh muốn ăn gì, tôi mời khách. Lúc chờ thang máy, Triệu Doanh Doanh hỏi. Lẩu đi, nhưng tôi đang giảm cân, chỉ ăn ít rau quả thôi. Dương Hạo cũng rất đói rồi, dù sao giữa trưa cũng phải lao động cật lực. Anh Dương, hôm nay anh có thể ăn thêm chút thịt bò. Tôn Tâm Di mở miệng nói, bữa trưa nàng chuẩn bị cho Dương Hạo là salad bò, nhưng không nhiều, cho nên ăn thêm một ít cũng không sao, dù sao thịt bò cũng ít mỡ, nhiều protein, thích hợp với người giảm cân. Dương Hạo gật đầu, vô thức nuốt nước miếng, khống chế ẩm thực là một chuyện rất đau khổ, nhưng giảm cân là có tiền, bằng không thì hắn cũng không chịu nổi. Huống hồ sau khi đạt chỉ tiêu, tiến độ sẽ cộng 1%, đến giờ hắn mới chỉ nhận được một nhiệm vụ tăng tiến độ, chứng tỏ nhiệm vụ này có cấp bậc tương đối cao. Vậy thì ăn hai đi lao nhé. Triệu Doanh Doanh hỏi, trong Tinh Quang cũng có một nhà hai đi lao, cũng được. Dương Hạo gật đầu, đã từng có lúc giấc mơ của hắn chính là khuếch trương tiệm lẩu thành một hai đi lao thứ hai. Đáng tiếc hình thức của hai đi lao nhìn như đơn giản, nhưng lại rất khó sao chép, nếu không sẽ không có nhiều người bắt chước và ngã xuống như vậy. Bởi vì đang là thời gian làm việc, nên hai đi lao cũng không đông lắm. Nhân viên dẫn 3 người đến một bàn gần cửa sổ. Triệu Doanh Doanh đưa iPad chọn món cho Dương Hạo, anh Dương gọi món đi. 1 phần khoai, 1 phần mộc nhĩ, 1 phần cá trạch. Tâm Di, tôi ăn cá trạch được chứ? Giữa trưa tiêu hao hơi nhiều, Dương Hạo vẫn muốn bồi bổ một chút. Không có vấn đề, cá trạch cũng thích hợp với người giảm cân. Tôn Tâm Di biểu thị có thể. Triệu Doanh Doanh thì lại yên lặng nhìn Dương Hạo một chút, 3 loại này đều có công năng bổ thận. Vị này sẽ không cực yếu chứ? Quên đi, nể tình Yang Wang U8, yếu một chút cũng được, chỉ cần không phải hoàn toàn không có công năng thận là được rồi. Tôn Tâm Di và Triệu Doanh Doanh đều là các cô gái quản lý dáng người rất nghiêm ngặt, nên hai người cũng không ăn nhiều, cũng không gọi quá nhiều. Rất nhanh đồ ăn đã đầy đủ, 3 người vừa ăn vừa trò chuyện. Tuy Dương Hạo không ăn mấy món có nhiệt lượng cao, nhưng cảm giác ăn lẩu vẫn khiến hắn cảm thấy đỡ thèm. Tâm Di, đúng là em rồi, trùng hợp quá. Một người đàn ông bỗng nhiên dừng bước bên cạnh 3 người, mặt mũi tràn đầy ngạc nhiên gọi tên Tôn Tâm Di. Trong giọng nói mang theo vẻ mừng rỡ phát ra từ nội tâm. Dương Hạo vô thức nhìn người này một chút, khoảng 27, 28 tuổi, dáng người cao to, chắc cũng phải 1m8, tướng mạo trung thượng, mặc đồ thể thao nai, nhìn qua rất có tinh thần. Tần sư huynh, đúng là trùng hợp. Tôn Tâm Di cũng lên tiếng chào, người này là Tần Phong, là vị sư huynh lớn hơn nàng 3 khóa. Hai người từng làm thêm ở một phòng tập, đối phương còn theo đuổi nàng, nhưng Tần Phong không phải gu của nàng. Doanh Doanh cũng ở đây à? Tần Phong cũng biết Triệu Doanh Doanh, khi theo đuổi Tôn Tâm Di thì cũng định nọt cả người bạn thân này, nhưng cuối cùng vẫn không thể ôm mỹ nhân về. Triệu Doanh Doanh khẽ gật đầu, xem như chào hỏi. Vị này là... Ánh mắt Tần Phong rơi vào người Dương Hạo, người này có thể ngồi chung với Tôn Tâm Di và Triệu Doanh Doanh, vậy chỉ có 2 khả năng, hoặc là bạn trai của Tôn Tâm Di, hoặc là bạn trai của Triệu Doanh Doanh, hoặc là người theo đuổi một trong 2 cô gái. Đây là anh Dương, là bạn của tôi và Doanh Doanh. Anh Dương, vị này là Tần Phong, là sư huynh của tôi. Tôn Tâm Di giới thiệu qua. Xin chào. Dương Hạo lễ phép chào hỏi.
Xin chào anh Dương, Tần Phong cũng gọi là anh Dương theo Tôn Tâm Di, tiếp đó lại cười ha ha nói, anh Dương không ngại ngồi chung chứ? Tôi và Tâm Di và Doanh Doanh cũng là bạn cũ. À, bữa này tôi mời. Thật ra Tần Phong vẫn chưa từng từ bỏ theo đuổi Tôn Tâm Di, tuần trước còn hẹn nàng ăn cơm, chỉ là Tôn Tâm Di dùng lý do công việc quá bận để từ chối, hôm nay tình cờ gặp ở đây, hắn không muốn bỏ lỡ cơ hội xum xoe. Tôi thế nào cũng được, cậu hỏi hai vị này đi, Dương Hạo không quan tâm lắm. Nếu anh Dương không có ý kiến, vậy tôi cũng không có ý kiến. Triệu Doanh Doanh cướp trả lời, nàng đồng ý cũng là có tâm tư riêng. Tần Phong hiển nhiên là đến vì Tôn Tâm Di, như vậy nếu Tần Phong gia nhập vào, vừa vặn có thể thành hai đôi. Nàng tấn công Dương Hạo, Tần Phong tấn công Tôn Tâm Di. Song phương không liên quan đến nhau, nếu không vị bạn thân xinh đẹp này đúng là áp chế nàng, tuy Tôn Tâm Di vẫn tỏ vẻ chỉ là bạn bình thường của Dương Hạo, nhưng nếu Dương Hạo thật sự sử dụng năng lực tiền giấy, nàng sợ bạn thân Tôn Tâm Di của mình cũng không chịu nổi. Anh Dương, vậy thì quấy rầy rồi. Tôi qua nói với đồng nghiệp một câu, dù sao bên cũng sắp kết thúc. Tân Phong khách khí gật đầu với Dương Hạo, tiếp đó tranh thủ thời gian rời đi. Mà Tôn Tâm Di thì lại véo nhẹ lên đùi Triệu Doanh Doanh, "Doanh Doanh, sao cậu lại đồng ý rồi? Người ra tình sâu nghĩa nặng như vậy, không cần phải cách xa ngàn dặm." Triệu Doanh Doanh cười trêu ghẹo. Tôn Tâm Di lườm một cái, nàng cũng đoán được ý nghĩ của Triệu Doanh Doanh. Nhưng nàng cảm thấy Triệu Doanh Doanh suy nghĩ nhiều, trước mắt nàng chỉ coi Dương Hạo là một đại ca tốt, nàng mới 24 tuổi, còn chưa muốn làm mẹ kế cho người. Một lát sau, Tần Phong cười tủm tỉm trở về, hắn xin nhân viên một bộ đồ ăn, ánh mắt quét qua bàn, không ít món, nhưng không có món nào đắt tiền cả. Trong lòng suy nghĩ, tên này hơi keo kiệt nha, mời mỹ nữ ăn cơm mà vẫn không nỡ bỏ tiền. Anh Dương, Tâm Di, Doanh Doanh, mọi người muốn ăn gì, tôi gọi thêm, bữa này tôi mời, đừng ai cướp của tôi nha, Tần Phong rất hào phóng nói. Gần đây đang giảm cân, cậu hỏi hai người này đi, Dương Hạo khoát tay. À, Tâm Di, Doanh Doanh, hai người chọn đi. Tần Phong khẽ gật đầu, trong lòng lại đậu xanh rau má, tên này tiết kiệm mà còn tìm lý do rất chuẩn. Anh thích ăn gì thì gọi đi. Tôi và Tâm Di cũng không ăn nhiều, Triệu Doanh Doanh nói. Vậy cũng được. Tần Phong lại gọi thêm vài món, cộng lại cũng chỉ hơn 100. Tuy hai đi lao được xưng là đi theo con đường cao cấp, nhưng giá cả chỉ ở mức trung bình, chỉ đắt hơn mặt bằng chung khoảng 30 đến 40%, người làm thuê bình thường cũng ăn được. Chọn món xong, Tần Phong bắt đầu nói chuyện với Tôn Tâm Di, "Tâm Di, ở Bắc Lực thế nào?" "Vẫn tốt." Tôn Tâm Di lạnh nhạt đáp lại. "Tôi rất thân với lão Chu." Quay đầu tôi chào hỏi một câu, "Để lão Chu chiếu cố em." Tần Phong bắt đầu nhắc đến người này người kia, đây là thủ đoạn trang bức cấp thấp nhất, nếu như bạn rất cứng, vậy thì không cần nói đến người này người khác để phụ trợ bản thân. Mấu chốt là lão Chu trong miệng hắn lại là người Tôn Tâm Di ghét. Đối phương là Chu Hồng Cương, quản lý kiêm huấn luyện viên phòng tập, có quan hệ không rõ ràng với mấy khách hàng nữ, dù vậy còn mặt dày đòi theo đuổi Tôn Tâm Di. "Không cần, bây giờ rất tốt." Tôn Tâm Di khẽ lắc đầu. Thật ra Tần Phong cũng thuận miệng mà thôi, hắn biết Chu Hồng Cương không sai, nhưng cũng không thân thiết gì. À, tình hình kinh tế năm nay không tốt lắm, không dễ bán khóa học, tháng trước chỉ kiếm được 50.000. Những huấn luyện viên khác trong phòng tập cộng lại cũng chỉ được 210.000. Tần Phong nhìn như phàn nàn, nhưng trên thực tế là đang khoe khoang, hắn là quản lý một phòng tập, trích phần trăm cao hơn huấn luyện viên bình thường, đồng thời còn có thu nhập khác, một tháng có thể kiếm được khoảng 30.000. Tất nhiên, đó cũng không phải thu nhập ổn định, một tháng 20.000 mới là trạng thái bình thường. Hắn khoe khoang như vậy, người ngoài nghề là không hiểu được, nhưng Tôn Tâm Di thì khác. Cho nên thật ra hắn đang nói cho Tôn Tâm Di biết thu nhập của mình. Mà đối với thủ đoạn khoe khoang này, Tôn Tâm Di cũng rất hiểu, bởi vì thường xuyên có người làm vậy trước mặt nàng. Nàng đã chết lặng với chuyện này rồi, thậm chí nàng còn muốn diss lại một câu, "Anh kiếm bao nhiêu, liên quan dám gì với tôi? Anh Dương phát tài ở đâu?" Thấy Tôn Tâm Di không tiếp lời, Tần Phong liền bỏ qua đề tài này, quay đầu nói với TT. Hắn cảm thấy có hai loại nâng cao giá trị bản thân, một là chính mình nâng mình, một loại khác là lợi dụng người khác để nâng mình. Hắn đã dùng mình nâng mình rồi, hiệu quả không rõ ràng lắm, cho nên hắn chuẩn bị dùng loại thứ hai. Mà Dương Hạo cũng làm ăn vài chục năm rồi, nhìn người vô số, tự nhiên có thể nhìn thấu tâm tư của chú em này. Người trẻ tuổi nha, luôn thích thể hiện trước mặt cô gái mình thích, có thể hiểu được. Cho nên Dương Hạo rất phối hợp, nói, trước mắt đang thất nghiệp ở nhà. A Tần Phong nao nao, không ngờ mình lại gặp được quả hồng mềm thật. Nhiều tuổi rồi, còn CMN thất nghiệp, khó trách mời mỹ nữ ăn cơm mà còn tiết kiệm như vậy. Vậy trước kia anh Dương làm gì? Tần Phong vẫn cực kỳ vững vàng, muốn tìm hiểu qua về tình hình của Dương Hạo, chẳng may trước kia người ta rất trâu bò, bây giờ chỉ ngơi một thời gian thì sao? Shipper, Dương Hạo trả lời thật. À, cái đó rất vất vả. Tần Phong cảm khái một câu, một cảm giác ưu việt tự nhiên sinh ra, ngực cũng cao hơn 2 cm. Hắn không so được với nhân sĩ thành công, nhưng so với một shipper thì hắn hoàn toàn có thể nghiền ép. Nghe thấy hai người đối thoại, Triệu Doanh Doanh nhịn không được mà thầm đậu xanh. Lại nữa. Cho đùa ác của kẻ có tiền. Hỏi anh có nhà không, anh nói anh không có. Hỏi anh có xe không, anh nói BID. Kết quả thì sao? Một ngày anh tiêu 80.000, lát xe BID hơn triệu, còn shipper, tin mới là. Lão baby này rất xấu. Triệu Doanh Doanh điên cuồng đậu xanh rau muống, tiếp đó lại đồng tình nhìn Tần Phong, trong lòng đang nghĩ sau khi biết chân tướng thì đối phương sẽ như thế nào. Tần Phong lại mở miệng nói, anh Dương, nghe nói shipper kiếm rất khá, có người nói một tháng có thể kiếm 20.000. Loại đó là số ít thôi, một tháng không nghỉ ngơi, mỗi ngày chạy ít nhất 12 tiếng thì mới có thể. Dương Hạo dù sao cũng ship mấy tháng, cũng hiểu thu nhập thực tế của ngành này, tại một thành phố như Giang Thành, đúng là có những người thu nhập hơn 20.000 một tháng, thế nhưng phải chạy ngày chạy đêm, là dùng mạng đổi tiền. Mà tháng thu nhập nhiều nhất của hắn là 11.000, cũng coi như là tương đối cố gắng trong ngành. Thật ra trước đó Dương Hạo đã có kế hoạch chạy ship và tích lũy khoảng vài chục ngàn làm tài chính khởi động, sau đó sẽ thuê một chỗ để làm ăn uống, bắt đầu làm ăn nhỏ hoặc là làm cái xe bán thức ăn.
Nhưng hệ thống xuất hiện, hắn không cần làm như vậy nữa. Tôi còn tưởng shipper rất kiếm tiền nữa, đã sắp bằng tôi rồi. Tần Phong lại tranh thủ trang bức một cái. Dương Hạo cười cười, nhất định không bằng cậu rồi. Cũng không thể nói như vậy, thật ra huấn luyện viên thể hình cũng là kiếm tiền vất vả thôi. Tần Phong khiêm tốn một câu, còn gắp cho Dương Hạo một miếng rau, hắn rất hài lòng với vai phụ này, anh Dương nếm thử đi. Cảm ơn, tôi tự gắp được. Dương Hạo cũng rất hài lòng với chú em này, cảm thấy tên này khá hiểu lễ nghĩa. Đúng rồi, có thể ăn thứ này không? Dương Hạo hoàn toàn coi Tôn Tâm Di là cố vấn dinh dưỡng của mình, trước khi ăn đều hỏi nàng một câu. Ăn một ít cũng không sao, Tôn Tâm Di trả lời. Dương Hạo gật đầu, tiếp đó bắt đầu ăn. Đối với một người giảm cân mà nói, bữa ăn này coi như phóng túng, sau khi ăn xong Dương Hạo không khỏi dâng lên một loại cảm giác tội lỗi, nghĩ ngày mai phải cố gắng gấp bội. Mà Tần Phong nghe hai người nói chuyện thì lại cười thầm, nghĩ thầm tên này tạo hình tượng giảm cân rất tốt, đến giờ vẫn chưa quên. Tâm Di, qua một thời gian ngắn nữa tôi có thể được thăng lên làm cửa hàng trưởng, nếu em không thích ở Bác Lực, có thể qua chỗ tôi, đảm bảo thoải mái hơn bên Bác Lực, Tần Phong lại nói với Tôn Tâm Di. Tôn Tâm Di qua loa một câu. Thấy nàng không hăng hái lắm, Tần Phong lại nhìn về phía Dương Hạo, anh Dương, anh có ý định đổi nghề không? Thật ra anh rất thích hợp làm huấn luyện viên thể hình, chỉ cần giảm 15-20 kg rồi tăng cơ là được. Làm cái này kiếm nhiều hơn shipper, hơn nữa còn có cơ hội gặp phú bà, nói không chừng còn có thể nghịch thiên cải mệnh. Dương Hạo gật gù, tiếp đó cười hỏi, vậy cậu gặp phú bà chưa? Gặp rồi, nhưng con người tôi không thích ăn bám, vẫn muốn tự phấn đấu. Muốn thứ gì thì cứ dựa vào thực lực và cố gắng của bản thân là được. Tháng trước tôi vừa đặt cọc một căn nhà bên Hồng Sơn, cũng coi như mà thành quả phấn đấu mấy năm. Tần Phong ba hoa trích chòe, lại khoe khoang mình là người có nhà. Cậu đúng là tuổi trẻ tài cao nha. Dương Hạo tán dương, giá nhà ở Giang Thành bây giờ khoảng 15.000, Tần Phong có thể đặt cọc mua nhà ở độ tuổi này, đúng là không dễ. Tôi nào dám nhận tuổi trẻ tài cao, còn kém xa lắm. Tần Phong khiêm tốn một câu, lại càng hài lòng với vai phụ này. Mà Dương Hạo cũng không có ý định trang bức đánh mặt, loại người như hắn thật sự khinh thường đi tranh phong với một thanh niên, nhất là bản thân còn bật hách, thắng cũng không vẻ vang gì. Hắn cũng từng trẻ tuổi, không trang bức sao có thể gọi là người trẻ tuổi. Dương Hạo thấy Tần Phong, trái lại còn có một loại cảm giác như nhìn thấy bản thân lúc trẻ. Khi hắn ở độ tuổi của Tần Phong, đã có 2 tiệm lẩu, hơn 20 tuổi đã có chút thành tựu trên sự nghiệp, Dương Hạo cũng từng chém gió, từng trang bức trước mặt bạn bè và phụ nữ. Chỉ có thể nói là tuổi tác nào thì làm việc đó. Nhưng Dương Hạo không trấn áp Tần Phong, chủ yếu là đối phương cũng không có tính công kính, cũng không khiêu khích và kéo thù hận. Nếu đối phương có ác ý chà đạp hắn, như vậy Dương Hạo không ngại dạy cho chú em này một bài học. Nhưng ý nghĩ của Triệu Doanh Doanh thì lại hoàn toàn khác với Dương Hạo, dưới cái nhìn của nàng thì lão baby này quá xấu bụng, rõ ràng là nghiền ép đối phương, nhưng giả bộ như không có gì, tiếp đó lặng lẽ nhìn đối phương khoe khoang trước mặt mình, còn CMN làm vai phụ. Là không có đạo đức hay là nhân tính vặn vẹo? Lão baby xấu bụng đến đáng sợ. Hôm trước anh ta thấy câu chúng ta không thích hợp của mình, có lẽ cũng có tâm lý như vậy giờ. Nhưng nếu lão baby của mình thích diễn kịch, vậy mình phải phối hợp rồi. Thế là, Triệu Doanh Doanh hỏi, anh Dương, khi anh ly hôn thì đưa nhà cho vợ cũ à? Bán nhà, sau đó chia tiền, tôi dùng phần của mình để trả nợ. Dương Hạo trả lời thật. Nhưng nghe Dương Hạo trả lời, khóe miệng Triệu Doanh Doanh lại giật giật 2 cái, lão baby này đúng là cho cái thăng liền leo lên. Còn bán nhà trả nợ, thế mà cũng nghĩ ra được. Mà Tần Phong nghe vậy thì choáng váng, hắn không ngờ Dương Hạo không chỉ thất nghiệp mà còn ly hôn và mắc nợ, buff tiêu cực gần như là full rồi. Trong lúc nhất thời, hắn lại thấy Dương Hạo thật đáng thương. Khó trách phải tạo hình tượng giảm cân để tiết kiệm, đại ca này đúng là không có tiền nha. Người chính là như vậy, khi bạn kết giao với người cùng cấp độ thì sẽ hy vọng mình hơn đối phương. Nhưng khi đứng trước mặt một người kém bạn rất nhiều, bộ phận hiền lành sâu trong nội tâm sẽ được khuếch đại lên vô hạn, bạn sẽ thương hại người kia, cam tâm tình nguyện trợ giúp người ta. Thời khắc này, Tần Phong cũng sinh ra ý nghĩ đó, hắn nhìn về phía Dương Hạo, mở miệng an ủi, "Anh Dương, thật ra ly hôn chưa chắc đã là chuyện xấu, bởi vì anh lại sở hữu một mảnh rừng rậm lần nữa. Chỉ cần anh cố gắng, một ngày nào đó nhất định sẽ sở hữu một gốc đại thụ trong khu rừng. Ví dụ như Doanh Doanh rất ưu tú, đúng không Doanh Doanh?" Dứt lời, Tần Phong còn liếc mắt ra hiệu với Triệu Doanh Doanh, ý là phối hợp một chút, an ủi ông chú này đi. Mà bất chợt được hỗ trợ, khiến Triệu Doanh Doanh vui vẻ ra mặt, nàng liên tục gật đầu, "Đúng đúng, lão Tần nói đúng." Triệu Doanh Doanh vừa phụ họa vừa nhìn Tần Phong với ánh mắt tán thưởng, trong lòng thầm cảm khái, lão Tần đúng là biết phối hợp. Dương Hạo cười cười, chú em này còn biết an ủi người nha. Nhưng hắn tin tưởng, giờ phút này Tần Phong nói rất chân thành. Ăn xong, Tần Phong chủ động trả tiền. "Anh Dương, bữa này không mời được, bữa sau tôi mời anh vậy." Tần Phong trả tiền, lại cho Triệu Doanh Doanh một lý do để mời Dương Hạo. Có rảnh lại hẹn." Dương Hạo qua loa một câu. Mà nghe thấy cuộc đối thoại này, Tần Phong mới biết thì ra là Triệu Doanh Doanh mời bữa cơm này, hắn đoán có lẽ Dương Hạo đã giúp Triệu Doanh Doanh chuyện gì đó. "Anh Dương, mới 3 giờ hơn, chúng ta đi dạo một lát đi, không ảnh hưởng đến chuyện đến con." Triệu Doanh Doanh nhìn đồng hồ rồi nói. Cũng được, tôi đang định mua mấy bộ quần áo cho con gái, cô và Tâm Di hỗ trợ tham khảo một chút. 4 giờ 30 phút mới tan học, từ đây qua nhà trẻ chỉ 15 phút nên không cần phải vội." "Hay lắm, tôi rất thích bé gái, có đôi khi còn nghĩ nếu có một đứa con gái thì tốt." Triệu Doanh Doanh không bỏ qua cơ hội để biểu lộ tiếng lòng. Dương Hạo cười không nói, hắn cũng nhìn thấu Triệu Doanh Doanh rồi. Bởi vì Lý Mạn Thù, hắn có loại tâm lý mâu thuẫn với loại phụ nữ này, chẳng qua nếu có thể phát triển thành NPC, vậy hắn cũng không ngại, có thể coi đối phương là công cụ kiếm thưởng. Dù sao dáng người và tướng mạo của Triệu Doanh Doanh cũng không tệ, tuy hơi hám của nhưng cũng coi là ngay thẳng. Phụ nữ muốn ở cùng bạn, luôn thèm thứ gì đó, hoặc là tiền tài, hoặc là sắc. Dương Hạo là một ông chú 35 tuổi, tự nhiên không có nhan sắc, như vậy người ta hướng về tiền tài là không có gì sai.
Mà thông qua hai người trò chuyện, Tần Phong lại nắm giữ được tin tức mấu chốt, hóa ra ông anh này còn có con gái. Buff tiêu cực đã phun rồi. Hắn bỗng nhiên cảm thấy mình hơi nực cười, vừa rồi còn tưởng đối phương là người theo đuổi Tôn Tâm Di. Hễ Dương Hạo có một chiếc gương thì sẽ không thể có loại suy nghĩ này. Sau khi loại bỏ thân phận cạnh tranh của đối phương, Tần Phong thoải mái hơn nhiều, lúc đi dạo cũng cố gắng điều động bầu không khí. Nhưng sau khi đi dạo hai cửa hàng trang phục trẻ em, hắn lại có chút cạn lời. Dương Hạo nói muốn mua quần áo cho con gái, kết quả lại không mất một xu, trái lại thì Tôn Tâm Di và Triệu Doanh Doanh đều mua cho con gái của vị đại ca này hai bộ quần áo. Tần Phong nhìn Dương Hạo một chút, nhịn không được mà thầm đậu xanh rau muống, tuy anh rất nghèo, nhưng nhổ lông dê của mỹ nữ thì không hay lắm nhỉ. Thật ra Dương Hạo cũng bất đắc dĩ, hắn căn bản không định để hai cô gái trả tiền, nhưng hai người đều vụng trộm thanh toán. Triệu Doanh Doanh nói là để xin lỗi, còn Tôn Tâm Di thì nói là cảm ơn. Đinh, phát động nhiệm vụ ngẫu nhiên, phú ông hồi báo. Gieo trồng một hạt giống vào mùa xuân, nhận vạn quả vào mùa thu hoạch. Để người cam tâm tình nguyện đầu tư cho bạn, cảm nhận được vui sướng khi thu hoạch. Nội dung, tiêu phí gấp 100 lần cho Triệu Doanh Doanh và Tôn Tâm Di. Ban thưởng, thẻ học tập X1, thẻ phản hồi tiêu phí 5 lần X1. Khi Dương Hạo đang nghĩ mua cho mỗi người mấy bộ quần áo để đáp lễ, thì âm thanh nhắc nhở đã vang lên. Dương Hạo cũng đã quen với chuyện này, nhưng khi nghe thấy phần thưởng thì mắt hắn vẫn sáng lên. Thẻ phản hồi tiêu phí X5 lần thì không cần nói, đây là thần khí cày tiền. Mà thẻ học tập thì từng xuất hiện trong nhiệm vụ của Vương Tuyết Như, nhưng hắn còn chưa có cơ hội hoàn thành. Nội dung nhiệm vụ là tiêu phí gấp 100 lần, Dương Hạo thầm tính toán, Tôn Tâm Di thanh toán 536 đồng, Triệu Doanh Doanh thanh toán 552 đồng. Gấp 100 lần là 53.600 và 55.200. Cộng lại không đến 110.000, trong thẻ hắn còn hơn 200.000, vẫn đủ. Chủ yếu là tiêu phí xong, số tiền kia sẽ được X5, đây mới là thoải mái nhất. Tâm Di, Doanh Doanh, không mua đồ trẻ em nữa, chúng ta vào LV dạo đi. Tần Phong quyết định thể hiện tài lực của mình trước mặt nữ thần, bỏ hơn chục ngàn để mua cho mình món gì đó, không sai, hắn chuẩn bị mua cho bản thân. Hắn thường xuyên xem video ngắn, có một câu nói rất hay, tiền là cho phụ nữ nhìn, chứ không phải cho phụ nữ tiêu. Tần Phong cảm thấy rất có lý, mời ăn cơm gì gì đó thì không quan trọng, nhưng dùng một khoản tiền lớn thì phải dùng trên người mình. Bởi vì cái gọi là, nếu bạn nở rộ, ong bướm tự bay đến. Nện tiền lên người mình mới có thể hấp dẫn nhiều ong bướm xinh đẹp. Đương nhiên, nếu Tôn Tâm Di nhìn chúng một món đồ không quá đắt, hắn cũng có thể tặng cho đối phương. Nhưng điều kiện tiên quyết là phải có chỗ tốt, ít nhất cũng phải được dắt tay, nếu như có thể hôn thì càng hoàn mỹ. Về phần trực tiếp đi khách sạn, hắn nghĩ cũng không dám nghĩ, dù sao hắn cũng quen Tôn Tâm Di lâu rồi, biết đối phương không phải loại người đó. Lão Tần, anh phát tài rồi ra, LV cũng dám vào, Triệu Doanh Doanh cười trêu. Kiếm tiền không phải để tiêu sao? Tần Phong nhún vai, lại bổ sung, lại nói, cũng không phải mỗi ngày đều mua LV, thỉnh thoảng mua một hai món cũng không sao. Nói xong, Tần Phong lại nhìn về phía Dương Hạo, anh Dương, vào tiệm LV, anh không thể để hai mỹ nữ thanh toán nữa. Đó là tự nhiên. Dương Hạo gật đầu, trong lòng thì lại nghĩ, xin lỗi chú em, hôm nay đại ca không muốn trang bức, nhưng hệ thống cho quá nhiều. Tiêu 110.000, trả lại gấp 5 lần là 550.000 nhân dân tệ. Lãi dòng hơn 400.000, quá thơm, không thể từ chối. Thế là một nhóm 4 người trực tiếp tiến về tiệm LV. Khi đi ngang qua Prada, Tôn Tâm Di nhìn lướt qua tủ kính, lại nhìn thấy chiếc túi xách giống của mình, chợt cảm thấy thỏa mãn. Loại cảm giác này như bạn nhớ nam thần rất lâu, cuối cùng lại bắt được nam thần. Triệu Doanh Doanh cũng nhìn tủ kính một chút, tiếp đó lại nhìn chiếc túi của bạn thân, lòng đầy thèm muốn. Nàng dùng khóe mắt liếc nhìn Dương Hạo, trong lòng đang nghĩ nhất định phải bắt được vị đại ca hào phóng này, làm mẹ kế cho tiểu công chúa nhà giàu, luôn mạnh hơn làm mẹ cho nhà nghèo lô giờ. Tiệm LV nơi này rất rộng, phải gần 300 mét vuông, hơn nữa còn nằm ở khu vực trung tâm của tầng 1, có thể nói tiệm LV này chính là bộ mặt của trung tâm thương mại Tinh Quang. Hết cách rồi, Hermes từ chối lời mời của Tinh Quang. Bởi vậy mọi người đều biết, LV chính là đại ca ở Tinh Quang. Bởi vì tiệm rất rộng lớn nên có rất nhiều mặt hàng, Tần Phong vào cửa tiệm thì chỉ nhìn đồ nam, dáng vẻ như tự vui một mình. Mà Tôn Tâm Di và Triệu Doanh Doanh tự nhiên không có hứng thú đi xem đồ nam với hắn, hai người đi dạo khu túi xách trước, tiếp đó lại qua khu châu báu và trang sức. Châu báu và trang sức của LV không phải sản phẩm chính, phụ nữ càng thích nhãn hiệu Cartier hay Bulgari hơn. Nhưng 2 năm qua, LV cũng đã bắt đầu bỏ nhiều thời gian hơn vào trang sức và châu báu, dù sao lợi nhuận rất cao. Chiếc vòng tay này đẹp quá. Triệu Doanh Doanh dừng bước trước quầy, ánh mắt rơi vào một cái vòng tay nhỏ nhắn tinh xảo, chủ yếu là logo LV phía trên rất đẹp, đeo ra đường rất có mặt mũi. Tôn Tâm Di cũng nhìn theo, cũng bị hấp dẫn. Con gái nha, không ai là không thích loại trang sức này. Nhưng sau khi nhìn giá cả, nàng vô thức nhíu mày. Vòng tay vàng 18K, giá bán 56.500 nhân dân tệ. Quả thực là cướp tiền. Nếu như không có logo LV, nhiều nhất là mấy trăm đồng. Những nhãn hiệu xa xỉ này đúng là không lừa người nghèo. Tiểu thư, ánh mắt ngài thật tốt, đây chính là series mới nhất. Có 2 loại màu sắc, hai vị có thể đeo một đôi kiểu bạn thân. Nhân viên rất nhiệt tình, bởi vì Tôn Tâm Di và Triệu Doanh Doanh đều có khí chất rất tốt, nhất là Tôn Tâm Di còn đeo túi xách Prada kiểu mới, hiển nhiên là có năng lực mua hàng. Hai vị thử một chút đi. Nhân viên nói xong thì lấy 2 chiếc vòng tay cùng một kiểu dáng, một cái màu vàng kim, một cái màu vàng hoa hồng. Triệu Doanh Doanh thì màu vàng kim truyền thống hơn, liền đeo thử, tuy nàng không mua nổi, nhưng cũng không thể biểu hiện ra, nhất định phải tự tin, dù sao đeo thử cũng không mất tiền. Mà Tôn Tâm Di thì hơi do dự, dù sao cũng hơn 50.000, không phải con số nhỏ. Nhưng nàng cũng biết là lúc này không thể sợ, bằng không sẽ mất mặt, thế là nàng cầm chiếc vòng màu vàng hoa hồng lên, so sánh ra thì nàng thích màu này hơn. Tâm Di, thế nào?
Triệu Doanh Doanh cua tay, trên mặt đầy nụ cười, rất đẹp. Tôn Tâm Di gật đầu, không nói đến giá cả. Chiếc vòng tay này đúng là rất đẹp, tuy có ít nguyên tố bắt chước của Cartier, nhưng không trả ngại đến mỹ quan của nó. Nhưng vấn đề là, có thể không nói đến giá cả sao? Hơn 50.000 đấy. Lương tháng của Tôn Tâm Di khoảng 10.000, nói cách khác nàng không ăn không uống nửa năm thì mới đủ tiền mua chiếc vòng tay này. Tâm Di, hai người xem gì vậy? Lúc này Tần Phong cầm một túi mua sắm LV đi tới, hắn vừa mua một chiếc thắt lưng, tốn hơn 5.000. Lão Tần, anh mua gì vậy? Triệu Doanh Doanh thấy túi mua sắm trong tay Tần Phong, hơi giật mình hỏi một câu, nàng không ngờ đối phương mới vào không lâu đã mua đồ rồi. Thắt lưng, chỉ hơn 5.000, cảm giác rất tốt. Tần Phong cười tủm tỉm trả lời một câu, tiếp đó lại nhìn Dương Hạo đang đứng bên cạnh, muốn tìm thấy vẻ khiếp sợ trên mặt vị đại ca này, dù sao chiếc thắt lưng này cũng bằng cả tháng lương của vị đại ca này nha. Thế nhưng đối phương lại rất bình tĩnh, tựa như không nghe thấy hắn nói vậy. Hắn hơi thất vọng, thầm mắng, đại ca, lúc nãy ăn cơm thì rất phối hợp, sao bây giờ lại thành câm điếc rồi? Cảm nhận được ánh mắt khát vọng của chú em này, Dương Hạo cũng đoán được ý của hắn, lập tức phối hợp, một chiếc thắt lưng mà hơn 5.000, quá đắt. Dương Hạo cũng rất có hảo cảm với cậu em này, trang bức thì trang bức, nhưng không đạp mình xuống, cho nên Dương Hạo lựa chọn giúp cậu em này một tay. Dù sao lát nữa mình có thể tổn thương người ta. Tần Phong không ngờ vị đại ca này lại dễ nói chuyện như vậy, trên mặt lập tức lộ ra nụ cười sán lạn, ánh mắt lại rơi vào người Tôn Tâm Di, muốn xem phản ứng của nữ thần, nhưng đối phương chỉ tập trung vào chiếc vòng tay kia. Chiếc vòng tay màu vàng hoa hồng nhỏ nhắn tinh xảo, rất hợp với cổ tay tinh tế và trắng nõn của nàng. Tâm Di, chiếc vòng này rất hợp với em. Tần Phong cảm khái một câu, tiếp đó nhìn về phía nhân viên hỏi, mỹ nữ, vòng tay này bao nhiêu tiền? Nhân viên mỉm cười trả lời, tiên sinh, đây là series mới nhất, trước mắt giá bán là 56.000. Tuy nhiên, nụ cười trên mặt Tần Phong đã biến mất. Một chiếc vòng tay mà 56.000 nhân dân tệ. Lúc này, Triệu Doanh Doanh lại cười tủm tỉm, nói, lão Tần, lẽ nào anh định tặng Tâm Di chiếc vòng này? Nàng và Tần Phong bằng tuổi, đều ở giai đoạn thích khoe khoang, mà Tần Phong lại bắt đầu trang bức từ lúc ăn cơm đến giờ. Triệu Doanh Doanh là một cô gái hám của, cả ngày chỉ nghiên cứu đàn ông, tự nhiên đã nhìn thấu mấy trò vặt này, chỉ là lời nói mà thôi. Lúc này Tần Phong mua một chiếc thắt lưng hơn 5.000 lại chạy đến trang bức, còn kéo lão baby mình nhìn chúng làm vai phụ cho hắn. Triệu Doanh Doanh thật sự không nhìn được, mới nói lại một câu làm hắn nghẹn họng. Trong lòng lại nghĩ, không có đẳng cấp, lại dám trang bức trước mặt lão baby nhà bà. Người ta lái xe sang hơn triệu, từ đầu đến cuối đều khiêm tốn, lại nhìn anh xem, ngoại trừ trang bức thì chính là làm nên cho trang bức, vấn đề là anh cũng không có tư cách đó. Cho nên mới nói, đại lão chân chính đều rất khiêm tốn, giống như lão baby nhà nàng vậy. À, nếu Tâm Di thích thì tất nhiên là được. Tần Phong hơi sửng sốt, tiếp đó kiên trì nói một câu. Chiếc vòng này rất hợp với vị tiểu thư này. Lúc này nhân viên bán hàng tranh thủ xen vào một câu, nàng cũng thấy cảnh này nhiều rồi, rất nhiều liếm cầu sẽ vì thể diện mà tính tiền, mà nàng sẽ không suy nghĩ ví tiền thay cho liếm cầu. Ai bảo đi làm liếm cầu, đáng đời. Nhân viên nói xong lại nhìn Tần Phong với ánh mắt mong đợi, nhưng tài lực của vị liếm cầu này rõ ràng là không đủ. Sau khi chạm vào ánh mắt của nàng thì đã né tránh, tiếp đó móc điện thoại ra, xin lỗi, tôi ra ngoài nghe điện thoại. Dứt lời, Tần Phong cầm điện thoại đi ra chỗ khác. Nhân viên bán hàng nhịn không được mà trợn trắng mắt, trong lòng thì thầm than đáng tiếc, con liếm cầu này không thuần huyết, có một ít liếm cầu dù quét nổ thẻ tín dụng thì cũng phải mua thứ nữ thần thích. Triệu Doanh Doanh thì lại cười lắc đầu, không ngờ nhân viên bán hàng chỉ nói một câu, đối phương đã bị dọa chạy. Tôn Tâm Di thì tháo vòng tay, thả vào trong khay, thật ra cho dù Tần Phong có tặng thì nàng cũng không nhận, món quà này quá quý giá. Tiểu thư, chiếc vòng này rất hợp với ngài. Nhân viên không muốn từ bỏ, tiếp tục khuyên giải. Bọn tôi xem thèm đã. Triệu Doanh Doanh cũng tháo vòng tay xuống. Một chiếc vòng 56.000, nàng cũng không mua nổi. Thật ra nhẫn cùng series cũng rất hợp với hai vị. Nhân viên lại giới thiệu nhẫn, sau đó thành thạo cất hai chiếc vòng tay về chỗ cũ. Nhưng đúng lúc này, một bàn tay bỗng nhiên đặt lên quầy, nhân viên ngẩng đầu lên, tiếp đó người đàn ông hoàn toàn không có cảm giác tồn tại trong suốt quá trình lại nói với nàng, tôi lấy hai chiếc vòng này, ghi hóa đơn đi. À, nhân viên đầu tiên là giật mình, sau đó lại mừng như điên, vâng, tôi làm ngay đây. Nàng làm ở đây 3 năm, đại gia thấy không ít, cũng từng gặp loại người không nói tiếng nào liền tiêu mấy trăm ngàn, cho nên khi Dương Hạo mở miệng nói chuyện, nàng chỉ hơi giật mình một chút, tiếp đó đã phản ứng lại ngay, mình lại gặp được đại gia rồi. Anh Dương, anh định. Nghe thấy Dương Hạo nói vậy, Tôn Tâm Di hơi mờ mịt, vòng tay 56.000, vậy mà Dương Hạo một hơi muốn hai cái. Triệu Doanh Doanh thì lại nghĩ, Dương Hạo lấy hai cái, vậy một cái trong đó có phải là của mình không? Dương Hạo mỉm cười với Tôn Tâm Di, sau đó trực tiếp đi về quầy thu ngân, tiêu sái quét thẻ trả tiền. Tiên sinh, điện thoại của ngài là bao nhiêu, tôi giúp ngài tích điểm. Nhân viên tươi cười nói, dưới cái nhìn của nàng thì vị đại gia này tuyệt đối là khách quen của LV họ, chắc hẳn là có hội viên. Không phải hội viên, Dương Hạo nhàn nhạt đáp một câu. Vậy tôi giúp ngài làm một cái nha. Nhân viên hơi bất ngờ, nhưng lập tức cười trả lời. Cũng được. Dương Hạo gật đầu, sau này có lẽ sẽ dùng đến. Thế là, nhân viên nhiệt tình giúp Dương Hạo làm thẻ hội viên. Anh Dương, có thể add WeChat không? Sau này ngài muốn mua đồ LV, có thể trực tiếp tìm tôi sẽ không gửi quảng cáo làm phiền ngài. Cũng được, WeChat là số điện thoại vừa rồi. Nhân viên phục vụ rất nhiệt tình, cũng rất có ánh mắt, Dương Hạo cũng không tiện từ chối. Vâng, tôi sẽ add ngài. Thấy Dương Hạo đồng ý, nhân viên bán hàng cười rực rỡ hơn. Các nữ nhân viên bán hàng ở đây cũng có tâm lý không khác gì Triệu Doanh Doanh, mục tiêu cuối cùng của các nàng chính là câu được con rể kim quy. Mà đại gia khiêm tốn và hào phóng như Dương Hạo, tuyệt đối là mục tiêu tốt. Anh Dương, ngài và hai vị tiểu thư qua khu nghỉ ngơi chờ một chút, tôi đi lấy hàng. Tiểu Tuyết, qua tiếp đãi ba vị khách quý. Nhân viên dặn dò một câu, tiếp đó bước nhanh vào trong kho. Mà nhân viên gọi Tiểu Tuyết kia thì dẫn ba người đến khu nghỉ ngơi, nhiệt tình dâng trà và đồ ăn vặt.
Một lát sau, nữ nhân viên kia quay lại. Nàng đặt khay lên bàn trà, cười tủm tỉm nhìn Tôn Tâm Di và Triệu Doanh Doanh. Hai vị tiểu thư, mời kiểm tra. Chuyện này, Tôn Tâm Di nhìn về phía Dương Hạo, trên mặt viết đầy chấn kinh và dầu dĩ. Mặc dù biết Dương Hạo đã trả tiền, cũng đoán được Dương Hạo muốn tặng cho mình và Triệu Doanh Doanh, nhưng khi nhân viên đưa vòng tay đến trước mặt, nàng vẫn cảm thấy rất không chân thật. Chủ yếu là quá khiếp sợ, không nói lời nào đã bỏ hơn 100.000 cho hai chiếc vòng tay, thần thái kia như tiêu 10 đồng tiền vậy. Hai người tặng quà cho hề hề, tôi cũng không thể không đáp lại. Dương Hạo nói một câu, nội tâm thì đang điên cuồng thúc giục hai người mau kiểm hàng, để hắn còn kết toán phần thưởng. Cảm ơn anh Dương. Triệu Doanh Doanh thì không dầu dĩ như Tôn Tâm Di, nàng cười cảm ơn, tiếp đó cầm vòng tay màu vàng lên và nghiêm túc kiểm tra. Cảm ơn Dương đại ca. Tôn Tâm Di cũng nói tiếng cảm ơn, rồi cầm vòng tay màu vàng hoa hồng lên xem, nói không thích là không thể nào, nàng chỉ cảm thấy món quà này quá quý giá, thật sự không dám nhận. Hai vị tiểu thư, tôi giúp hai người xin 2 bình nước hoa, coi như là tặng phẩm, ngoài ra còn có một ít nước hoa dùng thử của LV chúng tôi. Câu Triệu Doanh Doanh và Tôn Tâm Di kiểm hàng xong, nhân viên lại đưa một túi mua sắm qua, bên trong có 2 chai nước hoa 100ml, cùng 10 mấy chai 10ml nước hoa dùng thử. Cảm ơn. Triệu Doanh Doanh vui mừng không thôi, nàng thường xuyên nghiên cứu hàng hiệu, biết tặng phẩm của LV nổi tiếng là ít, mà vị nhân viên này lại tặng cho họ rất nhiều, giá trị 2 chai nước hoa này đã bằng chiếc thắt lưng kia của Tần Phong rồi. Đương nhiên là vì Dương Hạo tiêu phí quá 100.000 nên mới được tặng phẩm quý giá như vậy, thứ hai là đối phương cũng muốn giữ một khách hàng lớn như Dương Hạo. Khi bán hàng, Triệu Doanh Doanh cũng sẽ dùng cách này, nếu như nàng cảm thấy đối phương là khách hàng lớn, có thể quay lại nhiều lần thì sẽ tặng thêm để tăng hảo cảm. Không cần khách khí. Sau này hai vị tiểu thư cần gì cứ tìm tôi. Nếu thuận tiện có thể add WeChat. Nhân viên khách khí đáp lại, theo nàng thì Triệu Doanh Doanh và Tôn Tâm Di cũng là khách hàng tiềm năng, cho dù hai người không mua nổi, nhưng người đàn ông của họ thì có năng lực đó, ví dụ như anh Dương khiêm tốn này. Đinh, chúc mừng ký chủ hoàn thành nhiệm vụ, phú ông hồi báo. Khi Tôn Tâm Di, Triệu Doanh Doanh và nhân viên đang add WeChat của nhau, âm thanh nhắc nhở của hệ thống đã vang lên. Một giây sau, tài khoản của hắn có thêm 565.000 nhân dân tệ. Trong ba lô của hệ thống thì có thêm một tấm thẻ học tập. Dương Hạo lập tức kiểm tra thuộc tính của tấm thẻ này, sau khi sử dụng sẽ nhận được năng lực xem qua là nhớ và năng lực học tập siêu cấp, thời hạn 24 giờ. Xem qua là nhớ, đúng là rất mạnh. Dương Hạo đã vào trung niên, trí nhớ đã có dấu hiệu suy yếu, năng lực học tập cũng không sánh bằng lúc trẻ, mà thẻ học tập này có thể giúp hắn bù đắp trí thức. Nếu lợi dụng tốt tấm thẻ này, trình độ văn hóa của Dương Hạo sẽ tăng mạnh, điều này rất quan trọng với một phú ông. Những nhà giàu mới nổi có trình độ văn hóa thấp kém kia, cuối cùng cũng chỉ có thể là nhà giàu mới nổi, không thể đi xa. Nhân viên nhiệt tình tiễn ba người ra khỏi cửa hàng. Mà lúc này, chú em Tần Phong còn đang giả bộ gọi điện thoại ở bên cạnh cửa, thấy ba người đi ra thì lại hai tiếng, rồi mới kết thúc trò chuyện. Tâm Di, xin lỗi, vừa rồi có khách hàng tranh chấp với huấn luyện viên, tôi là quản lý, không thể không xử lý. Tần Phong nói xong, lại nhìn thấy túi mua sắm trên tay Tôn Tâm Di và Triệu Doanh Doanh. Chiếc túi này không to, nhìn qua chắc là trang sức hoặc nước hoa gì đó. Tâm Di, Doanh Doanh, hai người mua gì vậy? Chính là chiếc vòng tay kia. Triệu Doanh Doanh đắc ý trả lời một câu, tiếp đó lại bổ sung, anh Dương tặng, anh ấy nói là cảm ơn tôi và Tâm Di đã mua quần áo cho hề hề. Nghe vậy, Tần Phong lập tức ngây người, trợn trừng mắt nhìn Dương Hạo, trong mắt tràn đầy khiếp sợ. Không đúng, anh CMN không phải shipper sao? Kết quả một hơi mua 2 cái vòng tay hơn 50.000. Đùa gì vậy? Anh Dương, Doanh Doanh đang đùa đúng không? Tần Phong vẫn không dám tin, lập tức mở miệng hỏi. Cậu thấy thế nào? Dương Hạo cười hỏi lại. Tôi cảm thấy Doanh Doanh đang đùa, Tần Phong nói. Dương Hạo cười, cũng không đáp lại, chỉ vỗ vỗ vai chú em này, cũng không sớm nữa, tôi phải đi đón con gái, hẹn gặp lại. Tâm Di, Doanh Doanh, hai người đi dạo tiếp hay là tôi đưa hai người về? Dương Hạo nhìn về phía Triệu Doanh Doanh và Tôn Tâm Di. Không đi dạo nữa, chúng tôi đi về với anh. Triệu Doanh Doanh lập tức trả lời, nàng còn muốn ở chung với lão baby thêm một lúc, dù chỉ là 10 phút. Tôn Tâm Di cũng gật đầu, chuyện vừa rồi quá ảo, nàng phải trở về tiêu hóa một chút. Xe tôi cũng để bên dưới, cùng đi đi. Bởi vì Dương Hạo không trả lời chính diện, nên Tần Phong cho rằng hắn chấp nhận lời suy đoán Triệu Doanh Doanh nói đùa. Dù sao cũng là 110.000, mà Dương Hạo căn bản không phải người có thể lấy ra 110.000. Nhất là lý do của Triệu Doanh Doanh còn rất vớ vẩn, nói là Dương Hạo đáp lễ, nhưng Tôn Tâm Di và Triệu Doanh Doanh chỉ bỏ hơn 1.000 để mua trang phục trẻ em mà thôi, nói đáp lễ thì 2 chai nước hoa là ok rồi. Một nhóm 4 người đi thang máy xuống tầng hầm, Tần Phong chủ động nói, Tâm Di, Doanh Doanh, hay là để tôi đưa hai người về đi. Anh Dương phải đi đón con, đừng lãng phí thời gian của anh ấy. Khi nói chuyện, vị này còn múc chìa khóa xe ra, sau đó ấn xuống, chiếc Audi A4L ở cách đó không xa liền sáng lên. Audi A4L của Tần Phong là khoản 2013, hắn bỏ 80.000 để mua xe qua tay 4 lần, bình thường có thể lừa một ít người không hiểu xe, dù sao trong suy nghĩ của dân chúng bình thường, Audi cũng rất sang chảnh. Không cần, chúng tôi ngồi xe anh Dương là được. Triệu Doanh Doanh lập tức từ chối, có xe sang không ngồi, lại đi ngồi xe cùi của anh à? Được rồi, xe anh Dương để ở đâu? Lúc hỏi, Tần Phong vô thức quét mắt qua tầng hầm, tiếp đó liền nhìn thấy chiếc Yang Wang U8 đầy khí thế ở cách đó không xa. Con ngươi của hắn co rút lại, nhịn không được mà kêu lên, CMN, có người mua chiếc xe này thật. Bỏ hơn triệu mua BID, đầu óc tuyệt đối CMN có vấn đề. Này chú em, không thể nói vậy, đã là năm 2024 rồi, Mãn Thanh đã vong hơn 100 năm, chúng ta phải tự tin lên. Dương Hạo vỗ vỗ vai của Tần Phong, cậu em này còn trẻ, tư tưởng lại không theo kịp thời đại. Thời đại mặt trăng nước ngoài tròn hơn mặt trong nước đã qua, tố chất dân chúng đã tăng lên, thời đại video ngắn đã phá vỡ rất nhiều định kiến của hàng trong nước. Mặc dù nước ngoài vẫn dẫn trước ở rất nhiều lĩnh vực, nhưng chúng ta không thể tự coi nhẹ bản thân, phủ định sự tiến bộ của mình.
Anh Dương, có lẽ anh không biết, chiếc xe kia là BYD Yangwang U8, giá sàn hơn 1,2 triệu đấy. Tuy mấy năm gần đây, xe nội địa ngày càng tốt hơn, nhưng BYD hơn triệu thì đúng là, vấn đề là còn có người mua thật. Đích, khi Dương Hạo đang đậu xanh rau muống, liền thấy Dương Hạo móc chìa khóa và ấn xuống. Một giây sau, chiếc Yangwang U8 liền sáng lên. Anh, chuyện này. Tần Phong triệt để ngây người, nhìn chằm chằm Dương Hạo, trong mắt viết đầy khiếp sợ. Dương Hạo cười cười, tiếp đó khoát tay với Tần Phong, "Cậu em, hẹn gặp lại." Nói xong, hắn đi thẳng đến bên cạnh xe, mở cửa ngồi vào trong. "Lão Tần, sau này nhớ học anh Dương, khiêm tốn một chút." Triệu Doanh Doanh không bỏ qua cơ hội bổ một đao, tiếp đó liền kéo Tôn Tâm Di leo lên xe. Tần Phong thì sửng sốt nửa ngày mới lấy lại tinh thần. Không ngờ cả một buổi chiều hôm nay, mình lại trang bức trước một đại lão lái Yangwang U8. Lúc này nhớ lại, chỉ thấy lúng túng không thôi. Tuy hắn nói người mua Yangwang U8 là đầu óc có vấn đề, nhưng không thể phủ nhận là loại người này thật CMN có tiền, bởi vì có thể bỏ hơn triệu để mua Yangwang U8, khả năng cao chỉ coi như là mua một món đồ chơi mà thôi. Như vậy xem ra, chuyện Dương Hạo mua 2 chiếc vòng tay cũng là thật rồi, CMN, rõ ràng là đại gia, lại nói mình là shipper. Lẽ nào anh lái Yangwang U8 đi ship? Tần Phong điên cuồng đậu xanh rau muống. Cửa nhà trẻ. Dương Hạo vừa đến thì đã bị Trương Quế Lan kéo đến hỏi chuyện xem mắt. "Tiểu Dương, cậu và cháu gái tôi nói chuyện thế nào? Hôm nay gặp mặt không thích hợp lắm." Dương Hạo nhún vai. Nhất định là Doanh Doanh lại giở trò rồi. Trương Quế Lan cau mày nói, con bé này cả ngày chỉ muốn tìm người có tiền, không thực tế chút nào. Người có tiền cũng không phải kẻ ngu, đã 27 tuổi rồi, kẻ có tiền muốn tìm cũng tìm mấy cô bé 20. Trương Quế Lan nhìn rất thoáng, mà lời này cũng là thật, đàn ông có tiền tự nhiên thích các cô gái trẻ tuổi xinh đẹp. Trên thực tế, không chỉ là đàn ông có tiền, mà là đàn ông thì đều thích trẻ tuổi xinh đẹp. Chỉ là với đại đa số đàn ông bình thường, mỹ nữ trẻ tuổi xinh đẹp là tài nguyên khan hiếm, cũng chỉ có thể xem trên video ngắn mà thôi. Khi Trương Quế Lan đang phàn nàn, nhà trẻ cũng mở cửa. Rất nhanh, Hề Hề và đám bạn nhỏ được giáo viên dẫn ra ngoài. "Ba ba, ba ba." Hề Hề vừa vẫy tay, vừa vui sướng gào thét. Giang Ngọc Kỳ cũng nhìn thấy Dương Hạo, gật đầu với hắn, rồi ra hiệu Hề Hề có thể đi. Tiểu nha đầu lập tức chạy như bay đến bên cạnh ba ba. Dương Hạo thì không người bế con gái lên, vừa đi về phía xe vừa nói, "Hôm nay có vui không?" "Vui nha, hôm nay học cái gì?" "Cô Kỳ Kỳ dạy bọn con đọc thơ cổ." "Thơ gì?" Dương Hạo tò mò hỏi. Hề Hề chớp chớp đôi mắt to, nghiêm túc suy tư một lát, tiếp đó mới ngây ngô đọc, "Ngỗng ngỗng ngỗng, ngỗng ngỗng ngỗng." Hề Hề không ngừng lặp lại ba chữ này, hiển nhiên là đã quên sạch mấy câu sau rồi. Khóe miệng Dương Hạo giật giật, hắn cảm giác con gái bảo bối của mình thật sự không có năng khiếu học tập, điểm này có vẻ là di truyền từ hắn. "Ngỗng ngỗng ngỗng rồi gì nữa?" Dương Hạo truy vấn, phải cho tiểu nha đầu này một ít áp lực. "Ngỗng ngỗng ngỗng." Cặp mắt to của Hề Hề đảo vòng vòng, cho người một loại cảm giác CPU sắp nổ. Bỗng nhiên, mắt Hề Hề sáng rực, nói to, "Ngỗng ngỗng ngỗng, nồi sắt hầm ngỗng lớn, nhổ lông nấu nước, dầu hành vào nồi trước." "Ba ba, đây chính là thơ cổ mà cô Kỳ Kỳ dạy chúng con." Hề Hề chu miệng nhỏ, dáng vẻ như ba ba mau khen con. Mà Dương Hạo thì mặt đen lại, khóc cười không xong. "Ngỗng ngỗng ngỗng, nồi sắt hầm ngỗng lớn." Còn thơ cổ, cũng không biết tên nhóc con nào mix bài thơ này. Chỉ sợ Lạc Tân Vương cũng không chịu nổi. Nhưng ảo mà là, sau khi nghe bài vịnh ngỗng này của Hề Hề, Dương Hạo nhất thời lại quên mất bài gốc. "Hề Hề, con xác định cô Kỳ Kỳ đã dạy các con bài thơ này?" Dương Hạo hỏi lại. "Đúng nha." Hề Hề gật đầu rất mạnh. Dương Hạo thở dài, nói, "Vậy con nghe thử bài thơ này của ba đi, ngỗng ngỗng ngỗng, khúc hạng hướng thiên ca, bạch mao phủ lục thủy, hồng trưởng bát thanh ba." À, hình như là bài này. Cờ Dương Hạo đọc xong bài vĩnh ngỗng, khuôn mặt nhỏ nhắn của Hề Hề lập tức lộ ra vẻ giật mình. Bài vừa rồi là con học của ai? Bành Hạo Hiên. Hề Hề suy nghĩ một chút, tiếp đó nói ra một cái tên. Sau này không được học theo tên nhóc đó. Dương Hạo dặn dò một câu, vâng. Hề Hề cười tủm tỉm gật đầu, tiếp đó bỗng nhiên chuyển chủ đề, cũng không biết hôm nay dì có đến nấu món ngon cho con không nữa. Con rất thích ăn đồ dì nấu. Dương Hạo bất đắc dĩ xoa xoa đầu tiểu nha đầu, giải thích, Hề Hề, dì phải đi làm, không thể mỗi ngày đều đến nấu ăn cho chúng ta. Vậy có thể để dì không đi làm không, giống như mẹ trước kia? Hề Hề chớp đôi mắt to hỏi. Vậy con phải hỏi gì rồi? Dương Hạo cười đáp lại một câu. Vậy con hỏi gì? Ba ba, cho con mượn điện thoại. Hề Hề có lực chấp hành rất mạnh, lập tức muốn gọi cho dì. Dương Hạo do dự một chút, vẫn lấy điện thoại đưa cho tiểu nha đầu. Hề Hề thành thạo tìm được WeChat của dì, tiếp đó trực tiếp gọi video call. Anh rể, có chuyện gì không? Giọng nói của Lý Mạn Nhi truyền ra. Dì, là con nha. Hề Hề vui vẻ nói chuyện, tiếp đó lại dứt khoát hỏi, dì có thể không đi làm không nha? Không được, dì phải đi làm để kiếm tiền nuôi bản thân. Lý Mạn Nhi trả lời. Hề Hề hơi thất vọng, nhưng rất nhanh hai mắt đã sáng lên. Dì, con nghĩ đến một biện pháp có thể để dì không cần đi làm. Biện pháp gì? Lý Mạn Nhi hăng hái hỏi. Để ba ba nuôi dì nha. Hề Hề thành thật trả lời, tiếp đó còn nhìn ba ba đang bế mình, tựa như đang trưng cầu ý kiến của ba ba. Mặc dù là đồng ngôn vô kỵ, nhưng Lý Mạn Nhi nghe thấy lời này cũng không biết nên nói thế nào. Dương Hạo một tay nâng trán, tranh thủ thời gian lấy điện thoại và chuyển chủ đề. Mạn Nhi, em chưa tan tầm à? Đúng, còn đang trên đường đi phỏng vấn, tối nay sẽ về rất muộn. Lý Mạn Nhi đáp. Nếu như về quá muộn, không thể về túc xá thì về nhà ngủ đi, nếu cần anh đón thì cứ gọi điện. Dương Hạo dặn dò. Vâng, dì, con ở nhà chờ dì nha. Lúc này, Hề Hề lại xen vào một câu. Hề Hề phải nghe lời ba ba, nhớ ôn tập tiếng Anh, dì sẽ kiểm tra nha. Dì, tạm biệt. Hề Hề vội vàng đưa tay ra ấn lên nút màu đỏ trên màn hình điện thoại. Lúc này Hề Hề mới thở phào một hơi. Dương Hạo trợn trắng mắt, đều nói con gái giống cha nhiều hơn, cái khác thì khó nói, nhưng phương diện học tập thì đúng là di truyền từ hắn.
Dương Hạo từ nhỏ đã đầu óc linh hoạt, nhưng vừa học đã thấy mệt rã rời, lúc đi học thì gần như không bao giờ tập trung vào học tập, trình độ luôn nằm ở trung hạ du trong lớp, mãi đến lớp 12, mẹ ép hắn phải học, thành tích mới tăng lên, cuối cùng thi được vào cao đẳng. Dương Hạo cảm thấy con gái bảo bối của mình có khả năng cao là vô duyên với con đường học tập, tuy nhiên, khác với mình, tiểu nha đầu này rất tốt số, 5 năm tuổi thì cha đã kích hoạt hệ thống, đời này nhất định hưởng vinh hoa phú quý không hết. Cùng lúc đó, tiểu khu Vọng Giang, Triệu Doanh Doanh hưng phấn chụp ảnh chiếc vòng tay mới, chụp mọi góc độ. Tâm Di, chúng ta chụp chung đi, kiểu bạn thân. Lúc này, Tôn Tâm Di cũng cầm vòng tay chụp mấy tấm ảnh, đang nghĩ có nên đăng lên vòng bạn bè hay không. Đây là lần đầu tiên nàng sở hữu một món trang sức đắt tiền như vậy, còn là nhãn hiệu LV, nàng không phát giác ra, lòng hư vinh của mình đã sinh sôi rất nhanh. Lúc trước Tôn Tâm Di không quá để ý đến các loại đồ hiệu này, thứ nhất là nàng không quá hứng thú, thứ hai là nàng luôn cảm thấy những thứ này cách mình rất xa. Nhưng bây giờ thì khác, nàng có túi xách Prada, còn có vòng tay LV, khi bạn chưa từng có, bạn sẽ không cảm thấy gì. Thế nhưng khi bạn sở hữu chúng, bạn sẽ có một loại cảm giác ưu việt khó hiểu, thế giới quan và tiêu phí quan của bạn sẽ vì thế mà thay đổi. Cho nên một trong những cách để hủy một người chính là đưa người này đi kiến thức việc đời, để người này sống cuộc sống nghĩ cũng không dám nghĩ đến, sau một thời gian lại đánh trở về nguyên hình. Ví dụ điển hình nhất là game show biến hình ký, những đứa bé ở trong núi kia được đi ra ngoài vốn là chuyện tốt, nhưng sau khi chúng trải qua cuộc sống hậu đãi trong thành thị, cuối cùng lại đưa chúng trở về núi, loại cảm giác chênh lệch và đả kích kia là có thể hiểu được. Thậm chí còn làm thế giới quan của rất nhiều trẻ em sụp đổ, tính cách thay đổi, vốn là một đứa bé ngoan ngoãn hiểu chuyện, lại biến thành làm bừa làm càn. Hiện giờ Tôn Tâm Di vẫn chưa ý thức được, nội tâm của mình đã phát sinh thay đổi. Dưới sự đề nghị của Triệu Doanh Doanh, hai người lại chụp mấy tấm ảnh chung, tất nhiên, mấu chốt chính là vòng tay trên tay hai người. Chụp xong, Triệu Doanh Doanh lại chỉnh sửa một chút, sau đó đăng lên vòng bạn bè, như Zalo, đính kèm văn tự, kiểu bạn thân nha, cảm ơn Dương đại ca. Phía sau còn có một emoji cực thích, đồng thời thẳng nguồn gốc của vòng tay, Dương đại ca. Chỉ có con gái mới hiểu được việc nhắc tên một người đàn ông ở trong vòng bạn bè là có ý nghĩa gì. Phát biết Triệu Doanh Doanh cũng nuôi cá trong áo, mà những con cá kia thỉnh thoảng sẽ tặng quà cho nàng cũng sẽ đăng lên vòng bạn bè, nhưng xưa nay đều không nhắc tên của đối phương. Lần này nàng công khai thân phận người tặng quà, đồng thời cũng không ẩn mấy con cá trong ao, có thể thấy nàng đã hạ quyết tâm, cho dù hồ cá nổ cũng không quan tâm. Mà sau bài đăng này, đám bạn bè của nàng tự nhiên là hâm mộ không thôi, vừa like vừa gửi tin đến hỏi. Doanh Doanh, chúc mừng lên bờ nha. Oa, lần này câu được cá lớn rồi. Doanh Doanh, vòng tay này phải mấy chục ngàn nha. Chị Doanh Doanh, phát tài đừng quên chị em nha. Nhìn các loại tin nhắn, khóe môi Triệu Doanh Doanh cong lên, trên mặt toàn là vẻ đắc ý. Tôn Tâm Di thấy bạn thân đăng bài thì có rất nhiều like, thế là nàng cũng đăng ảnh. Mà văn án của Tôn Tâm Di thì đơn giản hơn, vòng tay rất đẹp, cảm ơn anh Dương. Phía sau là một emoji hưng phấn, tinh tinh, chỉ một lát sau, WeChat không ngừng vang lên, là hai bạn cùng phòng thời đại học. Từ Đình, Tâm Di, cậu lại yêu đương sau lưng mình, mau kể cho mình nghe. Triệu Lộ Lộ, Tâm Di, bạn trai cậu hào phóng quá, vòng tay LV nhà. Cùng lúc đó, phía dưới bài đăng cũng có rất nhiều bình luận. Chị, đừng yêu đương mà. Anh Dương này là ai vậy? Nữ thần có bạn trai, tan nát cõi lòng. CMN, vòng tay hơn 50.000, nghèo khó đã hạn chế trí tưởng tượng của tôi, Tôn Tâm Di chỉ ẩn cha mẹ và họ hàng, những người khác đều thấy hết. Phòng tập bác lực. Chu Linh ngồi sau quầy lễ tân chợt kêu lên, "Lệ Lệ, mau xem vòng bạn bè của Tôn Tâm Di." "Sao vậy?" Vu Lệ Lệ đang lướt TikTok, thật ra nàng cũng có tin tức muốn chia sẻ cho Chu Linh. Nàng lướt đến một video rất thú vị, một mỹ nữ gợi cảm ngồi sau xe điện, phối văn là hút hết bao thuốc trong BMW kép, vẫn không nghĩ ra mình thua ở chỗ nào. Góc độ quay không tốt lắm, chỉ có thể nhìn thấy mặt bên của mỹ nữ chân dài kia, nhưng Vu Lệ Lệ vẫn cảm thấy hai người này rất quen mắt, rõ ràng là Dương Hạo và Tôn Tâm Di mà. Nhưng bởi vì Chu Linh phản ứng quá mạnh nên nàng vẫn thoát khỏi TikTok, mở WeChat, tiếp đó nhìn thấy bài đăng mới của Tôn Tâm Di. Đây là vòng tay LV. Vu Lệ Lệ mặt mũi tràn đầy khiếp sợ, mắt đều to hơn 2 vòng. Là anh Dương tặng, vòng tay này tuyệt đối không rẻ, có lẽ phải 1-20 ngàn, Chu Linh nói. Có lẽ vậy, nhưng đồ trang sức của LV không bán chạy lắm. Vu Lệ Lệ lấy lại tinh thần, giọng điệu hơi chua chua, đầu tiên là túi xách Prada, bây giờ là vòng tay LV, bây giờ nàng chỉ muốn tát cho mình một phát, tại sao hôm đó lại giao vị thần tài này cho Tôn Tâm Di chứ? Nói chuyện gì vậy? Lúc này, Mạnh Ngọc Ngọc cũng xuất hiện, nàng vốn định đi lấy nước uống, thấy hai người to to nhỏ nhỏ, tự nhiên cũng thấy tò mò. Ngọc Ngọc, đến đúng lúc lắm, vòng tay này bao nhiêu? Chu Linh phóng to ảnh và điện thoại qua cho Mạnh Ngọc Ngọc. Đây là kiểu mới của LV, hình như là hơn 50.000, ai mà giàu vậy. Vị đại sư trà đạo Mạnh Ngọc Ngọc này rất có nghiên cứu với đồ hiệu, có thời gian rảnh thì sẽ đi dạo một vòng, nàng cũng có ấn tượng với chiếc vòng tay này. Hơn 50 ngàn. Chu Linh và Vu Lệ Lệ liếc nhau, đều khiếp sợ mà há hốc miệng, hai người còn tưởng chỉ 1-20 ngàn thôi. Tuy là trang sức LV không được hoan nghênh như Cartier hay Bulgari, nhưng người ta vẫn là hàng hiệu đỉnh cấp, hơn 50 ngàn cũng là bình thường. Mạnh Ngọc Ngọc cười nói một câu, tiếp đó lại hỏi lại, Linh Linh, cô còn có người bạn giàu có như vậy à? Đây là Tôn Tâm Di, Chu Linh giải thích. Mạnh Ngọc Ngọc lập tức thấy khó chịu toàn thân. Anh Dương, lại là anh Dương tặng, Lệ Lệ làm hại mình rồi. Mạnh Ngọc Ngọc ngửa mặt lên trời thở dài, nàng làm việc ở đây 1 năm rưỡi, cũng gặp được một ít kẻ có tiền, nhưng lần đầu tiên nhìn thấy người hào phóng như Dương Hạo. Chỉ mấy ngày ngắn ngủi, đã nện hơn 100 ngàn lên người Tôn Tâm Di rồi. Nàng quả thực không dám tưởng tượng, nếu có một người bạn trai như vậy, cuộc sống sẽ như thế nào chứ? Vu Lệ Lệ lại vừa hâm mộ vừa đố kỵ. Nếu biết anh Dương kia là đại gia, thì nàng đã tự lên rồi. Muốn câu cá lớn lâu như vậy, kết quả lại tặng cá lớn cho người khác, hiện giờ nàng không hối hận đến xanh ruột, mà là đen ruột.
Loại cảm giác này giống như bạn nói cho người khác biết vé số giải đặc biệt nhưng người khác mua, bạn thì không mua. Quá CMN bực mình. Chiếc vòng này càng nhìn càng đẹp. Lúc này, Chu Linh lại cảm thán một câu, nếu có tặng mình một chiếc thì tốt. Nếu có người tặng tôi một cái, tôi cũng muốn kết thúc độc thân. Mạnh Ngọc Ngọc nửa đùa nửa thật. Ngọc Ngọc, tôi không nghe nhầm chứ, cô muốn cái gì? Lúc này, khách hàng nam mà Mạnh Ngọc Ngọc vừa dạy kèm xong cũng đi đến, tên này vì nịnh nọt Mạnh Ngọc Ngọc nên đã mua 30 tiết dạy kèm. Kết quả chỉ thỉnh thoảng được tiếp xúc tứ chi khi dạy kèm, muốn tiến thêm một bước mà không có cơ hội. Cho nên khi hắn nghe thấy Mạnh Ngọc Ngọc nói, chỉ cần tặng nàng thứ gì đó thì nàng sẽ kết thúc độc thân, vị liếm cẩu của Mạnh Ngọc Ngọc này rất hưng phấn. Anh Từ, anh muốn tặng tôi à? Mạnh Ngọc Ngọc cười tủm tỉm nhìn đối phương. Chỉ cần là cô thích, tôi nhất định sẽ tặng. Anh Từ vung tay rất hào phóng. Hay lắm, chính là chiếc vòng tay này. Mạnh Ngọc Ngọc cầm điện thoại của Chu Linh, đưa cho hắn xem. Anh Từ nhìn thấy logo LV trên chiếc vòng tay, khí thế lập tức yếu đi mấy phần, nhưng miệng vẫn rất cứng, chẳng phải một chiếc vàng tay thôi sao, anh đây tặng cô là được. Anh Từ, anh không hỏi giá chiếc vòng này à? Bởi vì đối phương vẫn luôn liếm Mạnh Ngọc Ngọc nên Vu Lệ Lệ cũng coi như quen thuộc. Ngọc Ngọc thích là được. Anh Từ ra vẻ không thiếu tiền, nhưng vẫn thuận miệng hỏi một câu, bao nhiêu vậy? Chỉ hơn 50.000 thôi, đối với anh Từ mà nói thì chỉ là tiền lẻ. Mạnh Ngọc Ngọc cười tủm tỉm đáp. Nhưng sau khi nghe thấy giá cả, khóe miệng anh Từ giật giật vài cái, hắn vốn cho rằng chỉ 1-20 ngàn, khẽ cắn môi cũng mua nổi, không ngờ lại hơn 50.000, cái giá này đã vượt qua dự tính của hắn. Vòng tay LV nha, cũng đáng cái giá này. Ngây người vài giây, anh Từ gật đầu một cái, tiếp đó vẫy tay với Mạnh Ngọc Ngọc, Ngọc Ngọc, tôi đi trước, có gì liên hệ WeChat. Dứt lời, anh Từ bước nhanh ra khỏi phòng tập. Mạnh Ngọc Ngọc khẽ lắc đầu, thật ra nàng cũng hiểu rõ tài lực của vị này, biết đối phương không gánh nổi, nhưng vừa rồi nàng vẫn nói vậy, chẳng may đối phương máu dồn lên não thì sao? Nhưng sự thật chứng minh, đối với người bình thường mà nói, nếu chỉ là 1-20 ngàn thì có lẽ sẽ cắn răng quét thẻ tín dụng, nhưng hơn 50.000 thì không phải vấn đề máu dồn lên não nữa. Đúng thật là, còn nói chỉ cần Ngọc Ngọc thích là được. Kết quả vừa nghe giá xong thì đã bỏ chạy, Vu Lệ Lệ bĩu môi. Chủ yếu là quá đắt, một chiếc vòng tay mà hơn 50.000, đúng là không hợp thói thường. Chu Linh cảm khái một câu, tiếp đó còn nói thêm, cũng không biết anh Dương kia làm gì, mới mấy ngày đã tiêu hơn 100.000 lên người Tôn Tâm Di rồi. Đúng rồi, Linh Linh, Ngọc Ngọc, hai người xem video này đi. Vu Lệ Lệ vừa nghĩ đến video trên TikTok, lập tức đưa cho hai người xem. Đây không phải là Tôn Tâm Di và anh Dương sao? Không sai, chính là họ. Chu Linh và Mạnh Ngọc Ngọc cũng nhận ra hai người trong video. Chu Linh liếc nhìn số liệu, lại cảm khái, video này lại có hơn 300.000 like, hơn 70.000 bình luận. Anh Dương này quá khiêm tốn, lại còn đi xe điện, Mạnh Ngọc Ngọc cảm thấy rất khó tin. Chính là vì quá khiêm tốn, cho nên tôi mới nhìn nhầm, Vu Lệ Lệ hối hận không thôi. Mà lúc này, Mạnh Ngọc Ngọc lại suy nghĩ rất nhanh, tiếp đó liền nghĩ ra một cơ hội để nói chuyện với S. Nàng cầm ly giữ nhiệt đi vào phòng nghỉ, nhưng không vội lấy nước, mà mở TikTok tìm video vừa rồi, tải về rồi gửi cho Dương Hạo. Vị đại sư trà đạo này đã add WeChat của Dương Hạo vào ngày hôm qua, nhưng nàng không hành động bừa bãi, bởi vì quà chủ động sẽ làm cho đàn ông có loại cảm giác mình cực kỳ giá rẻ, cho nên dù nàng đã quyết định chủ động xuất kích, nhưng vẫn cần chờ một cơ hội. Mà bây giờ, thời cơ đã đến rồi, gửi video xong, nàng lại gửi một đoạn văn cho Dương Hạo. Anh Dương, người trong video là anh và Tâm Di đúng không? Hai người nổi tiếng trên mạng rồi đấy. Khi Dương Hạo nhận được WeChat thì mới đưa Hề Hề vào phòng vẽ tranh, ở độ tuổi như Hề Hề, rất nhiều phụ huynh sẽ báo danh các lớp năng khiếu, mà Hề Hề tương đối hứng thú với vẽ vời, nên Dương Hạo báo danh một lớp vẽ tranh, mỗi tuần 2 tiết, mỗi tiết 50 đồng, cũng không tính đắt. Một tiết là 60 phút, Dương Hạo đang ngồi trong phòng nghỉ dành cho phụ huynh, hắn mở video Mạnh Ngọc Ngọc gửi, tự nhiên cũng nhận ra người trong video là hắn và Tôn Tâm Di. Ai lại nhàm chán như vậy? Quay thì quay, còn đăng lên mạng nữa. Xem video xong, Dương Hạo không khỏi đậu xanh rau muống. Lúc này, Mạnh Ngọc Ngọc lại gửi tin đến, anh Dương, video này được hơn 300.000 like rồi, anh có thể vào TikTok xem. Gửi xong, Mạnh Ngọc Ngọc còn gửi link kết nối. Dương Hạo liền tò mò ấn vào xem. Phối văn của video là hút hết bao thuốc trong BMW kép, vẫn không hiểu mình thua ở chỗ nào. Một video chỉ mười mấy giây lại có hơn 360.000 like, hơn 70.000 bình luận. Không nói cái khác, chỉ đôi chân dài này cũng có thể ngồi ghế phụ Porsche nhà. Đầu năm nay những cô gái như này rất hiếm, hy vọng cô gái này hạnh phúc. Cùng đi xe điện, thế nhưng tôi còn không tìm được cả bạn gái. Mẹ kiếp, tôi đi Mercedes cũng không hiểu nổi. Không thấy mặt không bình luận, nói không chừng rất xấu thì sao? Lại lừa tôi đi mua xe điện đúng không? Đôi chân này có thể chơi cả năm nha. Khi Dương Hạo đang hăng hái xem bình luận, âm thanh nhắc nhở của hệ thống chợt vang lên, đinh, phát động nhiệm vụ, phú ông danh vọng. Là một phú ông, không thể như vô danh tiểu tốt, phải sở hữu sức ảnh hưởng to lớn với xã hội, không ngừng gia tăng danh vọng trong xã hội. Nhiệm vụ, đăng ký tài khoản TikTok, tích lũy danh vọng. Chú, phú ông không phải con hát, không thể lộ mặt trên truyền thông xã giao, không thể dựa vào truyền thông xã giao để kiếm tiền. Ban thưởng: 1, mỗi khi tăng một fan, coi là 2 điểm danh vọng, ban thưởng 2 đồng. 2, mỗi khi tăng một like, coi là 1 điểm danh vọng, ban thưởng 1 đồng. 3, khi điểm danh vọng lên đến 50 triệu, nhiệm vụ chính tuyến cộng 1%. Khi thấy nội dung nhiệm vụ, Dương Hạo cũng không hứng thú lắm, hắn là kẻ chắc chắn sẽ trở thành tỷ phú, còn chơi video ngắn làm gì, nhưng khi hắn nhìn thấy phần thưởng thì lập tức thay đổi suy nghĩ. Đại gia cũng là người nha, có phần thưởng thưởng, vậy thỉnh thoảng chia sẻ cuộc sống của mình cũng không sao. Dương Hạo tự nhiên có tài khoản TikTok, nhưng tài khoản này đăng ký khi còn làm tiệm lẩu, ID là tiệm lẩu Dương Ký, trước mắt có hơn 2.000 fan. Nhưng ý của hệ thống là để hắn đăng ký một tài khoản TikTok khác, cho nên hắn trực tiếp đăng ký một tài khoản khác, ID là chú Dương đang giảm cân.
Bởi vì gần đây đang giảm cân nên Dương Hạo thường xuyên xem các video về phương diện này trên TikTok. Hắn thấy một số TikToker làm cái này cũng có lưu lượng khá ổn, cho nên hắn định thử bắt đầu chia sẻ việc giảm cân của mình, thăm dò sâu cạn rồi tính sau. Nói làm liền làm, mấy ngày nay Dương Hạo cũng chụp một ít ảnh tập luyện của mình và Tôn Tâm Di, hắn vốn định ghi chép lại quá trình giảm cân của mình thôi. Lúc này lại có đất dụng võ, hắn sửa sang lại mấy tấm ảnh không lộ mặt mình, rồi ban bố tác phẩm đầu tiên, văn án là ngày thứ 3 giảm cân cùng huấn luyện viên. Sau đó lại thêm các thẻ hashtag như giảm cân, tập gym, nghe nói sẽ có nhiều lưu lượng hơn. Tuyên bố tác phẩm, không có gì bất ngờ xảy ra, không có bọt nước nổi lên. Dương Hạo đang xem trên kênh YouTube BB Mê Chuyện, suy nghĩ một chút, rồi trực tiếp bỏ 300 mua quảng bá. Lúc tiệm lẩu Dương Ký còn hoạt động, hắn cũng dùng tiền quảng bá, vẫn có chút hiệu quả. Quả nhiên, nửa tiếng sau, tác phẩm đầu tay của hắn đã có chút lưu lượng. Rất nhanh đã thu hoạch được mười mấy like và mấy bình luận. Đại ca, đây mà gọi là giảm cân à? Tôi cũng ngại không muốn vạch trần anh. Chụp huấn luyện viên đi, thích xem. Tác phẩm tiếp theo mà không có huấn luyện viên, tôi trực tiếp tố cáo. Đây là phòng tập ở đâu, tôi cũng muốn đi tập. Có huấn luyện viên như vậy, lo gì không gầy. Nhìn thấy mấy bình luận này, Dương Hạo cũng cạn lời. CMN nó, đây là video giảm cân, kết quả lại hấp dẫn một đám háo sắc. Tác phẩm này của hắn có 5 tấm ảnh, trong đó có một tấm có bóng lưng của Tôn Tâm Di, có thể thấy vòng eo tinh tế của nàng, làn da trắng nõn nà, mấy giọt mồ hôi óng ánh long lanh, chiếc quần yoga phác họa ra đường cong mông eo xinh đẹp, bao quanh cặp đùi đẹp thon dài thẳng tắp. Chỉ với dáng người này, không xem mặt cũng làm người ta có ý nghĩ kỳ quái. Nhưng mấy bình luận này cũng làm cho Dương Hạo tìm thấy mật mã của lưu lượng, hắn bỗng nhiên hiểu cho những streamer kia. Lộ một chút, đúng là có lưu lượng thật. Nhưng trong ảnh có Tôn Tâm Di, chung quy vẫn phải nói với người ta một tiếng, thế là hắn gửi bài đăng này cho Tôn Tâm Di, cũng nói mình chuẩn bị ghi chép lại quá trình giảm cân và đăng lên TikTok. Tôn Tâm Di thì không quan tâm lắm đến chuyện này, dù sao nàng cũng thường xuyên xuất hiện trong các video tuyên truyền của phòng tập. Hơn nữa nàng cũng có tài khoản TikTok, ID là Girl Gym Tâm Di, đã có hơn 5.000 fan. Đối với những huấn luyện viên thể hình như nàng, nếu có thể vận doanh tài khoản TikTok cũng là một chuyện có lợi, thậm chí có thể trực tiếp đổi nghề. Nhưng đường đua này cạnh tranh rất mạnh, bởi vì rất nhiều nữ TikToker, streamer đi con đường này. Video của Tôn Tâm Di thì khá quy củ, mà những người kia thì thôi không phải bàn, lại phối hợp thêm công năng làm đẹp của app. Một cô gái 5 điểm trong hiện thực, vài phút đã biến thành mỹ nữ 9 điểm, làm đám háo sắc mê đến thần hồn điên đảo. Cho nên dù Tôn Tâm Di rất xinh đẹp và gợi cảm, nhưng lại không có ưu thế gì trên internet, bởi vì đám người kia đều có ngực như đu đủ, chân dài hơn mạng, dù sao chỉ cần biết chỉnh sửa là được. Lúc hề hề tan học, tác phẩm này của Dương Hạo có tổng cộng 22 like, hắn cũng có 14 fan. Dựa theo quy tắc của hệ thống, 14 fan giá trị 28 đồng, 22 like giá trị 22 đồng, tổng cộng 50 đồng, trước mắt thua lỗ 250 đồng. Dương Hạo cảm thấy con số này như đang châm biếm mình, hệ thống ban bố nhiệm vụ để hắn cày tiền, kết quả hắn còn thua lỗ. Cũng may đây chỉ là tạm thời, hiệu quả quảng bá là 24 giờ, phía sau còn có thể tăng lên. Ba, con đói, đi ra khỏi lớp học, hề hề nhìn xe ăn vặt ven đường và nói, mấy thứ này không tốt cho sức khỏe, trở về nhà ba làm cho con ăn. Xe ăn vặt bán xiên chiên và cá mực chiên, Dương Hạo làm ngành ăn uống vài chục năm, cũng biết các chiêu trò trong này, quán ven đường hầu như toàn dùng dầu kém chất lượng. Tất nhiên, không bài trừ một ít thương gia dùng dầu tốt và thực phẩm tươi sống, nhưng chi phí sẽ tăng mạnh, Dương Hạo không dám đánh cược lương tâm của họ. Thật ra người lớn thỉnh thoảng ăn một ít thì không sao, nhưng Dương Hạo không dám để hề hề ăn mấy món này. Thế nhưng cá mực rất thơm nha. Ăn hàng hề hề đã nuốt nước miếng. Như vậy đi, trở về nhà ba làm cá mực cho con ăn. Dương Hạo ôm Dương Hạo vào ngực, nhanh chóng đi qua xe ăn vặt, sau đó nhét tiểu nha đầu vào xe. Sau đó, hắn đi đến chợ mà mua cá mực, về nhà thì bắt đầu xử lý, rồi dùng nồi chiên, bắt đầu chiên cá mực. Oa, thật là thơm. Ba thật là lợi hại. Dương Hạo mang cá mực lên bàn ăn, hề hề lập tức sáng mắt lên, sau đó không kịp chờ đợi, bắt đầu nhét cá mực vào miệng nhỏ. Ăn từ từ, không ai rảnh với con. Dương Hạo cưng chiều sờ sờ đầu nhỏ của con gái bảo bối, hề hề gật đầu như gà mổ thóc, miệng vẫn nhai, quai hàm phình lên như con chuột khoét kho thóc. Dương Hạo lộ ra nụ cười, loại cảm giác này có lẽ chỉ có người có con gái mới hiểu được. 9 giờ tối, quốc tế giả nhật. Vương Tuyết Như dỗ con gái ngủ rồi lao vào tắm, nhưng nàng lại bắt đầu nhớ lại những chuyện phát sinh lúc trưa. Vị Dương đại ca kia cao to mạnh mẽ, tùy tiện cũng phải hơn 20 phút, mà Thẩm Minh Sơn lại nói cho nàng biết, đàn ông ở độ tuổi này nhiều nhất là 5 phút, nhưng thực tế hắn chỉ có 2-3 phút. Cũng không biết tối nay người phụ nữ nào sẽ chịu đựng cái 2-3 phút của hắn. Thẩm Minh Sơn nói tối nay không về, tự nhiên là đi lêu lổng rồi. Nghĩ tới đây, nàng lại không kìm nổi mà nghĩ đến bóng dáng cao to kia, dư bị thời khắc mỹ diệu lúc trưa. Nàng híp mắt lại, mặc cho dòng nước cọ rửa thân thể, trên mặt tràn đầy vẻ hưởng thụ. Nhưng chỉ dư vị thì trung quy vẫn không thể gãi đúng chỗ ngứa, một ý nghĩ to gan chợt xuất hiện trong đầu nàng. Thẩm Minh Sơn không có nhà, như vậy nàng có thể gọi Dương đại ca tới không? Ý nghĩ này vừa xuất hiện, làm thế nào cũng không thể xua tan. Tắm xong, nàng nằm trên giường, chằn chọc một lúc lâu vẫn không thể ngủ nổi, quỷ thần xui khiến nàng cầm điện thoại, tiếp đó gửi WeChat cho Dương Hạo, hình như máy hút mùi lại hỏng rồi, trong nhà, hề hề đã ngủ say. Dương Hạo đang xem tác phẩm đầu tay của mình, trước mắt có 65 like, tài khoản của hắn tăng thêm 20 fan. Mà số liệu hầu như không tăng lên nữa, 300 tiền quảng bá chắc là đã tiêu hao hết. Thu nhập 105 đồng, lỗ 195 đồng. Tác phẩm đầu tiên phổ biến thất bại, nhưng cũng không phải là không có thu hoạch. Dương Hạo quyết định nghe lời đám háo sắc kia, lần sau sẽ quay chụp Tôn Tâm Di nhiều hơn, hoặc là các nữ huấn luyện viên gợi cảm khác. Đúng rồi, có thể quay Mạnh Ngọc Ngọc nhiều một chút, đám háo sắc kia nhất định sẽ thích.
Nghĩ tới đây, hắn mở WeChat, chiều nay Mạnh Ngọc Ngọc gửi video cho hắn, khi đó hắn bận xem video, sau đó lại có nhiệm vụ nên không trả lời đối phương, ít nhiều có chút không lễ phép. Thế là Dương Hạo liền đáp một câu, vẫn bận đến giờ, cảm ơn đã chia sẻ. Mà lúc này, Mạnh Ngọc Ngọc đang cầm điện thoại, đồng thời nói chuyện với 3 tên liếm cẩu, những liếm cẩu này thỉnh thoảng phải cho ăn một chút, như vậy mới có thể liếm hăng hái hơn. Cho nên khi Dương Hạo gửi tin, nàng lập tức nhìn thấy. Mạnh Ngọc Ngọc lập tức vui sướng, nàng còn tưởng vị này không thèm trả lời mình nữa. Tuy nhiên, nàng cũng không trả lời ngay, như vậy có vẻ quá rẻ, mà lặng lẽ suy nghĩ nên nói cái gì. Một bên khác, Dương Hạo nhắn cho Dương Hạo, bỗng nhiên lại nhận được tin của Vương Tuyết Như, hình như máy hút mùi lại hỏng rồi. Nhìn thấy tin nhắn của vị thiếu phụ xinh đẹp này, Dương Hạo đầu tiên là sửng sốt, tiếp đó mới phản ứng kịp. Đây mà là máy hút mùi hỏng à? Đây là khơi thông cống thoát nước mà. Nhưng Vương Tuyết Như gửi tin lại làm cho Dương Hạo có cơ hội hoàn thành nhiệm vụ. Nhiệm vụ đầu tiên khi NPC số 1 Vương Tuyết Như online chính là đêm ngọt ngào, ban thưởng thẻ học tập X1, điểm thuộc tính X2. Dương Hạo rất hứng thú với điểm thuộc tính, nhưng bởi vì Thẩm Minh Sơn tồn tại nên hắn cảm thấy không có cơ hội làm nhiệm vụ này. Tuyệt đối không ngờ Vương Tuyết Như lại chủ động gửi tin nhắn tinh, khi Dương Hạo đang nghĩ xem làm cách nào để đến nơi hẹn, đối phương lại thu hồi tin nhắn này. Lần này Dương Hạo lại cười, hiển nhiên là nội tâm Vương Tuyết Như cũng không bình tĩnh. Đã đọc rồi, Dương Hạo nhắn lại. Giờ phút này, Vương Tuyết Như thấy Dương Hạo trả lời thì toàn thân nóng lên, sau khi gửi tin thì nàng đã hối hận, rõ ràng giữa trưa mới 2 lần, buổi tối lại ám chỉ như vậy, đối phương sẽ nghĩ mình như nào chứ? Cho nên sau khi gửi được mười mấy giây, nàng tranh thủ thu hồi, trong lòng còn nghĩ chắc Dương Hạo chưa đọc được. Kết quả đối phương trả lời rất nhanh, một câu nói đơn giản nhưng lại tựa như lột sạch quần áo của nàng. Việc đã đến nước này, Vương Tuyết Như cắn răng trả lời, tên kia ra ngoài lêu lổng, không có nhà. Dương Hạo thấy tin này thì híp mắt lại, chỉ cần là đàn ông, nhận được loại tin nhắn này thì cực kỳ khó bình tĩnh, huống chi là đối phương có bắp ở trên người. Hắn quay đầu nhìn Hề Hề đang ngủ say trên giường, lại lâm vào dãy dụa. Thật ra theo hắn hiểu thì tiểu nha đầu này sẽ ngủ một giấc đến sáng, chỉ cần mình về sớm một chút thì sẽ không sao. Thế nhưng chẳng may thì sao? Chẳng may nửa đêm Hề Hề tỉnh dậy không thấy ba ba, bị dọa sợ thì làm sao giờ? Chẳng may Hề Hề ở nhà một mình và xảy ra chuyện thì sao? Quên đi, vẫn là con gái bảo bối quan trọng hơn. Đối với một nữ nhi nô như Dương Hạo, làm ra loại quyết định này cũng không khó. Mà khi hắn đang chuẩn bị trả lời Vương Tuyết Như, bỗng nhiên nhận được WeChat của Lý Mạn Ni, anh rể, em vừa mới xong việc, không thể về ký túc xá nữa, chỉ có thể qua chỗ anh ngủ nhờ. Nhìn tin nhắn này, Dương Hạo không khỏi bật cười, đây là buồn ngủ lại có người đưa gối mà. Hắn lập tức đáp, em đang ở đâu, muộn rồi, để anh qua đón. Không cần, em ở rất gần nhà anh, gọi xe là được, Lý Mạn Ni đáp. Vậy lên xe thì gửi biển số xe cho anh. Dương Hạo căn dặn xong, tiếp đó lại trả lời Vương Tuyết Như, 1 tiếng sau sẽ đến. Mà Vương Tuyết Như nhận được tin này thì bắt đầu khẩn trương, dù sao nàng cũng chưa từng làm chuyện như vậy. Mặt khác, tuy Thẩm Minh Sơn không có nhà, nhưng có con gái ở nhà, ngủ ngay phòng bên cạnh. Nàng bỗng nhiên thấy hối hận, vừa khẩn trương lại vừa khủng hoảng. Nàng thế mà lại chủ động hẹn một người đàn ông vào nhà. Đây là chuyện mà trước kia nàng nghĩ cũng không dám nghĩ. Một bên khác, Dương Hạo lại nhận được tin của Lý Mạn Ni, nàng đã lên xe, hắn liền đi xuống lầu, tiếp đó đi thẳng ra cổng tiểu khu. Tiểu khu hắn thuê là một nơi sửa lại, đèn đường trong khuôn viên đã vỡ hết, căn bản là tối om. Tuy trị an nơi này khá tốt, nhưng một cô gái xinh đẹp đi đường vào ban đêm cũng không an toàn cho lắm. Chờ vài phút, một chiếc taxi dừng lại trước cổng. Lý Mạn Ni đẩy cửa xuống xe, thấy Dương Hạo đang chờ ở ven đường thì lập tức ấm áp, cười vẫy tay với Dương Hạo, "Thật ra anh không cần xuống đón em. Bên trong tối lắm, anh không yên tâm lắm." Dương Hạo thuận miệng trả lời một câu, "Đúng rồi, lát nữa anh không đi lên, Lưu Tử Phong hẹn anh ra uống rượu, có lẽ tối nay anh sẽ ngủ nhà cậu ta, sáng mai mới về. Cho nên, tối nay Hề Hề giao cho em." "À, được rồi." Lý Mạn Ni gật đầu, trong lòng cũng hơi áy náy, theo nàng thì anh rể cố tình rời đi để tránh hiểm nghi, bởi vì trong nhà chỉ có một phòng, thay quần áo và tắm rửa đều không tiện. Nhưng nàng vừa áy náy lại còn có chút thất vọng, cũng không biết từ đâu mà có. Hai người đi trong khuôn viên tối om, trò chuyện đến công việc của Lý Mạn Ni, mà khi đi qua trạm biến áp, một con mèo hoang bỗng nhiên chui ra, còn kêu meo một tiếng. Lý Mạn Ni giật mình kêu lên, vô thức nhào vào trong ngực Dương Hạo. Thật ra Dương Hạo cũng bị giật mình, nhưng chỉ sửng sốt một chút, tiếp DPS hắn liền cảm nhận được một thân thể mềm mại chui vào trong ngực mình, theo đó là một mùi thơm nhàn nhạt đặc hữu trên người nàng. Không có gì, chỉ là mèo hoang thôi. Dương Hạo an ủi, vỗ nhẹ lên lưng Lý Mạn Ni. Mà Lý Mạn Ni lấy lại tinh thần, cũng vội vàng thoát khỏi lồng ngực của Dương Hạo, nhưng gương mặt nàng cũng đỏ lên, cũng may là có bóng đêm che giấu cho nàng. Đi đến dưới lầu, Dương Hạo đưa mắt nhìn cô em vợ trước này đi lên lầu mới rời đi. Nơi này của hắn cách quốc tế giả Nhật khoảng 15 phút lái xe, rất nhanh Dương Hạo đã lái xe đến nơi, vất vả lắm mới tìm được một chỗ đỗ rất xa cổng chính của tiểu khu. Đỗ xe xong, hắn lại đi mua 2 ly trà sữa, vì có thể thuận tiện tiến vào tiểu khu, hắn còn cố tình mặc áo khoác shipper chuột túi, lại phối hợp với 2 ly trà sữa, bảo vệ đương nhiên không ngăn cản. Tiến vào tiểu khu, hắn quen việc dễ làm, đi đến cửa nhà của Lý Mạn Ni, còn chưa kịp gửi WeChat báo, cửa phòng đã mở ra, hiển nhiên vị thiếu phụ này vẫn luôn chờ ở cửa. Chờ Dương Hạo vào phòng, nàng nhẹ nhàng đóng cửa lại, tiếp đó làm một thủ thế yên lặng. Dương Hạo cười gật đầu, ánh mắt vô thức rơi lên người thiếu phụ xinh đẹp, lúc này nàng mặc một chiếc váy ngủ màu đỏ bằng tơ lụa, cổ áo rất thấp, lọt vào mắt là núi non trùng điệp, một mảnh trắng xóa. Hơn nữa bên trong rõ ràng là chân không, đỉnh nhô lên hết sức rõ ràng. Dương Hạo thay dép, trực tiếp bế thiếu phụ đi vào phòng ngủ chính. Vương Tuyết Như không ngờ Dương Hạo lại to gan như vậy, nàng bị giật nảy mình, đôi chân vô thức đá 2 cái, kết quả chiếc dép lê bên trái rơi xuống. Mà khi dép lê tiếp xúc với mặt sàn, phát ra một tiếng vang trầm, điều này làm tim Vương Tuyết Như đập nhanh hơn mấy phần, sợ con gái sẽ bừng tỉnh.
nhưng khúc nhạc dạo này cũng để cho nàng thành thật hơn, không còn dám giãy giụa nữa, sợ phát ra tiếng động. Tiến vào phòng ngủ, Dương Hạo thuận tay khóa trái cửa phòng, tiếp đó trực tiếp thả thiếu phụ trước cửa sổ sát đất trong phòng ngủ chính. Lúc trưa hắn đã muốn mở khóa bản đồ này, nhưng buổi sáng thì sợ người bên tòa nhà đối diện nhìn thấy, hiện giờ công năng quay phim của điện thoại rất biến thái, không đảm bảo hai người sẽ trở thành tài liệu của người khác. Mà bây giờ thì khác, phòng ngủ tối om, đối diện thì vẫn sáng đèn, mơ hồ có thể nhìn thấy bóng người di chuyển. Dưới tình huống này, Dương Hạo và Vương Tuyết Như có thể nhìn thấy đối phương, nhưng đối phương không nhìn thấy họ, điều này không khỏi gia tăng kích thích. Mà đối với Dương Hạo mà nói, tối nay được chồng chất đầy bắp, cô gái trong ngực là vợ Thẩm Minh Sơn, con gái họ còn ngủ phòng bên cạnh, nơi này còn là địa bàn của Thẩm Minh Sơn. Thế là rạng sáng, kết thúc làm thợ máy, Dương Hạo ôm thiếu phụ xinh đẹp nở nang trong ngực, nhỏ giọng trò chuyện. Âm thanh nhắc nhở của hệ thống vang lên, đinh, kiểm tra thấy kỳ chủ giảm 1,5 kg, trước mắt nặng 93 kg. Ban thưởng 300.000 nhân dân tệ. CMN, dĩ nhiên lại giảm được 1,5 kg. Nghe thấy âm thanh nhắc nhở, Dương Hạo rất kinh ngạc, tuy giai đoạn đầu giảm cân nhanh hơn, nhưng mỗi ngày giảm 1 kg đã là rất kinh rồi, hôm nay lại giảm 1,5 kg. Dương đại ca, anh mệt thì chúng ta nghỉ sớm một chút. Lúc này, giọng nói dịu dàng của Vương Tuyết Như vang lên bên tai, hắn cúi đầu nhìn thiếu phụ xinh đẹp trong ngực, đại khái đã hiểu vì sao hôm nay lại giảm tận 1,5 kg. Sửa máy hút mùi cũng rất mệt nha. Mỗi lần đều là đầu đầy mồ hôi, đặc biệt là tiêu hao rất nhiều năng lượng, mà một khi năng lượng không đủ, sẽ đốt cháy mỡ trong cơ thể để bổ sung năng lượng cần thiết. Cho nên sửa máy hút mùi cũng coi như là một phương pháp giảm cân. Hay lắm, nhất cử lưỡng tiện. Dương Hạo rất vui vẻ, hắn nghỉ ngơi một lúc liền cảm thấy phải tiêu hao thêm năng lượng. So với tập luyện khô khan, hắn càng thích loại vận động này hơn. Thế là, bàn tay ôm eo thon bắt đầu từ từ đi xuống. Vương Tuyết Như mị nhãn như tơ, người đàn ông này không hề giống với 35 tuổi. Sáng sớm hôm sau, 6 giờ sáng Dương Hạo đã rời khỏi nhà Vương Tuyết Như. Hắn đặt đồng hồ báo thức, ép mình phải dậy sớm một chút, dù sao con gái của Vương Tuyết Như cũng ở nhà, nếu như bị ngăn ở trong phòng thì không hay lắm. Tuy vẫn còn sớm, nhưng khuôn viên tiểu khu đã có không ít người tập thể dục sáng và dắt chó đi dạo. Khi đi ngang qua hai bác gái, Dương Hạo còn nghe thấy hai người nói, người trẻ tuổi bây giờ thật là vất vả, sớm như vậy đã phải đi ship. Người kia đáp, đúng vậy, nhìn dáng vẻ run chân kia, chắc là mệt muốn chết rồi. Nghe thấy hai người nói vậy, Dương Hạo vô thức xoa xoa bắp đùi, 35 tuổi hoàn toàn không thể so được với lúc 25, tuy tối hôm qua vẫn rất khỏe khoắn, nhưng hiện giờ hắn giống như bị móc sạch, hai chân lơ mơ. Đinh, chúc mừng ký chủ hoàn thành nhiệm vụ đêm ngọt ngào. Ban thưởng, thẻ học tập X1, điểm thuộc tính X2. Khi Dương Hạo đang suy tính đến vấn đề bồi bổ, âm thanh nhắc nhở đã vang lên. Mắt Dương Hạo sáng lên, lúc này hắn mới nhớ ra, mình đến đây là để hoàn thành nhiệm vụ. Hắn tranh thủ thời gian mở bảng hệ thống, quả nhiên, trong ba lô có thêm một tấm thẻ học tập và 2 điểm thuộc tính. Thẻ học tập thì chưa vội, nhưng điểm thuộc tính thì có thể thêm. Chọn điểm thuộc tính, click sử dụng. Trước mắt Dương Hạo xuất hiện một loạt lựa chọn. Chiều cao, 1m82, một điểm thuộc tính tăng 1 cm. Lại còn có thể tăng chiều cao, ngon. Dương Hạo cảm khái một câu, nhưng chiều cao của hắn đủ xài rồi, không cần lãng phí điểm thuộc tính. Cân nặng, 93 kg, trước mắt cân nặng vượt chỉ tiêu, một điểm thuộc tính giảm 0,5 kg. À, còn có thể dùng để giảm cân. Đây là BUG đúng không? Nếu có đủ điểm thuộc tính, hắn có thể hoàn thành nhiệm vụ giảm cân luôn, đến khi đó không chỉ có thêm mấy triệu, mà tiến độ còn tăng 1%. Dương Hạo hơi đồng lòng, nhưng trước mắt hắn chỉ có 2 điểm thuộc tính, dù dùng để giảm cân thì cũng không có ý nghĩa quá lớn. Hắn tiếp tục nhìn xuống. Độ dài, 14 cm, một điểm thuộc tính tăng 1 cm, chờ đã, đây là, mặt Dương Hạo bỗng đen xì. CMN, hệ thống đang bôi nhọ mình sao? Phỉ báng mình đúng không? Ông đây rõ ràng là 18 cm. Tuy trong lòng đang điên cuồng đậu xanh rau muống, nhưng Dương Hạo lại động lòng. Chỉ cần 4 điểm thuộc tính, hắn có thể đạt đến 18 cm rồi. Đối với một người đàn ông mà nói, cái này rất quan trọng. Tiếp đó còn có thể tăng khỏe mạnh 70, trí lực 78, võ lực 65, hình như khỏe mạnh tăng thêm 2 điểm. Dương Hạo nhớ lúc trước khỏe mạnh là 68, chẳng lẽ vì mấy ngày nay tập luyện và ăn uống có quy luật. Dương Hạo cảm thấy khả năng này rất cao, lúc trước ẩm thực và thói quen sinh hoạt của hắn không tốt lắm, hiện giờ không còn áp lực sinh tồn, hắn lại thay đổi chế độ ẩm thực, chỉ số khỏe mạnh tăng lên cũng là bình thường. Nếu có thể gia tăng, vậy thì không cần lãng phí điểm thuộc tính. Cuối cùng là trí lực và võ lực. Bây giờ là xã hội pháp trị, võ lực không cần thiết lắm, hơn nữa Dương Hạo cũng không hiểu võ lực của hệ thống tính thế nào. Hắn cảm thấy mình đánh nhau cũng không tệ, dù sao hắn cũng có ưu thế chiếu cao và cân nặng, nếu là người bình thường, hắn có thể 1 đánh 2. Nhưng võ lực chỉ có 65, không cao lắm. Trí lực thì tương đối hư ảo, tuy hệ thống đánh giá là 78, nhưng Dương Hạo cảm thấy mình cũng coi như là loại người thông minh, hơn nữa tăng 2 điểm trí lực, có lẽ cũng không thay đổi gì. Quên đi, vẫn tăng vào chỗ có thể thay đổi rõ ràng đi. Đinh, sử dụng điểm thuộc tính thành công. Độ dài cộng 2 cm. Kèm theo âm thanh nhắc nhở, Dương Hạo bỗng cảm thấy bụng dưới hơi nóng, gánh nặng của quần lót như nặng hơn chút. Nis, lần sau có thể cho thiếu phụ xinh đẹp một niềm vui bất ngờ. Dương Hạo hài lòng đi ra khỏi tiểu khu. Nhưng khi bảo vệ nhìn thấy Dương Hạo thì lại lộ ra vẻ nghi ngờ, hắn nhớ là mình không thấy shipper nào tiến vào tiểu khu mà, sao lại có một người đi ra rồi? Chẳng lẽ đối phương là chủ nhà ở đây? Shipper bây giờ giàu như vậy sao, có thể mua được nhà ở đây rồi? Bảo vệ tràn đầy hoài nghi. Lúc này, một chiếc BMW kép màu đen ở cổng vào hầm bỗng nhiên bấm còi. Theo tiếng còi dồn dập, cửa sổ xe cũng hạ xuống, Thẩm Minh Sơn đeo kính gọng vàng vẫy tay với bảo vệ, nhắc thanh chắn lên, lại là tên kia. Thẩm Minh Sơn trở về nhà thay quần áo, hôm qua uống quá nhiều, còn nôn ra người.
Nhưng bởi vì Thanh Chắn lại là, hắn cũng lại nhìn thấy Dương Hạo đi ra khỏi tiểu khu. Hắn nhớ chưa hôm qua về nhà lấy quần áo, cũng là tình huống này. Đúng là bám dai như đỉa. Tuy nhiên, cuối cùng vẫn là một tên shipper, sáng sớm đã phải ra ngoài đi làm. Mệt chết tên chó hoang. Thẩm Minh Sơn thầm nghĩ. Lái xe xuống tầng hầm, Thẩm Minh Sơn quay về nhà. Lúc này Vương Tuyết Như đang chuẩn bị bữa sáng cho con gái, nghe thấy tiếng mở cửa thì tim nàng đột nhiên nhảy lên, vội vàng đi ra ngoài. Tuyết Như, em quên khóa cửa. Thẩm Minh Sơn biết vợ mình có thói quen khóa cửa, nhưng tối hôm qua rõ ràng là không khóa trái. Hình như vậy. Lúc này, nội tâm của Vương Tuyết Như vẫn hơi sợ, nếu Dương Hạo đi muộn hơn một chút, khả năng cao là sẽ gặp phải. Vương Tuyết Như thì không sợ gì, nhưng tiếp theo còn phải kiện tụng ly hôn, nàng muốn chiếm phần lớn tài sản thì rất khó. Thẩm Minh Sơn thì không để ý đến Vương Tuyết Như bối rối, nói chính xác hơn là hắn không quá quan tâm đến mụ vợ này. Tất cả cô em trong kỹ thuật viên tối hôm qua đều trẻ tuổi hơn Vương Tuyết Như, cũng biết chơi hắn, lúc này hắn còn đang mệt mỏi. Quần áo bẩn, có rảnh thì giặt đi. Thẩm Minh Sơn cởi quần áo ném lên ghế sofa, tiếp đó đi thẳng vào phòng ngủ, chuẩn bị tìm quần áo khác, kết quả vừa đi vào phòng thì hắn đã ngửi thấy một mùi quen thuộc. Thẩm Minh Sơn nhíu mày, tranh thủ thời gian lật thùng rác bên giường, chỉ có mấy tấm khăn giấy, cũng không có bao cao su. Hắn lại tìm tòi một vòng, cũng không tìm thấy dấu vết nào của người thứ ba, lúc này mới thở phào. Bởi vì mình ăn chơi đàng điếm bên ngoài, tình trạng cơ thể ngày càng kém, cho nên không thỏa mãn được Vương Tuyết Như. Hắn biết điểm này, lúc trước cũng từng phát hiện Vương Tuyết Như tự giải quyết, cho nên hắn đoán tối qua Vương Tuyết Như cũng tự giải quyết. Dù sao con gái cũng đang ở nhà, không thể dẫn đàn ông về nhà được. Có lẽ thỉnh thoảng cũng phải chú ý đến Vương Tuyết Như. Trong lòng Thẩm Minh Sơn nghĩ vậy, tiếp đó thì thay quần áo mới. Hắn vốn còn định đi xem con gái, nhưng cửa phòng con gái vẫn đóng, chắc vẫn đang ngủ nên không làm phiền. Tuyết Như, anh đi đây. Trên đường trở về, Lý Mạn Thù gửi cho hắn một chỗ ăn sáng, cho nên hắn vội vàng đi đón đối phương. Vương Tuyết Như đã quay lại phòng bếp, chỉ một tiếng. Trong lòng thì đang tính đến việc chuyển chỗ ở. Hôm qua nàng đã bàn với luật sư rồi, hôm nay sẽ lên tòa khởi tố ly hôn. Trong thời gian làm việc, tòa án sẽ báo cho Thẩm Minh Sơn. Là chuyện ly hôn thì Vương Tuyết Như không muốn tự nói với Thẩm Minh Sơn, bởi vì nàng rất hiểu Thẩm Minh Sơn, đối phương quá nửa sẽ lại quỳ xuống cầu xin tha thứ, sử dụng thủ đoạn khóc lóc la lối, sẽ còn đến tìm cha mẹ nàng. Cho nên Vương Tuyết Như không định ra mặt, tất cả giao cho luật sư, đồng thời đã nói với cha mẹ, lần này cha mẹ cũng ủng hộ nàng. Mẹ, sáng nay ăn gì vậy? Khi Vương Tuyết Như đang suy tính hôm nay chuyển chỗ hay là ngày mai, thì con gái Thẩm Y Nặc đã xuất hiện. Nặc, sáng nay ăn sandwich. Bởi vì tối qua hơi mệt, sáng nay Vương Tuyết Như cũng không có làm món gì phức tạp, nàng chiên 2 quả trứng và vài miếng thịt xông khói, chuẩn bị chế tạo 2 cái sandwich và một bình sữa bò. Con thích sandwich mẹ làm nhất. Thẩm Y Nặc nở nụ cười sán lạ, tiếp đó đột nhiên hỏi, hôm qua mẹ gặp ác mộng à? Không có mà. Vương Tuyết Như nghi ngờ lắc đầu, không hiểu vì sao con gái đột nhiên hỏi như vậy. Thế nhưng mẹ kêu rất to, nhất định là cực kỳ sợ nha. Trên mặt Thẩm Y Nặc hiện ra vẻ lo lắng, nhưng thân là mẹ, Vương Tuyết Như lại lúng túng đến đỏ bừng cả mặt. Một bên khác, Dương Hạo đi mua 3 bữa sáng, sau đó mới trả về phòng thuê. Ba trở về rồi. Ba còn mua bữa sáng. Lúc này Lý Mạn Nhi đang trải đầu cho Hề Hề, tiểu nha đầu ngoan ngoãn đứng trước người dì, nhưng khi nhìn thấy bữa sáng trong tay ba thì không còn bình tĩnh được nữa. Ăn hàng đang kích động liếm môi, ánh mắt khóa chặt bữa sáng trên tay ba. Con có thể ăn ở nhà một ít, nhưng đến nhà trẻ vẫn phải ăn một ít. Dương Hạo vốn không định mua bữa sáng cho Hề Hề, nhưng hắn rất hiểu con gái ăn hàng của mình, nếu không mua thì tiểu nha đầu này nhất định sẽ chống nạnh và ủy khuất nói một câu, ba không thương Hề Hề. Tuổi con nhà nhưng đã bắt thóp người cha già như hắn rồi. Vâng, con sẽ ăn ở nhà một ít, sau đó ăn ở nhà trẻ một ít. Hề Hề ngoan ngoãn gật đầu. Nhưng sau khi ăn, một ít của Hề Hề trực tiếp biến thành 2 cái bánh bao và một bát cháo trứng muối, sức ăn đã đuổi kịp Lý Mạn Nhi rồi. Dương Hạo thấy thế thì yên lặng gửi WeChat cho Giang Ngọc Kỳ, Hề Hề đã ăn sáng ở nhà, đến lớp chỉ uống sữa là được. Ăn sáng xong, 3 người cùng đi xuống lầu, Dương Hạo nhìn Lý Mạn Nhi nói, Mạn Nhi, chúng ta cùng đưa Hề Hề đi nhà trẻ, sau đó anh đưa em đi làm. Không cần, sáng sớm tắc đường kinh lắm. Lý Mạn Nhi không muốn gây rắc rối cho Dương Hạo. Không có gì, anh cũng không có việc gì, Hề, con nói đi. Dương Hạo quay sang nói với con gái bảo bối, con muốn gì đưa con đi, dì và ba đưa con đi nhà trẻ nha. Lý Mạn Nhi lập tức nắm tay Lý Mạn Nhi và nói, được rồi, vậy dì đưa con đi nhà trẻ. Lý Mạn Nhi cũng không có cách nào với tiểu nha đầu này, đành phải gật đầu đáp ứng. Vài phút sau, chiếc xe đã đến cổng nhà trẻ, chỉ là lúc này đang là giờ đưa trẻ đi học, không có chỗ đỗ xe, nên Dương Hạo đành phải dừng ở cổng để Lý Mạn Nhi và Hề Hề xuống xe, còn mình thì lái xe quay đầu. Thế là, hôm nay người đưa Hề Hề đến tay Giang Ngọc Kỳ đã biến thành Lý Mạn Nhi. Mà sau khi nhìn thấy Lý Mạn Nhi, Giang Ngọc Kỳ không khỏi tò mò về thân phận vị mỹ nữ này. Chờ sau khi Lý Mạn Nhi đi, Giang Ngọc Kỳ tò mò hỏi một câu, Hề, hôm nay ai đưa con đến vậy? Cô Kỳ, là dì nhỏ của con nha, 2 bím tóc này cũng là dù trải cho con, Hề cười nói. Bím tóc rất đẹp nha. Giang Ngọc Kỳ cười tán dương một câu, nội tâm thì đang nghĩ, lúc trước Hề có nói con không có mẹ, khiến cho Giang Ngọc Kỳ hiểu lầm là mẹ Hề đã qua đời. Mà bây giờ Hề lại có thêm một người dì xinh đẹp trẻ tuổi. Đại khái là mẹ kế nhỉ. Chỉ là, dựa theo tuyến thời gian, mẹ Hề mới tạ thế được 2-3 tháng mà thôi. Kết quả cha lại tái giá nhanh như vậy, gấp gáp vội vàng như vậy. Quả nhiên, đàn ông đều bạc tình bạc nghĩa. Giang Ngọc Kỳ nghĩ đến người cha cũng chạy theo gái của mình, lại nghĩ đến tin tức mới xem cách đây không lâu, vợ một đại gia tạ thế chưa được nửa tháng, vị này đã vội vã nhờ con gái tìm bạn già rồi. Người vợ kia và vị đại gia này đã sống chung hơn 40 năm đó.
Giang Ngọc Kỳ vốn còn có ấn tượng khá tốt với Dương Hạo, mà bây giờ hảo cảm đã về không, thậm chí là âm. Cô Kỳ Kỳ, hôm qua dì còn ngủ ở nhà con nha, Hề Hề lại khoe khoang. Hề Hề cực kỳ thích dì, cho nên đối mà với cô bé mà nói, chuyện Lý Mạn Ni ngủ ở nhà cũng là một chuyện rất vui vẻ. Bởi vậy, Hề Hề chia sẻ niềm vui của mình với cô Kỳ Kỳ của mình. Nhưng lời này rơi vào tay Giang Ngọc Kỳ thì nàng lại càng chắc chắn hình tượng bạc tình bạc nghĩa của Dương Hạo. Tuy tên đó là người cha tốt, nhưng cũng là phúc boy. Trong lòng Giang Ngọc Kỳ đã dán nhãn hiệu cho Dương Hạo. Trên xe, Dương Hạo hỏi Lý Mạn Ni, ngày mai em được nghỉ đúng không? Tuần này nghỉ 2 ngày. Không phải tuần nào Lý Mạn Ni cũng được nghỉ 2 ngày cuối tuần, mà thỉnh thoảng cũng có nhiệm vụ phỏng vấn. Ngày mai nhà trẻ của Hề Hề tổ chức đại hội gia đình, nếu em có thời gian thì cùng tham gia đi. À, ngày mai, Lý Mạn Ni hơi do dự. Nếu có việc bận thì thôi. Dương Hạo khoát tay, hắn nói chuyện này chủ yếu là không muốn để Hề Hề quá thất vọng, bởi vì ngày mai khả năng cao là cha mẹ của những đứa trẻ khác đều lộ diện. Lúc trước Giang Ngọc Kỳ cũng nói, tốt nhất là mẹ Hề Hề cũng tham gia. Nhưng Dương Hạo tự nhiên không thể đi tìm Lý Mạn Thù, như vậy Lý Mạn Ni là lựa chọn tốt nhất. Em và Văn Thiến muốn thuê nhà bên ngoài, đã hẹn ngày mai dọn nhà, nhưng em có thể chuyển sang buổi chiều, dù sao cũng không có nhiều đồ. Lý Mạn Ni nhanh chóng nghĩ ra phương án giải quyết, nàng và Từ Văn Thiến vốn định chuyển nhà từ sáng, sau đó chiều đến siêu thị để mua sắm một phen, nếu chuyển sang buổi chiều, thời gian mua sắm thì chuyển sang buổi tối hoặc chủ nhật. Như vậy đi, sáng em tham gia đại hội gia đình với Hề Hề, chiều anh giúp em dọn nhà, nếu không có nhiều hành lý, vậy không cần tìm công ty dọn nhà, đỡ phí tiền, Dương Hạo đề nghị. Để em nói với Văn Thiến. Lý Mạn Ni và Từ Văn Thiến chuyển từ ký túc xá trường học ra ngoài nên cũng không có nhiều đồ, xe của Dương Hạo hoàn toàn có thể chứa nổi. Thật ra lúc trước nàng cũng định nói cho Dương Hạo biết chuyện dọn nhà, lại sợ gây phiền cho hắn nên thôi. Quyết định vậy đi. Dương Hạo gật đầu, trong lòng thì đang tính toán mình có nên đổi một chỗ ở khác không, trong tài khoản của hắn đã có hơn 800.000, đủ để mua một con nhà nhỏ ở Giang Thành. Nhưng theo tốc độ tích lũy tài phú của hắn bây giờ, hình như là không cần thiết, chờ một thời gian có thể mua nhà to hơn. Đinh, phát động nhiệm vụ giới hạn thời gian, bất động sản của phú ông. Là một phú ông, phải sở hữu bất động sản trên phạm vi toàn cầu. Nội dung, mua một căn nhà thuộc về mình trong hôm nay. Ban thưởng, hộp mù bất động sản X1. Khi Dương Hạo còn đang suy nghĩ thì Dương Hạo đã quyết định xong. Tuy không biết hộp mù bất động sản có thể mở ra thứ gì, nhưng theo mặt chữ thì chắc là một căn nhà. Nói cách khác, hắn mua một căn nhà, hệ thống tặng một căn. Loại mua một tặng một này, ngu sao không cần. Đưa Lý Mạn Ni đến công ty, Dương Hạo trực tiếp tìm một công ty môi giới ở gần đó. Bởi vì là nhiệm vụ giới hạn thời gian nên tôn chỉ của Dương Hạo chỉ có một chữ, nhanh. Tiên sinh, ngài thuê nhà hay là mua nhà? Lúc này, công ty môi giới bất động sản mới mở cửa, một nữ nhân viên còn đang cầm chổi quét dọn, thấy khách hàng đi vào thì vội vàng thả chổi trong tay xuống. Mua nhà, tự toán 800.000, cần giao dịch trong hôm nay, Dương Hạo nói thẳng yêu cầu của mình. Tiên sinh, mời ngài ngồi. Cô gái hơi giật mình, vội vàng mời Dương Hạo ngồi xuống. Trước mắt, ngành bất động sản rất trì trệ, nhà không dễ bán, nhất là những tiểu khu cũ kỹ quanh chỗ họ, bình thường khách hàng của họ đều là thuê nhà, không có nhiều hộ khách mua nhà như Dương Hạo. Huống chi đối phương lời ít mà ý nhiều, nói thẳng yêu cầu, khách hàng như vậy tuyệt đối là khách hàng chất lượng cao. Cô gái đưa chén nước cho Dương Hạo, tiếp đó khách khí hỏi, tiên sinh, xin hỏi quý danh. Không dám, họ Dương. Chào anh Dương, tôi là Vương Tú Tú, anh gọi tôi Tiểu Vương là được. Vương Tú Tú cười ngồi xuống máy tính đối diện Dương Hạo, giới thiệu, là như vậy, dự toán 800.000 của anh có thể lựa chọn nhà một phòng, hoặc là nhà 2 phòng, không biết anh nghiêng về loại nào. 2 phòng, Hề Hề ngày càng lớn, cần có phòng riêng, cho nên cần mua 2 phòng. Nếu như vậy, tiểu khu Phong Hoa bên cạnh có một căn 65m2, chào giá 830.000, vừa hay phù hợp với dự toán của anh Dương. Vương Tú Tú vừa nói vừa gõ máy tính, rất nhanh trên màn hình đã hiện ra hình ảnh của căn nhà đó. Anh Dương, căn nhà này mới được sửa chữa 3 năm trước, cho nên nội thất và trang trí rất mới, mặt khác đừng thấy nó chỉ có 65m2, nhưng loại nhà cũ này có diện tích sử dụng lên đến hơn 80m2. Vương Tú Tú vừa giới thiệu vừa cho Dương Hạo xem ảnh. Hôm nay có thể giao dịch không? Đây là vấn đề duy nhất mà Dương Hạo quan tâm. À, nếu anh Dương trả hết trong một lần, chắc là có thể. Nhưng tôi còn phải gọi điện cho chủ nhà để xác nhận lại. Vương Tú Tú cũng là lần đầu tiên gặp người mua nhà như vậy, chỉ quan tâm có thể giao dịch luôn hay không. Dương Hạo nói, vậy cô gọi đi, nếu như có thể giao dịch trong hôm nay, chúng ta lập tức qua xem nhà. Được, anh Dương chờ một lát. Vương Tú Tú vội vàng liên hệ với chủ nhà, giao lưu một phen rồi cúp máy. Anh Dương, giao dịch trong ngày là không có vấn đề, căn nhà này không vay nợ, chủ nhà nói 10 phút nữa sẽ đến. Vương Tú Tú trả lời. Được, vậy đi xem nhà đi. Dương Hạo đứng dậy, hắn không muốn lãng phí thời gian. Ok, Vương Tú Tú cầm chìa khóa xe điện trên bàn, sau khi ra ngoài thì khóa cửa lại. Anh Dương, tôi đưa anh qua, tiểu khu Phong Hoa ở ngày đằng sau, rất gần. Dương Hạo cũng không già mồm, trực tiếp ngồi sau xe điện. Chỉ là hắn ngồi sau Vương Tú Tú dáng người nhỏ nhắn xinh xắn lại có một cảm giác tương phản mãnh liệt. Mà cô nàng Vương Tú Tú này lái xe rất nhanh, khi đi qua gờ giảm tốc thì bờ mông bị Dương Hạo chọc vào, thân thể hai người dán vào nhau. Đừng quên Dương Hạo mới tăng thêm 2 cm, hắn vốn định đi tập gym nên mặc đồ thể thao, cảm giác dán vào này rất mạnh mẽ. Vương Tú Tú cũng thuộc về loại người sáng sủa hào phóng, bình thường cũng hay lái xe điện đưa khách đi xem nhà, nhưng bình thường nàng sẽ không đèo khách nam, sợ đối phương động tay động chân. Nhưng Dương Hạo là khách hàng lớn, nếu có thể thành công thì nàng có thể kiếm được 8.000, cho nên không quan tâm những tiểu tiết này, kết quả dĩ nhiên lật xe. Qua gờ giảm tốc, nàng cảm nhận được rõ ràng một thứ đang chọc vào mông mình. Ban đầu nàng còn không phản ứng kịp, chờ phản ứng lại thì khuôn mặt đổ bừng, vội vàng dịch mông về phía trước. Trong lòng thì thầm cảm khái một câu, anh Dương này thật to.
Thời khắc này, Dương Hạo cũng không biết ý nghĩ của cô em này, bằng không có thể đáp một câu, tôi rất to, cô nhịn một chút. Bởi vì Vương Tú Tú lái xe rất ổn, hai người đã đến trước chủ nhà. Dương Hạo đứng dưới lầu và nhìn quanh một vòng, tiểu khu tuy tương đối cũ, nhưng vẫn coi như sạch sẽ. Thùng rác trước cửa ngay ngắn sạch sẽ, có mấy người già đang tìm mấy thứ có thể bán lấy tiền như chai nước, hộp giấy. Vương Tú Tú dừng xe, tiếp đó liếc trộm anh Dương thật to này, hắn mặc đồ thể thao, bụng dưới nhô lên rất cao. Gò má nàng hỏi đỏ lên, trong lòng lẩm bẩm mình cũng không cố ý nhìn vào nơi đó. Anh Dương, tiểu khu này tuy đã 22 năm, nhưng mấy năm trước đã đổi công ty quản lý, về mặt bảo vệ, cơ sở và vệ sinh đều không tệ, hơn nữa phí quản lý rất rẻ, chỉ 1 đồng trên 1 mét vuông. Nhân lúc chủ nhà còn chưa đến, Vương Tú Tú tranh thủ giới thiệu về tiểu khu này. Dương Hạo gật đầu, hắn không quan tâm những thứ này. Hai người chờ một lát, một phụ nữ trung niên khoảng hơn 40 đi tới. "Chị Từ, vị này là Dương tiên sinh." Vương Tú Tú giới thiệu. Chị Từ này đánh giá Dương Hạo một lát, khi ánh mắt đảo qua bụng dưới của hắn, thì lập tức nở nụ cười. "Tiểu Dương đúng không? Xem nhà trước đi, rồi trò chuyện." Dương Hạo cảm thấy nụ cười của vị này hơi là lạ, nhưng lại không nói được là lạ ở đâu, nên cũng không nghĩ nhiều. Ba người đi vào cổng, nhà ở tầng 3, đối với khu nhà 6 tầng này, tầng 3 coi như là đẹp. Trang trí và nội thất rất giống với ảnh, đồ gia dụng và đồ điện đều đầy đủ, như Vương Tú Tú đã nói, loại nhà này có diện tích sử dụng lên đến hơn 80 mét vuông, hơn nữa ban công còn rất rộng. Thấy Dương Hạo vào cửa thì vẫn không nói gì, chị Từ chủ động mở miệng, "Tiểu Dương, tôi nói thật một câu, nếu không phải ly hôn và chia tài sản thì tôi sẽ không bán căn nhà này đâu, cho dù mình không ở thì cũng có thể cho thuê. 780.000, trả hết luôn." Dương Hạo trực tiếp báo giá, nhà này chào giá 830.000, hắn cảm thấy mình chém 50.000 cũng không quá đáng, huống chi hiện giờ rất ít người mua nhà, nhất là loại nhà cũ này, rất khó bán. Đừng thấy giá nhà ở Giang Thành khoảng 15.000, nhưng loại nhà cũ này thì chỉ khoảng 12, 13.000 mà thôi, thậm chí có hơn 10.000. Nghe thấy cái giá này, sắc mặt chị Từ hơi thay đổi, cau mày nói, "Tiểu Dương, không ai trả giá như vậy cả, chỉ hơn 800.000, cậu chém một hơi 50.000. Chị Từ, tôi có thể trả tiền luôn bây giờ." Chắc chị cũng biết tình hình thị trường nhà đất bây giờ, giá tiền chỉ thế thôi, hay là chị suy nghĩ lại xem. Tuy Dương Hạo mới là người vội, nhưng có thể xài ít tiền thì vẫn tốt hơn. Nghe vậy, trên mặt chị Từ hiện ra vẻ dầu dĩ, nhà này giao bán hơn 2 tháng, ban đầu báo giá 880.000 mà không có người hỏi thăm, sau đó hạ xuống 830.000. Nhưng dù vậy, trước Dương Hạo thì cũng chỉ có 2 người đến xem, một người trong đó trả 750.000, một người còn không thèm ra giá. "Chị Từ, không phải em nói chuyện thay cho người mua, nhưng tiểu khu này không phải chỉ có một căn nhà được giao bán, còn có 3 căn nhà cũng giao bán với giá khoảng 800.000. Ưu thế của chị là trang trí mới hơn một chút, nhưng có một ít người mua muốn sửa chữa, cho nên chị muốn bán thì vẫn phải có ưu thế về giá cả." Vương Tú Tú mở miệng khuyên giải. "Tiểu Dương, chúng ta ra ban công trò chuyện 2 câu." Chị Từ liếc mắt ra hiệu với Dương Hạo. Cũng được." Dương Hạo đầu tiên là ngẩn người, không biết chị Từ này muốn nói gì mà không thể nói trước mặt Vương Tú Tú, nhưng vẫn đáp ứng. Mà Vương Tú Tú thì ngẩn người, người mua và người bán tiếp xúc riêng, đây là muốn nhảy qua người môi giới như nàng à? Nàng có lòng ngăn cản, nhưng không tiện mở miệng, chỉ trơ mắt nhìn hai người đi ra ban công, chị Từ còn cố tình đóng cửa. "Tiểu Dương, chị có thể bán cho cậu với cái giá vừa rồi, nhưng cậu có thể giúp chị một việc không?" Chị Từ mở miệng trước. "Nói nghe xem." Dương Hạo cũng không biết vị này muốn làm gì, vẫn duy trì khoảng cách nhất định. "Làm bạn trai chị mấy ngày được không? Chị muốn chọc tức tên chồng cũ kia." Chị Từ vừa nói chuyện vừa ưỡn ngực, hình như muốn chứng minh mình rất ngon, nhưng dù đã cố gắng thì bộ ngực cũng không cao bằng cái bụng, đây quá nửa cũng là một trong những nguyên nhân ly hôn nha. "Chị Từ, chuyện này tôi không giúp được, tôi sợ vợ tôi ly hôn tôi." Dương Hạo mặt tên xì, hắn là người nổi tiếng đứng đắn đàng hoàng trong 10 dặm 8 thôn, tuyệt đối sẽ không làm loại chuyện này. Nói xong, Dương Hạo liền đẩy cửa đi vào phòng khách. CMN, mua nhà lại gặp phải loại chuyện này, đúng là cạn lời. "Tú Tú, nhà tiếp theo." Dương Hạo cố tình nói to, tiếp đó cất bước đi ra phía cửa. "Được." Vương Tú Tú phản ứng cực nhanh, đáp ứng một tiếng, tiếp đó lại nói với chị Từ vừa đi vào trong, "Chị Từ, em đi trước, có người mua thì em sẽ liên hệ chị." Chờ đã, mắt thấy hai người muốn đi, chị Từ lại vội u oán nhìn Dương Hạo một chút, 780.000, chị bán cho cậu, coi như kết bạn. "Hôm nay có thể sang tên không?" Dương Hạo hỏi. "Chỉ cần cậu mang đủ tiền." Chị Từ nói. "Vậy thì không thành vấn đề." Dương Hạo nhún vai, tiếp đó nhìn về phía Vương Tú Tú, "Làm thủ tục đi." "Ok, chúng ta về cửa hàng ký hợp đồng." Vương Tú Tú vui vẻ ra mặt, không ngờ lại thuận lợi như vậy. Ba người xuống lầu, chị Từ về nhà lấy giấy tờ. Vương Tú Tú thì đưa Dương Hạo quay về cửa hàng. Lúc này, cổng cửa hàng đã mở, hai người đàn ông mặc đồng phục đang nói chuyện. Một người lớn tuổi trong đó nhìn thấy Vương Tú Tú đi vào thì lập tức nghiêm mặt nói, "Tú Tú, cô biết hôm nay mình trực ban không? Sao lại đến muốn như vậy?" Người này là cửa hàng trưởng, lúc đến thì không nhìn thấy Vương Tú Tú, tưởng nàng còn chưa đến, trong lòng không khỏi hơi khó chịu. Tất nhiên đây không phải nguyên nhân chủ yếu, mà chủ yếu là Vương Tú Tú không chịu đi khách sạn đánh bài với hắn. "Tôi đưa khách đi xem nhà." Vương Tú Tú có lý chẳng sợ, trong lòng tính toán chờ lấy được tiền thì sẽ đổi chỗ làm khác. CMN, làm môi giới bất động sản mà cũng chơi quy tắc ngầm, nàng không thể nhịn. Cũng không phải bát cơm vàng. Chỉ có thể nói một số người thích cầm lông gà làm lệnh tiễn, có chút quyền lực mà đã muốn làm khó người khác. "Tú Tú, cô cảm thấy tôi dễ lừa như vậy sao? Sớm như vậy thì nào có ai đi xem nhà." Cửa hàng trưởng tỏ vẻ khinh thường. Mà lúc này, Dương Hạo vừa nghe điện thoại của Lưu Tử Phong đã đi vào trong, vị bạn thân này hẹn hắn ngày mai ra ngoài uống rượu, ngày mai Dương Hạo không có thời gian, liền chuyển sang chủ nhật. "Tú Tú, có thể làm thủ tục trong sáng nay không? Thêm ít tiền cũng không sao." Dương Hạo chỉ muốn hoàn thành nhiệm vụ, tránh cho bất ngờ phát sinh. Thấy Dương Hạo đi vào, cửa hàng trưởng vốn còn định hỏi Dương Hạo thuê nhà hay mua nhà,
Kết quả đối phương lại nói chuyện giao dịch với Vương Tú Tú, hắn hơi kinh ngạc nhìn Dương Hạo, hình như người này mới đến lần đầu. Nói cách khác, Vương Tú Tú vừa mới dẫn người này đi xem nhà, hơn nữa người ta còn mua. Tiên sinh, làm nhanh là không có vấn đề, 2000, tiệm chúng tôi có thể làm thay, đảm bảo đến giữa trưa là có thể hoàn thành. Cửa hàng trưởng Lưu Cường cười hì hì nói, kiếm tiền nhà, đương nhiên phải thò một chân vào. Nhưng Dương Hạo không để ý đến hắn, mà nhìn về phía Vương Tú Tú, vậy sao? Vương Tú Tú xoay người đưa lưng về phía Lưu Cường, tiếp đó dựng một ngón tay với Dương Hạo, anh Dương, có thể làm nhanh. Dương Hạo lập tức hiểu ý, nói, 2000 quá đắt, 1000. Tiên sinh, không có cái giá này, Lưu Cường lắc đầu. Vậy thì cứ làm theo bình thường đi. Nói xong, Dương Hạo ngồi xuống ghế sofa, bắt đầu chơi điện thoại, chủ yếu là hắn thấy ngứa mắt với tên cửa hàng trưởng này. Tiên sinh, trong 2000 này có 1500 là cho các nhân viên bên kia rồi, tiệm chúng tôi chỉ kiếm được 500. Lưu cười lại cười nói, như vậy đi, chúng tôi không kiếm 500 này nữa, anh cho 1500 là được. Dương Hạo khoát tay, thôi quên đi, để các anh phí công thì tôi cũng băn khoăn, cứ theo quy trình bình thường đi. Chuyện này. Khóe miệng Lưu Cường giật giật. Vương Tú Tú ở bên cạnh thì mừng thầm, thậm chí sắp không nhịn được cười, dù sao nàng cũng không lấy được một đồng trong số tiền làm nhanh này. Thấy thái độ của Dương Hạo, Lưu Cường cũng không tiện hạ giá ngay, liền hậm hực nói, vậy để tôi hỏi bên kia xem sao. Nói xong hắn lại giả bộ như ra say gọi điện thoại. Một lát sau, chị Từ cầm giấy tờ nhà đến cửa hàng, ký hợp đồng, chuyển khoản, đi sang tên. Lúc 11 giờ, Dương Hạo đã lấy được bất động sản đứng tên mình. Tất nhiên, hắn vẫn bỏ 1000 làm nhanh. Lưu Cường cuối cùng vẫn nhận lời, dù là 1000 thì hắn cũng kiếm được 200, đương nhiên sẽ không chê tiền. Đinh, chúc mừng ký chủ hoàn thành nhiệm vụ bất động sản của phú ông. Thời gian hoàn thành, 3 giờ 12 phút. Đinh, chúc mừng ký chủ nhận được hộp mù bất động sản X1. Có mở ra hay? Có. Dương Hạo lập tức chọn có. Đinh, chúc mừng ký chủ nhận được một căn nhà, một cửa hàng, 2 chỗ đỗ xe. Mời ký chủ sau 1 giờ chiều đến cao ốc Tinh Vân Loan để nhận. Vài tiếng nhắc nhở vang lên, sau khi nghe thấy phần thưởng, Dương Hạo hưng phấn không thôi. Tinh Vân Loan, một trong những tiểu khu đắt nhất Giang Thành. Khi hắn sở hữu 5 tiệm lẩu, khát vọng với tương lai tốt đẹp, thì một trong những giấc mơ của hắn là có thể mua một căn nhà trong Tinh Vân Loan. Mà bây giờ, giấc mơ này đã thành hiện thực. Dương Hạo vốn còn lo cái hộp mù bất động sản này có phải là lừa đảo hay không. Dù sao cái đồ chơi hộp mù kia cũng được phát minh ra để lừa tiền. Tuy nhiên, hắn còn quan tâm một việc khác, hệ thống thế mà còn tính thời gian hoàn thành nhiệm vụ. Nói cách khác, phần thưởng khi mở hộp mù rất có thể tương quan với thời gian hoàn thành nhiệm vụ. Cho nên, nếu sau này gặp phải nhiệm vụ giới hạn thời gian, nhất định phải hoàn thành ngay. Bởi vì khả năng cao là thời gian càng ngắn, phần thưởng càng phong phú. Anh Dương, cần hỗ trợ gì thì liên hệ WeChat, tôi về tiệm trước. Vương Tú Tú hoàn thành nhiệm vụ, mặt đầy tươi cười vẫy tay với Dương Hạo. Lần giao dịch này sáng tạo kỷ lục hoàn thành giao dịch nhanh nhất từ khi nàng hành nghề đến nay, cũng là lần kiếm tiền thoải mái nhất. Môi giới bất động sản thu phí tiêu chuẩn là lấy của mỗi bên 1%, nói cách khác cửa hàng họ kiếm được 15.600, trong đó một nửa là thuộc về cửa hàng, một nửa dành cho nhân viên bán hàng, nói cách khác Vương Tú Tú có thể kiếm được 7.800. Chỉ mất 3 tiếng đã kiếm được 7.800, Vương Tú Tú tự nhiên vui vẻ. Căn nhà này có thể sẽ cho thuê, đến khi đó liên hệ sau. Dương Hạo không biết bên Tinh Vân Loan đã sửa chữa sạch sẽ hay chưa, nếu như còn chưa có gì, vậy ít nhất cũng phải sang năm sau mới có thể vào ở, nếu đã sửa sang sạch sẽ, vậy thì có thể cho thuê nơi này. Được, nếu anh muốn cho thuê thì cứ nói một tiếng, tôi lập tức treo lên. Vương Tú Tú gật đầu. Nhưng trong lòng lại hơi nghi hoặc, nàng vốn cho rằng Dương Hạo vội vàng sang tên như vậy là sẽ vào ở, kết quả đối phương lại muốn cho thuê, đúng là làm người khó hiểu. Hệ thống nói thời gian nhận nhà là sau 1 giờ chiều, Dương Hạo vừa hay có thể đi tập gym. Anh Dương đến rồi. Chào anh Dương. Hiện giờ Dương Hạo tuyệt đối là hội viên được hoan nghênh nhất phòng tập. Tất nhiên, đây là nhằm vào nữ nhân viên. Đám nam huấn luyện viên thì có chút không vừa mắt với Dương Hạo, bởi vì hắn đã câu mất nữ huấn luyện viên xinh đẹp nhất phòng tập. Lúc trước đám người này cũng ôm ảo tưởng với Tôn Tâm Di, cảm thấy mình có cơ hội câu được nàng, nhất là quản lý Chu Hồng Cương thì cực kỳ để ý đến Tôn Tâm Di. Nhưng bây giờ không được, Dương Hạo không chỉ mua 100 tiết dạy kèm, còn tặng túi Prada và vòng tay LV. Mấy ngày thôi đã nện hơn 100.000 lên người Tôn Tâm Di, Chu Hồng Cương cũng tốt, đám nam huấn luyện viên khác cũng được, đều sợ hãi với tài lực của Dương Hạo. Mọi người chỉ dự toán 8.000 khi tán gái, thậm chí là thấp hơn, tên này thì tốt, trực tiếp kéo lên 100.000, hoàn toàn là tăng giá và cạnh tranh ác ý. Nhưng vấn đề là, bọn họ không theo nổi. Cho nên hôm nay, khi Dương Hạo đến phòng tập thì có thể cảm nhận được ánh mắt thèm muốn và ghen tị của bọn họ, thậm chí khi hắn tập luyện, Chu Hồng Cương sẽ tập ngay bên cạnh, có ý thể hiện và nghiền ép hắn. Đáng tiếc, mặc kệ là Dương Hạo hay Tôn Tâm Di thì đều không quan tâm đến Chu Hồng Cương. Anh Dương, tôi có lướt thấy video của anh, nếu anh thích chơi TikTok, chúng ta có thể cùng quay video nha. Mạnh Ngọc Ngọc tối qua đã nhờ Vu Lệ Lệ để vị bạn thân nhựa này nhìn thấy Dương Hạo thì báo cho mình ngay. Cho nên sau khi Dương Hạo đến phòng tập, Vu Lệ Lệ đã báo cho Mạnh Ngọc Ngọc ngay, tiếp đó vị đại sư trà đạo này đã vội vàng chạy lên đây chờ. Bởi vì nàng biết hôm nay Tôn Tâm Di sẽ dẫn Dương Hạo lên tầng 4 trước. Cho nên khi Dương Hạo xuất hiện, nàng lập tức giả bộ như ngẫu nhiên gặp mặt. Dương Hạo tự nhiên không biết Mạnh Ngọc Ngọc xuất hiện là cố tình, nhưng hắn quả thực là muốn tâm sự chuyện quay video với đại sư trà đạo này. Bởi vì thông qua video ngày hôm qua, hắn đã tìm thấy mật mã của Lưu Lượng, đó chính là khoe. Mà nói đến khoe, Tôn Tâm Di tự nhiên không bằng Mạnh Ngọc Ngọc. Chủ yếu là tôi muốn quay lại quá trình giảm cân, chờ sau khi thành công thì xem lại, nhất định sẽ rất có cảm giác thành tựu. Dương Hạo tìm một lý do cho bản thân. Đó là dĩ nhiên, đây là chuyện đáng giá ghi lại, cũng rất có ý nghĩa. Mạnh Ngọc Ngọc liên tục gật đầu, cho đầy đủ khẳng định.
Dương Hạo mỉm cười, nói chuyện với Trà Xanh chính là dễ chịu, người ta rất biết trò chuyện, một việc bình thường cũng có thể miêu tả rất ý nghĩa, để bạn cảm thấy vui vẻ, đây cũng có thể gọi là cung cấp giá trị tâm lý. Thậm chí từ cách xưng hô, Trà Xanh cũng có mưu kế riêng, ví dụ như hai chữ anh Dương và Dương đại ca, tuy chỉ kém một từ, nhưng Dương đại ca hiển nhiên là thân mật hơn. Hơn nữa giọng điệu ỏn ẻn của Mạnh Ngọc Ngọc nói câu Dương đại ca còn mang theo loại cảm giác nũng nịu, để người nghe ngứa ngáy. Cho nên, khu bình luận của rất nhiều đại sư trà đạo đều có những ngôn luận như đây không phải Trà Xanh, Thiên Vương lão tử đến thì đây cũng là cô em tốt của tôi. Rất nhiều phụ nữ đều cho rằng đàn ông không thể phân biệt được Trà Xanh, mà thực tế thì không phải không phân biệt được, mà là lười phân biệt. Chỉ cần có thể làm ông đây vui vẻ, trà hay không trà cũng không quan trọng, dù sao cũng không kết hôn. Dương đại ca, tôi thấy anh hình như không biết chỉnh sửa video lắm, hay là để tôi giúp anh nha. Mạnh Ngọc Ngọc lại kéo chủ đề, chủ động yêu cầu trợ giúp Dương Hạo, đồng thời cũng là xây dựng một mối quan hệ lâu dài, như vậy có thể liên hệ thường xuyên, cũng không sợ không có chủ đề gì. Ngọc Ngọc, như vậy thì quá làm phiền cô rồi. Dương Hạo xoa tay, ra vẻ khó xử. Không phiền, dù sao tôi cũng muốn đăng TikTok. Mạnh Ngọc Ngọc lắc đầu không ngừng. Được rồi, vậy thì làm phiền cô. Dương Hạo cố mà đồng ý. Đương đại ca, anh quá khách khí rồi. Mạnh Ngọc Ngọc tươi cười như hoa, kế hoạch của mình cuối cùng cũng thành công bước đầu tiên. Chẳng qua là nàng cảm thấy cách nói chuyện của Dương Hạo hơi quen thuộc, hình như khá giống với cách nói của nàng khi nói với đám khách hàng nam khác. Lúc này, Tôn Tâm Di chợt mở miệng hỏi, anh Dương, chúng ta có thể bắt đầu chưa? Khi nhìn thấy Mạnh Ngọc Ngọc, nàng chỉ cảm thấy hơi bất ngờ, bởi vì có một người khách quen của đối phương đang ở tầng 2. Người kia là vị khách mà Mạnh Ngọc Ngọc rất coi trọng, cho dù không có khóa dạy kèm thì Mạnh Ngọc Ngọc cũng sẽ tâm sự với đối phương ở tầng 2. Nhưng mà Mạnh Ngọc Ngọc lại bỏ vị khách kia ở tầng 2 mà chạy lên tầng 4 này. Như vậy nguyên nhân chỉ có một, chính là cố tình chờ vị Dương đại ca này của mình. Quả nhiên, Doanh Doanh nói rất đúng. Vị Dương đại ca này chính là Đường Tăng, có vô số tiểu yêu tinh nhìn chằm chằm vào hắn. Lúc trước Tôn Tâm Di còn cho rằng mình có thể bình tĩnh, dù sao nàng chỉ coi Dương Hạo là một vị đại ca tốt bụng, nhưng khi yêu tinh lợi hại nhất phòng tập là Mạnh Ngọc Ngọc tìm đến cửa, thì nàng lại khẩn trương, thậm chí lo được lo mất. Khi thấy hai người trò chuyện vui vẻ, nàng lại thấy hơi ghen tuông, ma xui quỷ khiến thế nào lại muốn cắt ngang cuộc trò chuyện này. Ngọc Ngọc, vậy tôi đi trước. Dương Hạo lên tiếng chào cô em tốt này, tiếp đó chuẩn bị học với Tôn Tâm Di. Kết quả Mạnh Ngọc Ngọc lại mở miệng nói, Dương đại ca, vậy tôi giúp anh quay vài đoạn video, có thể xem là tài liệu. Cái này, không phiền chứ? Dương Hạo lại sử dụng cách nói chuyện mà Mạnh Ngọc Ngọc am hiểu nhất. Không phiền, tôi cũng không có tiết dạy, cực kỳ nhàn. Mạnh Ngọc Ngọc cười tủm tỉm nói, hơn nữa có thể tham gia vào một việc có ý nghĩa như vậy, đối với tôi cũng là một ký ức đặc biệt khó quên. Tôi còn phải cảm ơn Dương đại ca vì đã cho tôi cơ hội này nha. Học đi, học đi. Nhìn xem người ta nói chuyện như thế nào. Đám đàn bà kia chỉ biết vòi vĩnh, không biết cung cấp giá trị tâm lý, bằng không thì không cần nói gì cả, đàn ông cũng sẽ tình nguyện bỏ tiền. Thật ra đàn ông rất đơn giản, khi mất mát thì cần một câu cổ vũ, khi mệt mỏi thì cần một cái ôm ấm áp, khi tan làm thì cần một bữa cơm nóng hổi. Tiếp đó, đàn ông sẽ đầy máu phục sinh, tiếp tục tiến lên và gánh vác trách nhiệm và gánh nặng sinh hoạt. Thế nhưng rất nhiều phụ nữ hay treo trên miệng các câu như chồng 30 kiếm được nhiều tiền, tôi mù mới gả cho anh có thể học 30 hay không? Rõ ràng là đã dốc hết sức lực và thời gian để làm việc, thế nhưng về đến nhà cũng là những tiếng phàn nàn và lải nhải. Mệt mỏi trên thân thể, nghỉ ngơi thì sẽ ổn hơn, nhưng loại áp lực trên tâm lý này, càng lâu sẽ càng sâu, cuối cùng là sụp đổ. Cho nên, khi bạn nhìn thấy một người đàn ông nào đó đi một mình và không bung dù khi trời mưa to, người ta không ngốc mà chỉ là muốn khóc một trận cho thoải mái thôi. Bởi vì nước mưa đánh lên mặt, người khác sẽ không nhận ra anh ta đang rơi lệ. Bởi vậy, đối với một người đã thất bại trong hôn nhân như Dương Hạo mà nói, thì trà xanh không có gì không tốt, các nàng khéo léo hiểu lòng người, nói chuyện dễ nghe, lại có thể cung cấp giá trị tâm lý. Khuyết điểm là tính mục đích của các nàng rất rõ ràng, sẽ không có tình cảm chân chính với bạn. Khi bạn có giá trị trong mắt các nàng, bạn chính là trời, khi bạn mất đi giá trị, các nàng sẽ bỏ bạn như bỏ giày rách. Mà từ góc độ của Dương Hạo, hắn không ngại đối phương vì tiền mà nịnh nọt và đến gần mình, bởi vì cái này rất bình thường. Bạn không thể trông chờ người ta thèm thứ gì khác của một người đàn ông có tuổi, ly dị và nuôi con đúng không? Giống như lời thoại trong phim On Israel, có phải vì tôi già nên cô thích tôi, hay là vì tôi không tắm? Hiện thực là, trong bất kỳ một mối quan hệ xã giao nào đều sẽ có mục đích, thậm chí giữa cha mẹ và con cái còn có cách nói nuôi mà dưỡng già. Kẻ có thể làm được vô dục vô cầu vô lợi, vậy đó chính là thánh nhân. Mà về phần tình cảm, Dương Hạo càng không cần, hắn cũng không muốn cưới đối phương. Bởi vậy, đối với trà xanh như Mạnh Ngọc Ngọc, Dương Hạo không hề ghét, đối phương có thể làm mình thoải mái, có thể giúp mình quay video ngắn, sáng tạo lợi nhuận, vì sao lại không cần? Về phần nàng muốn, Dương Hạo cũng sẽ cho những thứ thích hợp, không để người ta trả giá vô ích, dù sao hắn cũng không phải loại người thích chơi chùa. Như vậy, nếu có một ngày hai người muốn mỗi người một ngả, cũng không ai cảm thấy thua lỗ. Quan hệ như vậy lại càng thoải mái hơn, còn không mệt. Tuy nhiên, tâm trạng của Tôn Tâm Di lại cực kỳ phức tạp, tiểu yêu tinh Mạnh Ngọc Ngọc này là kẻ đến không thiện, giống như Bạch Cốt Tinh có sở trường ngụy trang, mà Dương đại ca là Đường Tăng thì hình như đã bị mê hoặc rồi. Dù là Tôn đại thánh nàng có hỏa nhãn kim tinh, nhưng nếu cưỡng ép can thiệp, vậy sẽ là 3 lần đánh Bạch Cốt Tinh, nói không chừng Tôn đại thánh nàng còn bị đuổi về Hoa Quả Sơn. Thế là, Tôn Tâm Di cũng chỉ có thể án binh bất động, tiếp tục dạy kèm Dương Hạo như mọi ngày. Mạnh Ngọc Ngọc thì quay chụp ở bên cạnh, nhưng nàng cũng có chút mưu kế, chỉ quay Dương Hạo mà không quay Tôn Tâm Di. Hôm qua nàng cũng xem video của Dương Hạo, trong hơn 20 bình luận thì quá nửa đều nói phải quay Tôn Tâm Di. Tuy Mạnh Ngọc Ngọc tự nhận hiện thực thì mình kém hơn Tôn Tâm Di một chút, thế nhưng trên TikTok thì nàng tự tin có thể đánh bại Tôn Tâm Di. Một điểm này cũng được thể hiện trên số fan, Mạnh Ngọc Ngọc đã có hơn 30.000 fan, mà Tôn Tâm Di mới có 5.000.
Cho nên Mạnh Ngọc Ngọc dự định lát nữa sẽ để mình xuất hiện trong ống kính, để bóng người của nàng xuất hiện trong video của Dương đại ca. Nửa tiếp sau là tập với dụng cụ, Tôn Tâm Di vẫn hướng dẫn rất nghiêm túc, nhưng Dương Hạo thì lại hơi ngứa ngáy, chủ yếu là đại sư trà đạo Mạnh Ngọc Ngọc không chịu thành thật, không ngừng tạo dáng khiêu gợi trên các loại dụng cụ, hoặc là mỉm cười nhìn hắn, thỉnh thoảng còn cổ vũ cho Dương đại ca. Hôm nay Mạnh Ngọc Ngọc không mặc đồ thể thao truyền thống, thân trên là áo lót thể thao, phía dưới là quần thể thao ngắn, nhưng vô luận là áo hay quần thì đều có thuộc tính khoe, từ khi nàng xuất hiện, ánh mắt của tất cả đàn ông nơi này đều rơi vào người nàng. Một người anh em đang đẩy tạ thì nhìn thấy nàng, còn có thể tăng thêm 10 kg vào mỗi bên, rất hăng. Rõ ràng là không lộ chỗ nào, nhưng lại hấp dẫn hơn cả lộ. Nàng thậm chí còn không cầm tạo dáng khiêu gợi, chỉ ngồi ở đó cũng đã câu hồn tất cả đàn ông ở đây. Chỉ là cô em tốt hay nhiệt tình này lại chỉ tập trung vào một tên thường thường không có gì lạ và hơi béo kia. Chẳng lẽ bởi vì phía dưới của hắn lồi to hơn mình ư? Theo khoa học chứng minh, chỉ lồi ra là vô dụng, đánh bài là một môn học rất thâm ảo, yêu cầu chăm chỉ và khổ luyện, không ngừng thăm dò và phát hiện. Bởi vì tình huống của mỗi mục tiêu là khác nhau, nên cần dạy theo khả năng. Dương Hạo cảm thấy loại bạch cốt tinh như Mạnh Ngọc Ngọc, chỉ có kim cô bổng của đại thánh mới có thể hàng phục nàng. Khi hắn nhìn Mạnh Ngọc Ngọc vài lần, cũng có thể nói một câu, trời không sinh Dương đại thánh ta, bổng, gậy, đạo vạn cổ như đêm dài. Bổng, gậy, tới. Mẹ kiếp, một gậy không được thì hai gậy không được thì ba gậy. Sẽ làm cho nàng tan thành mây khói. Ngọc Ngọc, đến giờ cơm rồi, cùng đi ăn đi. Hoàng Chí Siêu mua của Mạnh Ngọc Ngọc 50 tiết cuối cùng cũng không nhịn được nội tâm rung động, chủ động tiến lên mời. Anh Hoàng, xin lỗi, hôm nay có hẹn rồi. Mạnh Ngọc Ngọc mỉm cười từ chối. Có hẹn, vị kia à? Hoàng Chí Siêu chỉ Dương Hạo ở cách đó không xa. Đúng vậy, tôi đã đáp ứng quay video cho Dương đại ca, Mạnh Ngọc Ngọc thản nhiên thừa nhận. Hoàng Chí Siêu thì nhíu mày, Mạnh Ngọc Ngọc luôn gọi hắn là anh Hoàng, kết quả lại gọi người kia là Dương đại ca. Chỉ kém một chữ nhưng khoảng cách thân sơ lại khác biệt hoàn toàn, hắn cũng muốn nghe Mạnh Ngọc Ngọc nũng nịu nói Hoàng đại ca. Ngọc Ngọc, lúc trước cô đăng bài nói thích một chiếc túi LV đúng không? Lát nữa chúng ta qua Tinh Thành ăn cơm, tiếp đó có thể đi vào LV xem một chút. Hoàng Chí Siêu cũng không tuyệt vọng. Hắn đã bị Mạnh Ngọc Ngọc câu cho thần hồn điên đảo rồi, tăng thêm hôm nay Mạnh Ngọc Ngọc ăn mặc rất trêu người, hắn thật sự lên rồi, cho nên mới nghĩ, dù có tiêu 20, 30 ngàn để mua túi thì cũng phải bắt được tiểu yêu tinh này. Nếu là ngày trước, quả nửa là Mạnh Ngọc Ngọc sẽ đồng ý ăn cơm với Hoàng Chí Siêu, thuận tiện kiếm chiếc túi xách luôn. Nhưng muốn dựa vào một chiếc túi mà lừa nàng đi khách sạn, vậy thì không có khả năng. Lại đại sư trà đạo như Mạnh Ngọc Ngọc biết thứ quý giá nhất của mình là gì, cũng biết đàn ông quan tâm thứ gì nhất. Cho nên trước khi gặp được con cá lớn chân chính, nàng sẽ không kính dâng bản thân. Mà bây giờ, cá lớn nàng chờ đợi đã xuất hiện, nàng tự nhiên không vì một con tôm nhỏ như Hoàng Chí Siêu mà từ bỏ cơ hội câu cá. Thế là, nàng cười lễ phép, lại từ chối, "Anh Hoàng, anh cũng biết Ngọc Ngọc là người giữ lời, tôi đã hẹn Dương đại ca rồi, vậy thì sẽ không nuốt lời. Để ngày khác vậy." Hoàng Chí Siêu thất vọng rời đi, nhưng trước khi đi còn quan sát Dương Hạo một phen, có chút tò mò với thân phận của người này. Có thể để hai mỹ nữ như Tôn Tâm Di và Mạnh Ngọc Ngọc vây quanh, chắc là có chỗ hơn người. Hồng Cương, người kia là ai vậy? Hoàng Chí Siêu tiến lại gần, Chu Hồng Cương vẫn đang chú ý đến Mạnh Ngọc Ngọc và Tôn Tâm Di. Không biết lai lịch, nhưng mà rất có tiền, mấy ngày nay đã nện hơn 100 ngàn lên người Tôn Tâm Di. Chu Hồng Cương hơi chua chua. Hơn 100 ngàn. Hoàng Chí Siêu hít một hơi, lương một năm của hắn chỉ hơn 300.000, kết quả mấy ngày mà người ta đã tiêu nửa năm tiền lương của hắn. Không đúng, người này nện tiền lên người Tôn Tâm Di cơ mà. Sao Mạnh Ngọc Ngọc lại để ý như vậy? Hồng Cương, anh ta cũng nện tiền lên người Mạnh Ngọc Ngọc à? Hoàng Chí Siêu lại hỏi. Chắc là không. Chu Hồng Cương lắc đầu, nếu Dương Hạo cũng nện tiền lên người Mạnh Ngọc Ngọc, phòng tập đã có lời đồn rồi. Vậy sao Mạnh Ngọc Ngọc lại để ý như vậy? Hoàng Chí Siêu có chút khó hiểu. Chu Hồng Cương xoa xoa cổ tay, nói, có người từng nói, tiền là cho phụ nữ xem, điểm này đã được nghiệm chứng trên người Mạnh Ngọc Ngọc. Dù sao vị kia cũng nện nhiều tiền lên người Tôn Tâm Di, có lẽ Mạnh Ngọc Ngọc cho rằng đối phương cũng có thể nện tiền cho mình. Hoàng Chí Siêu gật đầu, ánh mắt hơi lờ mờ, hắn tự nhận về điều kiện bên ngoài thì có thể ngang tay với Dương Hạo, nhưng tài lực thì kém quá xa. Một bên khác, Dương Hạo đã kết thúc buổi tập hôm nay. Hắn nằm dưới tạ đẩy và lau mồ hôi, bụng thì kêu ủng ục, sáng nay chỉ ăn 2 quả trứng luộc và nửa bát cháo, kết quả lại bận đến trưa, lúc này đã 12 chia 30, nói không đói là không có khả năng. Tôn Tâm Di nghe thấy thì nói, anh Dương, tôi có mang đồ ăn giảm cân, chờ tắm xong thì ăn thôi. À, được. Dương Hạo hơi lúng túng, dù sao bụng gào thét rất to. Mạnh Ngọc Ngọc cười nói, Dương đại ca, vậy tôi đi phòng nghỉ chờ anh nha, nếu quay chụp quá trình giảm cân, vậy cũng cần quay cả ẩm thực. Được. Dương Hạo gật đầu, vị tiểu trà trà này thật là chi kỷ. Tắm xong, Dương Hạo đi đến phòng nghỉ ở tầng 1. Trưa hôm nay, Tôn Tâm Di chuẩn bị cho Dương Hạo một phần khoai tím và một phần salad bò. Chờ Dương Hạo ăn uống hòm hòm, Mạnh Ngọc Ngọc lại đề nghị, Dương đại ca, tôi cảm thấy nếu như anh chỉ ghi chép quá trình giảm cân thì nội dung hơi khô khan, không bằng cũng ghi chép một ít sinh hoạt nữa. Ghi chép sinh hoạt? Có thể thử xem, nhưng tôi không định lộ mặt. Dương Hạo tương đối coi trọng nhiệm vụ này, dù sao nó cũng là một trong 2 nhiệm vụ có thể gia tăng tiến độ. Hơn nữa nhiệm vụ này còn có thể cày tiền, cho nên hắn cũng nguyện ý thử nghiệm cái mới. Không lộ mặt cũng không sao, thật ra rất nhiều người đều không lộ mặt, nhưng vẫn có thể kiếm mấy triệu fan, thậm chí là chục triệu fan. Mạnh Ngọc Ngọc cười ha ha nói, sau đó lại hỏi, Dương đại ca, vậy lát nữa anh có sắp xếp gì không? Tôi muốn đi nhận nhà. Dương Hạo nhìn thời gian, còn 5 phút nữa là đến 1 giờ, mà hệ thống nói là sau 1 giờ có thể đến nhận. Đối với khu nhà cao cấp Tinh Vân Loan, Dương Hạo vẫn rất chờ mong. Nhận nhà sao? Đôi mắt của Mạnh Ngọc Ngọc lập tức sáng ngời, Dương đại ca, vậy anh có thể quay một vlog nhận nhà, cũng coi như là ghi chép sinh hoạt. Nếu như anh không tiện thì tôi có thể quay giúp.
Tôi cũng có tài khoản TikTok, vẫn rất có kinh nghiệm trong việc này. Mạnh Ngọc Ngọc tự đề cử mình, trong lòng thì rất chờ mong. Nàng rất muốn biết Dương đại ca mua nhà ở đâu, bởi vì từ căn nhà và tiểu khu đó có thể đoán được đại khái về giá trị con người của hắn. Là cấp chục triệu hay là cấp trăm triệu, có thể nhìn ra đầu mối từ việc mua nhà. Cô không phải đi làm sao? Dương Hạo vừa nhai rau vừa hỏi lại. Thời gian của chúng tôi tương đối rộng rãi, hơn nữa chiều này tôi không có khóa. Mạnh Ngọc Ngọc cười nhún vai, sau khi thành công tiếp xúc với Dương Hạo, nàng đã hủy một tiết học dạy kèm chiều nay. Như vậy thì chỉ có thể làm phiền cô rồi. Dương Hạo cũng không ngại dẫn Mạnh Ngọc Ngọc đi nhận nhà, huống chi quay vlog nhận nhà cũng có thể nhận được quan tâm, nói không chừng còn có thể kiếm chút tiền. Dương đại ca, vậy tôi đi thay quần áo trước. Thấy Dương Hạo đáp ứng, Mạnh Ngọc Ngọc lập tức mừng rỡ, nàng nói một câu rồi bước nhanh ra khỏi phòng nghỉ. Mà sau khi nàng rời đi, trong phòng nghỉ chỉ còn lại hai người Dương Hạo và Tôn Tâm Di. Lúc này, tâm trạng của Tôn Tâm Di rất phức tạp, Mạnh Ngọc Ngọc lại dám cướp người ngay trước mắt nàng, nhưng mà nàng lại không có lý do gì để cản trở. Mạnh Ngọc Ngọc nghĩ đến lời nói của Triệu Doanh Doanh tối qua. Triệu Doanh Doanh nói sẽ có rất nhiều tiểu yêu tinh chủ động xuất kích với một người đàn ông như Dương Hạo, còn nhờ Tôn Tâm Di hỗ trợ theo dõi, có gió thổi cỏ lay gì thì nói cho nàng biết ngay. Kết quả, Triệu Doanh Doanh cũng là một lời thành sấm. Bạch cốt tinh Mạnh Ngọc Ngọc đã áp dụng chiến thuật chủ động xuất kích rồi, đồng thời còn chơi một combo, còn nhận được hiệu quả không tệ. Giờ còn có thể đi nhận nhà với Dương Hạo. Anh Dương, Tôn Tâm Di há to miệng, muốn nhắc nhở một câu về cách đối nhân xử thế của Mạnh Ngọc Ngọc, nhưng do dự một chút thì vẫn không nói ra khỏi miệng. Nếu nàng nói xấu sau lưng Mạnh Ngọc Ngọc, quả thực là có chút ý tứ như 3 lần đánh Bạch cốt tinh. Có gì thì cứ nói thẳng. Dương Hạo đã ăn xong, hắn để đũa xuống, nhìn về phía Tôn Tâm Di. Không có gì, chỉ muốn hỏi ngày mai anh muốn ăn gì. Tôn Tâm Di chuyển chủ đề, nàng thật sự không có thói quen nói xấu sau lưng người khác. Cô quyết định là được, dù sao cô cũng là huấn luyện viên, dù sao cũng là đồ ăn giảm cân. Dương Hạo cũng không quan tâm, được. Tôn Tâm Di cũng không nói gì nữa. Chờ một lát, Mạnh Ngọc Ngọc đã quay lại. Hôm nay nàng mặc một chiếc váy phối hợp với tất chân, nhìn qua rất xinh đẹp. Dương đại ca, chúng ta đi thôi. Mạnh Ngọc Ngọc tươi cười như hoa. Dương Hạo gật đầu, đi cùng Mạnh Ngọc Ngọc ra khỏi phòng tập. Mà Vu Lệ Lệ và Chu Linh ngồi sau quầy lễ tân thì lại trợn tròn mắt, nhất là bạn thân kiêm bạn cùng phòng như Vu Lệ Lệ thì lại giật mình không thôi. Tối hôm qua Mạnh Ngọc Ngọc còn nói với nàng là sẽ chủ động xuất kích, không ngờ hôm nay đã bắt được vị Dương đại ca này rồi. Đã cùng đi ra ngoài rồi, vậy nhất định phải tiêu phí một phen nha. Giống như Tôn Tâm Di đã từng làm. Nghĩ tới đây, hai người không khỏi thèm muốn, dù sao tài lực của Dương Hạo là không cần nghi ngờ. Dương đại ca, đây là xe gì vậy? Có vẻ rất cao cấp, nhưng tôi không nhận ra. Trong chiếc U8, Mạnh Ngọc Ngọc thể hiện vẻ ham học hỏi, trên thực tế thì đại sư trà đạo này đã tìm hiểu rõ ràng về chiếc xe này ở trên mạng rồi. Dương Hạo đánh vô lăng, thuận tiện đáp một câu, xe BID Yang Wang U8. Oa, đây chính là Yang Wang U8 nha. Mạnh Ngọc Ngọc đầu tiên là cảm khái một câu, tiếp đó lại hỏi, Dương đại ca, nó chính là chiếc xe có thể lái trên nước sao? Đúng, chính là nó. Dương Hạo gật đầu, nhưng đây chỉ là hình thức bơi, không khoa trương như tưởng tượng. Vậy cũng rất lợi hại rồi, quá cool. Mạnh Ngọc Ngọc liên tục tán dương, điểm nhấn chính là thoải mái. Đối với một người đàn ông, nếu bạn không biết phải khen hắn cái gì thì hãy khen xe của hắn, tuyệt đối sẽ không sai. Nếu như hắn lái xe sang, bạn chỉ cần cảm thán và ca ngợi. Nếu như hắn lái các loại xe hợp lý kinh tế, vậy bạn khen nó dùng bền không tốn xăng dầu. Nếu như hắn lái xe điện, bạn có thể nói lái xe điện không bị kẹt xe. Nếu là xe đạp, vậy bạn nói là tốt cho sức khỏe. Tiểu trà trà Mạnh Ngọc Ngọc hiển nhiên là rất hiểu, loại ca ngợi và khiếp sợ của nàng sẽ làm cho đàn ông có một loại cảm giác thỏa mãn cực lớn. Cho nên mới nói, chỉ cần bạn không kết hôn với đại sư trà nghề thì ở chung vẫn rất tốt, lúc nào cũng có thể vui vẻ thoải mái. Dương Hạo dù biết nàng đang diễn, nhưng vẫn thấy rất dễ chịu. Giống như bạn nịnh nọt lãnh đạo vậy, dù lãnh đạo biết là giả, nhưng vẫn sẽ vui vẻ. Dương đại ca, tôi có thể selfie không? Ca ngợi xong, Mạnh Ngọc Ngọc lại bắt đầu làm việc. Mà loại hành vi này chính là thăng hoa cho lời tán dương lúc trước. Hiện giờ, bình thường thì phụ nữ chỉ selfie và khoe khoang khi ngồi xe sang, cho nên khi nàng thỉnh cầu selfie, đó chính là tán thành với chiếc xe của bạn. Tùy cô. Dương Hạo gật đầu, giờ phút này hắn cảm nhận được lợi ích của việc độc thân, nếu như hắn đang nằm trong trạng thái kết hôn, hắn sẽ do dự khi Mạnh Ngọc Ngọc yêu cầu như vậy, thậm chí còn có thể sẽ mâu thuẫn gia đình vì chuyện để đối phương ngồi tay lái phụ. Mạnh Ngọc Ngọc nhận được câu trả lời thì vui vẻ selfie, thật ra nàng hỏi như vậy cũng là để tìm hiểu trạng thái tình cảm của Dương Hạo bây giờ. Nếu như hắn cho phép mình selfie trên ghế phụ, chứng tỏ hắn không có lo lắng nào, không cần cân nhắc cảm nhận của bất kỳ người phụ nữ nào. Nói cách khác, vị Dương đại ca này thuộc về cá lớn đúng nghĩa. Về phần con gái 5 tuổi, đó là điểm cộng, theo đại sư trà đạo Mạnh Ngọc Ngọc, nàng nhất định có thể hòa mình với tiểu nha đầu kia, như vậy nàng sẽ được cộng điểm trước mặt Dương Hạo. Mỹ nữ là tài nguyên khan hiếm với người thường, nhưng kẻ có tiền thì chưa bao giờ thiếu mỹ nữ, cho nên giá trị của bản thân bạn là bao nhiêu sẽ quyết định bạn có thể ở lại bên cạnh kẻ có tiền hay không. Dương đại ca, chúng ta đi đâu nhận nhà? Selfie một trận, Mạnh Ngọc Ngọc lại mở miệng hỏi. Tinh Vân Loan. Dương Hạo nhàn nhạt đáp một câu. A, Tinh Vân Loan. Mạnh Ngọc Ngọc kêu lên một tiếng. Tinh Vân Loan rất nổi tiếng ở Giang Thành, thuộc về khu nhà đỉnh cấp. Dưới tình huống giá nhà ở Giang Thành khoảng 15.000 thì giá nhà ở Tinh Vân Loan lại khoảng 60.000, có thể so sánh với khu nhà cao cấp và uy tín lâu năm như Thiên Đại Vân Đình, nhưng Tinh Vân Loan thì mới hơi một chút. Tiếng kêu này cũng không phải Mạnh Ngọc Ngọc giả bộ, là một đại sư trà đạo, nàng rất hiểu về các khu nhà cao cấp ở Giang Thành. Tinh Vân Loan đều là biệt thự, chỉ có 3 loại nhà, theo thứ tự là 288m2, 468m2 và 688m2. Cho dù là loại 288m2, tổng giá trị cũng phải 17 triệu trở lên, thêm trang trí và nội thất phải khoảng hơn 20 triệu, cho nên người có thể ở đây, tài sản đều hơn 100 triệu.
Bởi vì có lẽ hắn chỉ có một bộ bất động sản như vậy, nhưng khu nhà cao cấp thì như xe sang vậy, mua vào mới chỉ là bắt đầu thôi, phí bảo dưỡng và các loại chi phí khác lại cực cao. Người thường dù có một căn trong Tinh Vân Loan, nếu không được bán ra thì cũng không nuôi nổi. Mức lương trung bình một năm ở Giang Thành khoảng 100.000, đây là số liệu của phe chính phủ trong năm ngoái. Tình hình thực tế thì đại đa số người đều có khoảng 5.000, 6.000 một tháng, lương năm chỉ khoảng 60, 70.000, trả tiền quản lý xong là không còn gì cả. Nếu như là loại nhà 688 m², vậy thì chúc mừng bạn, tiền bạn kiếm được một tháng còn không đủ trả phí quản lý. Mà phí quản lý mới chỉ là một bộ phận chi phí của khu nhà cao cấp mà thôi. Dương đại ca, anh cũng quá giàu rồi, Mạnh Ngọc Ngọc tỉnh táo lại thì cảm thán một câu. Nhà nha, chỉ là chỗ ngủ. Dương Hạo trang bức một câu, thật ra hắn cũng rất chờ mong với khu nhà cao cấp này. Rất nhanh hai người đã đến cao ốc bán Tinh Vân Loan. Đi vào trong, một nữ nhân viên lập tức tươi cười tiến lên đón. Tiên sinh, xin hỏi có thể giúp gì cho ngài? Tôi đến nhận nhà, Dương Hạo nói. Xin hỏi quý danh của tiên sinh? Dương Hạo, ra là Dương tiên sinh, chúng tôi đã nhận được thông báo, mời hai vị vào trong. Dương Hạo báo tên xong, nụ cười trên mặt nhân viên lại tươi hơn mấy phần, nàng dẫn hai người đi vào khu nghỉ dành cho VIP, tiếp đó lại nhiệt tình mang trà bánh lên. Chờ giây lát sau, quản lý tiêu thư Lưu Tiểu Cầm biết tin đã ôm một chồng hợp đồng đi vào phòng nghỉ VIP. Dương tiên sinh, chào ngài, tôi là quản lý tiêu thụ Lưu Tiểu Cầm, ngài gọi tôi Tiểu Lư là được. Đây là hợp đồng mua nhà và cửa hàng của ngài. Lưu Tiểu Cầm đầu tiên là tự giới thiệu, sau đó đưa hai phần hợp đồng đến trước mặt Dương Hạo. Dương Hạo ra vẻ bình tĩnh gật đầu, nội tâm thì rất kích động. Hắn cầm một hợp đồng lên xem, lập tức giật mình với diện tích căn nhà. Hệ thống ban thưởng chính là loại 688 m². Nếu như tính theo giá 60.000 trên 1 m², như vậy căn nhà này phải hơn 40 triệu. Hình như trong game Đại Phú Ông, mình cũng mua một căn biệt thự 688 m² ở Tinh Vân Loan thì phải. Có lẽ là có nhỉ. Mẹ kiếp, trong game mua quá nhiều, không nhớ nổi. Đại Phú Ông dù là một game giả lập, nhưng rất nhiều thứ được mô phỏng theo hiện thực, có thể thỏa mãn tất cả ước mơ không thể hoàn thành trong hiện thực của người chơi. Dương Hạo lại nhìn hợp đồng thứ hai, đó là một cửa hàng 150 m². Cửa hàng này nằm ở trên phố thương mại đồng bộ với Tinh Vân Loan, nằm ngay bên cửa phía nam của Tinh Vân Loan. Nói là 150 m², nhưng diện tích sử dụng lại là 300 m², bởi vì cửa hàng cao tận 5m7, có thể làm thêm một tầng nữa, như vậy hai tầng mỗi tầng 150 m². Thật ra rất nhiều cửa hàng được xây như vậy, khi bán đều bán một tầng, nhưng thực tế là có thêm một tầng. Trước mắt thì giá cửa hàng ở phố thương mại khoảng 100.000 phần 1 m², cửa hàng này có giá khoảng 15 triệu. Nói cách khác, nhiệm vụ này hệ thống đã thưởng khoảng 55 triệu nhân dân tệ. Dương Hạo có thể nói là một đêm chợt giàu. Nhà đẹp xe sang đều có, đồng thời còn có một cửa hàng 300 m². Dương Hạo ký tên lên hai phần hợp đồng. Tiếp đó Lưu Tiểu Cầm dẫn Dương Hạo đi vào làm thủ tục nhập cư. Phí quản lý là 5 năm trả một lần, nên Dương Hạo không cần lo lắng. Anh Dương, ra vào khuôn mặt cần Face ID, mời anh phối hợp ghi chép một chút. Nhân viên quản lý khách khí chỉ vào camera bên cạnh máy tính. Dương Hạo gật đầu, bắt đầu xác minh Face ID. Anh Dương, căn nhà của hai có thể ghi 12 khuôn mặt, nếu như sau này anh có nhu cầu, có thể đến chỗ chúng tôi xử lý, cho nên còn cần ghi lại không? Nhân viên nói chuyện thì vô thức nhìn về phía Mạnh Ngọc Ngọc, hắn không biết quan hệ của vị này và chủ nhà, cho nên chỉ nhắc nhở một câu. Mạnh Ngọc Ngọc thì nhìn Dương Hạo với ánh mắt mong chờ, nàng tất nhiên cũng muốn ghi lại Face ID, đây chính là đãi ngộ mà chủ nhà mới có. An ninh khu nhà cao cấp như Tinh Vân Loan cực kỳ nghiêm ngặt, giao hàng và bưu kiện đều không thể vào trong, tất nhiên, đối với shipper mà nói thì đây là chuyện tốt, bởi vì có thể đỡ mệt, họ chỉ cần giao hàng đến cổng là được, sau đó nhân viên an ninh của tiểu khu sẽ giao hàng đến tay chủ nhà. Về phần khách khứa bình thường muốn tiến vào khuôn viên thì phải được chủ nhà xác nhận thân phận, điểm nhấn của loại khu nhà cao cấp này chính là người lạ chớ quấy rầy. Bởi vậy nếu có thể quét mặt và tiến vào Tinh Vân Loan, đó cũng là một loại tượng trưng cho thân phận. Ngọc Ngọc, cô cũng ghi lại đi. Dương Hạo gật đầu với Mạnh Ngọc Ngọc. Người sau lập tức mừng như điên, tranh thủ thời gian ghi lại Face ID. Mà vị nhân viên kia cũng có kinh nghiệm phong phú, theo đối thoại của hai người đã đoán được, có lẽ cô gái trẻ tuổi xinh đẹp này là vợ bé của vị này thôi. Có tiền thật tốt. Nhân viên đảo mắt qua dáng người lồi lõm của Mạnh Ngọc Ngọc, nhịn không được mà thầm cảm khái một câu. Dương Hạo coi đại sư trà đạo Mạnh Ngọc Ngọc này như người công cụ, sau này nhờ nàng quay video, ra vào cũng tiện hơn. Hơn nữa việc để Mạnh Ngọc Ngọc đăng ký Face ID thật ra rất âm hiểm, bởi vì chiêu này có thể bắt thóp tiểu trà Mạnh Ngọc Ngọc này. Giống như có người cho bạn chìa khóa một kho vàng, nhưng mà vàng trong kho lại không thuộc về bạn, bạn chỉ có thể trơ mắt nhìn. Bạn muốn lấy được vàng trong kho, chỉ có thể nghe theo lời chủ nhân kho vàng, tưởng tượng một ngày nào đó, chủ nhân kho vàng sẽ chia cho bạn một ít vàng. Mạnh Ngọc Ngọc đăng ký Face ID tại nơi quản lý, coi như lấy được chìa khóa kho vàng, có thể ra vào tiểu khu cao cấp này, thế nhưng nàng không có một mảnh ngói nơi đây. Lòng hư vinh của nàng được thỏa mãn, đồng thời trong lòng cũng sẽ xuất hiện chênh lệch to lớn, nhất định sẽ liều mạng để trở thành chủ nhân chân chính ở nơi này. Như vậy nàng chỉ có thể cố gắng ôm chặt bắp đùi của Dương Hạo, cố gắng thỏa mãn nhu cầu của hắn. Nàng muốn câu con cá lớn Dương Hạo này, nhưng bây giờ chính nàng đã nuốt phải mồi câu. Nếu Dương Hạo không bật hack, có thể phát triển nàng thành NPC, thì Mạnh Ngọc Ngọc khả năng cao sẽ bị người đùa giỡn xong đá bay ra ngoài. Dù sao thì chỉ cần chủ nhà gọi điện cho bên quản lý, tin tức khuôn mặt của Mạnh Ngọc Ngọc sẽ bị xóa bỏ, nàng sẽ không quan hệ gì với nơi này nữa. Thật ra trong Tinh Vân Loan chỉ có 5 tòa nhà, mỗi tòa cách nhau khoảng 100 m, tầm nhìn rất tốt. Tòa nhà số 1 nằm ở trung tâm là tòa tốt nhất, loại nhà 688 m² đều nằm trong tòa nhà này, mỗi tầng một hộ. Nhà Dương Hạo ở tầng 28, ra thang máy là hành lang rộng ria, x bởi vì mỗi tầng một hộ, nên thật ra diện tích thang máy cũng coi như là không gian cá nhân của Dương Hạo. Cửa vào là cửa sắt chia 3/7, phía trên khảm một chiếc khóa thông minh phân biệt vân tay và khuôn mặt.
có thể quét mặt mở cửa, cũng có thể dùng vân tay hoặc mật mã. Quản gia đã nói mật mã cho Dương Hạo, tiếp đó lại gửi sách hướng dẫn sử dụng cho Dương Hạo, chờ hắn vào thì có thể thay đổi mật khẩu và vân tay. Dương tiên sinh, đây là hộp quà chúng tôi chúc mừng ngài vào ở, chúc ngài vui vẻ. Sau này có vấn đề gì thì ngài cứ gọi điện cho tôi là được, không quấy rầy hai vị nữa. Quản gia đưa cho Dương Hạo một hộp quà xinh đẹp, sau đó liền rời đi. Dương Hạo mở cửa nhà, đập vào mắt là một phòng khách rộng lớn đến trống trải, nhìn qua phải hơn 100 mét vuông. Nhà đã được trang trí và nội thất đầy đủ, nhưng chỉ là đồ điện gia dụng cơ sở như máy nước nóng, máy hút mùi, bếp nấu. Nhưng tủ lạnh, tivi, máy giặt thì không có. Cho nên căn nhà rộng rãi lại càng trống trải hơn, cho người cảm giác to lớn đến không hợp thói thường. Phòng khách, ban công và bộ phận hành lang cộng lại chỉ sợ phải 140-150 mét vuông. Dương Hạo không vội vã tham quan, mà xuyên qua phòng khách đi đến ban công. Tầm nhìn tầng 28 rất tốt, có thể thưởng thức cảnh đẹp hai bên sông Trường Giang. Oa, thật là đẹp. Mạnh Ngọc Ngọc cũng cảm thán một câu, thật ra nàng không có nhận thức gì về nhà 688 mét vuông, cho nên khi Dương Hạo mở cửa vào nhà, nàng cũng ngây ngẩn cả người, quá rộng, chỉ phòng khách thôi cũng đã rộng hơn nhà của người bình thường rồi. Loại rung động này không thể hình dung bằng ngôn ngữ nữa, nhất là đối với một người luôn muốn câu được một cá lớn như Mạnh Ngọc Ngọc mà nói, đây quả thực là mục tiêu cuối cùng. Không đúng, đây đã vượt qua khỏi mục tiêu cuối cùng của nàng rồi. Mạnh Ngọc Ngọc có một người bạn thời đại học, đã gả cho một phú nhị đại, giàu đời hai, phòng cưới của đối phương chính là một căn nhà hơn 200 mét vuông. Mạnh Ngọc Ngọc là phù dâu, khi đó cũng suy nghĩ, nếu mình có thể ở chỗ này thì cũng hài lòng rồi. Kết quả nhà của vị này còn gấp 3 lần phòng cưới của người bạn kia, hơn nữa còn là ở Tinh Vân Loan, khu nhà đỉnh cấp ở Giang Thành. Vừa rồi đi trong khuôn viên, hoàn toàn không khác biệt gì với công viên cả, xanh hóa cực đỉnh, còn có hồ nhân tạo và bể bơi ngoài trời. Không dám tưởng tượng ở nơi này sẽ sung sướng thế nào, bắt lại, nhất định phải bắt được Dương đại ca. Mạnh Ngọc Ngọc hít sâu một hơi, để mình bình tĩnh một chút, nhưng nội tâm thì đang điên cuồng gầm thét. Nàng thậm chí đã bắt đầu ảo tưởng, nếu như mình trở thành nữ chủ nhân nơi này, nàng sẽ đặt 2 chiếc ghế mây trên ban công rộng rãi kia, sau đó vừa thưởng thức trà, vừa thưởng thức ánh tà dương trên bờ sông. Hình quả đó, quả thực là quá đẹp. Sống như vậy mới là sông, lúc trước mình chỉ là sống sót mà thôi. Khi Dương Hạo thưởng thức cảnh sông thì nội tâm cũng cảm khái như Mạnh Ngọc Ngọc, lúc trước phòng cưới của hắn chỉ là một căn nhà 150 mét vuông, hoàn toàn không thể so được với nơi này. Có lẽ Hề Hề rất thích ở đây, có thể chạy tới chạy lui. Dương Hạo nghĩ đến đây, bắt đầu đi tham quan những nơi khác. Nhà có 6 phòng 3 sảnh, phía nam có 2 phòng ngủ rộng rãi, phòng ngủ chính phải hơn 100 mét vuông, một phòng khác cũng có 60 mét vuông, đồng thời 2 gian phòng đều có cửa sổ sát đất 270 độ, ngắm cảnh thì vô địch. Phía bắc coi như là phòng của bảo mẫu, có 4 gian phòng, nhưng Dương Hạo không dùng nhiều phòng ngủ như vậy, hắn chuẩn bị đổi 2 phòng thành phòng sách và phòng tập gym, để một phòng cho Lý Mạn Ni, để nàng có thể thỉnh thoảng tới ở. Nhà thật sự quá rộng, đi lòng vòng cũng mất nửa tiếng. Mà Mạnh Ngọc Ngọc thì lại càng quyết tâm hơn, thậm chí đã bắt đầu suy nghĩ nên trang trí phòng ngủ chính rộng lớn kia thế nào. Căn hộ này thực sự quá rộng, trừ bỏ phòng vệ sinh, phòng quần áo và ban công cũng hơn 80 mét vuông. Ngọc Ngọc, không phải nói muốn quay vlog sao? Chờ tham quan xong, Dương Hạo mở miệng nói. Trong lòng thì lại nghĩ, tiểu trà trà thấy việc đời rồi thì làm việc đi. Tôi sẽ bắt đầu quay chụp từ cửa, nếu Dương đại ca không muốn lộ mặt thì có thể đứng sau lưng. Mạnh Ngọc Ngọc gật đầu, trong lòng đã có mạch suy nghĩ và nội dung văn án rồi. Được, vậy thì giao cho cô. Dương Hạo đi ra hành lang. Dương đại ca, chúng ta quay từ hành lang đi, hành lang và cửa cũng là một điểm sáng. Mạnh Ngọc Ngọc lại thay đổi ý nghĩ, ok. Dương Hạo thuận tay ấn thang máy, tòa nhà này có 32 tầng, cũng chỉ có 32 hộ. Nhưng quản gia nói cho Dương Hạo, tỷ lệ vào ở còn chưa đến một nửa, cho nên thang máy rất rảnh rỗi. Mạnh Ngọc Ngọc tiến vào thang máy, rồi bắt đầu quay vlog nhận nhà. Mà Dương Hạo thì nhân lúc nàng quay video, bắt đầu thay đổi mật khẩu, vân tay và khuôn mặt ở khóa. Quá trình này hắn không gọi Mạnh Ngọc Ngọc, hắn có thể cho đối phương quyền hạn tiến vào khuôn viên, nhưng muốn đi vào nhà hắn, bây giờ nàng còn chưa đủ tư cách. Mạnh Ngọc Ngọc rất nghiêm túc quay vlog, thật ra nàng cũng mượn cơ hội này để tham quan toàn bộ căn nhà, cũng đang thầm ảo tưởng, nếu như mình trở thành nữ chủ nhân nơi này thì sẽ lợi dụng và quy hoạch mỗi một gian phòng ra sao. Mạnh Ngọc Ngọc quay xong thì nói, Dương đại ca, đã quay xong, nhưng tôi còn phải biên tập và chỉnh sửa, tối nay sẽ gửi cho anh, đến khi đó anh trực tiếp đăng lên TikTok là được. Vậy thì làm phiền cô rồi. Dương Hạo khách khí một câu, trong lòng thì nghĩ quả nhiên, coi Mạnh Ngọc Ngọc là người công cụ là không sai, có nàng hỗ trợ thì mình không cần vắt óc đi quay video, lĩnh vực này không phải thứ hắn am hiểu. Dương đại ca, anh không cần khách khí như vậy, tôi cũng không coi anh là người ngoài nha. Mạnh Ngọc Ngọc cười tủm tỉm đáp. Được, không khách khí. Dương Hạo khoát tay, đi thôi, sang cửa hàng xem một chút, tiếp đó tôi còn phải đi đón con gái. Mạnh Ngọc Ngọc ngoan ngoãn gật đầu một cái, tiếp đó mới lưu luyến không rời mà rời khỏi khu nhà cao cấp này. Lúc đi xuống thang máy, Mạnh Ngọc Ngọc yếu ớt hỏi, Dương đại ca, tôi có thể đăng lên vòng bạn bè không? Đây là tự do của cô, không cần hỏi ý kiến của tôi, nhưng đừng để tôi xuất hiện trong đó là được. Dương Hạo nhún vai như không quan tâm, nói thật thì hắn cũng muốn đăng lên vòng bạn bè để trang bức, nhưng nếu bạn bè và họ hàng biết chuyện mình đột nhiên mua một căn nhà hơn 40 triệu, nhất định sẽ vỡ tổ, đến khi đó hắn còn phải nói láo để giải thích nguồn gốc của tiền, nói không chừng còn có người tìm đến vay tiền, rất phiền. Mà tiểu trà trà Mạnh Ngọc Ngọc đăng lên vòng bạn bè, cũng coi như là trang bức thay cho hắn, dù sao nhà cũng là của hắn mà. Thậm chí còn có hơi tò mò, Mạnh Ngọc Ngọc sẽ viết văn án như thế nào đây. Đương đại ca yên tâm, tôi biết anh thích khiêm tốn. Tất cả hình ảnh có anh, tôi sẽ yên lặng cất giữ trong album, sẽ không đăng lên. Mạnh Ngọc Ngọc hơi ngửa đầu, cười ngọt ngào với Dương Hạo. Nàng rất biết cách tán tỉnh, ngay cả đàn ông có tuổi như Dương Hạo nghe vào cũng thấy vui vẻ.
Đi ra khỏi cửa nam chính là phố thương mại đồng bộ với Tinh Vân Loan, bên kia phố thương mại có một tiểu khu tên là Lục Địa Quan Lan, tiểu khu này không cao cấp như Tinh Vân Loan, nhưng cũng thuộc về khu nhà cao cấp, giá nhà khoảng 40.000 phần 1 m vuông, căn nhỏ nhất bên trong là 112 mét vuông, cho nên ngưỡng cửa của tiểu khu này cũng là hơn 4 triệu. Giá cả bình dân và vị trí địa lý ưu việt khiến Lục Địa Quan Lan bán rất chạy, tỷ lệ vào ở cực cao, điều này cũng làm cho phố thương mại của Tinh Vân Loan trở nên sầm uất hơn. Đồng thời cũng đều là người có năng lực tiêu phí, dù sao có thể vào Lục Địa Quan Lan thì cũng coi là kẻ có tiền. Dương Hạo đã lấy chìa khóa từ chỗ quản lý, cửa hàng là một mảnh trống trơn, không có gì để tham quan. Nhưng giấc mơ mở tiệm lẩu của Dương Hạo lại bốc cháy lần nữa, bởi vì cái gọi là ngã ở đâu thì đứng lên ở đó.